welcome everybody. Xin chào tất cả các bạn. Thank you, translators. Cảm ơn các phiên dịch. So, today's life tool has an unusual name. It's called the forest and the beads. Công cụ cuộc sống hôm nay nó có một cái tên khác thường, được gọi là khu rừng và chuỗi hạt. You now have 8 life tools in your toolkit. Bây giờ các bạn đã có được 8 cái công cụ cuộc sống trong cái bộ công cụ của mình. Today's life tool 9, the forest and the beads, we're going to use one tool in 2 different ways. Và công cụ cuộc sống của ngày hôm nay là công cụ số 9, với tên gọi là khu rừng và chuỗi hạt. Chúng ta sẽ sử dụng một công cụ theo 2 cách khác nhau. Hi, I'm Connie O'Brien, the president of the Yoga Studies Institute. Tên tôi là Connie O'Brien, tôi là chủ tịch của Viện Nghiên cứu Yoga. And really, it's such an honor to teach for the Diamond Cutter Institute Global. Tôi thật vinh dự khi được giảng dạy cho Viện Design toàn cầu. Okay, for the next image, thank you, Jim. So we're almost there. Chúng ta gần như là đã đến đó rồi. And I hope you guys are getting as excited as I am. Và tôi hy vọng các bạn cũng hào hứng như tôi. Because it feels like we have almost all of the pieces of the puzzle we need. Vì cái cảm giác là chúng ta có gần như tất cả các mảnh ghép mà chúng ta cần. We stepped into our peacock warrior attitude. Chúng ta bước vào thái độ của chiến binh công. Searching out and destroying problems from the past, present, and future. Tìm kiếm và phá hủy các vấn đề từ quá khứ, hiện tại và tương lai. And we've almost created a perfect image of ourselves with this attitude of eating up problems with joy. Và chúng ta gần như là đã tạo ra một hình ảnh hoàn hảo về bản thân với thái độ giải quyết vấn đề bằng niềm vui. So to become the dancing peacock warrior, this fighter that we will be in Life Tool 10, vì vậy, để trở thành một chiến binh công đang nhảy múa, một chiến binh mà chúng ta sẽ có trong công cụ cuộc sống số 10 này. we actually need to go back and to Life Tool 5 and refine these needle nose pliers, that life tool. Chúng ta cần quay trở lại cái công cụ cuộc sống số 5 và tinh chỉnh chiếc kìm mũi nhọn trong cái công cụ cuộc sống đó. We need one more technique to get to a different kind of an attitude. Chúng ta cần thêm một cái kỹ thuật nữa để tiến tới một cái thái độ khác. So that needle nose pliers life tool. Vì vậy mà cái công cụ cuộc sống mà chiếc kìm mũi nhọn đó đó. I find it a really funny one, so I love to say it. This is a life tool, needle nose pliers. Tôi thấy đó là một điều thú vị và tôi thích gọi nó như vậy. Và đây là một cái công cụ cuộc sống gọi là chiếc kìm mũi nhọn. It was an emptiness solution. It was a technique that we use to get at those things that we cannot see. Đó là một cái giải pháp tính không, một cái kỹ thuật mà chúng ta sẽ sử dụng để nhìn thấy những thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy. Like to see with our mind's eye those things we can't see so that we could dissolve them away. Chúng ta nhìn thấy bằng tâm trí của mình tất cả những thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy để chúng ta có thể làm tan biến chúng đi. So how do we know that something is there like a problem when we cannot see it? Vậy làm thế nào mà chúng ta biết rằng có một điều gì đó đang ở bên ngoài ở đó, giống như một vấn đề khi mà chúng ta không thể nhìn thấy nó? Back in Life Tool 5, we sat down and we figured it out. Quay trở lại công cụ số 5, chúng ta ngồi xuống và chúng ta tìm ra nó. We used clear thinking to examine all its aspects. Chúng ta sử dụng cái tư duy rõ ràng để kiểm tra, xem xét tất cả các khía cạnh của nó. So I looked into the sink. Vì vậy mà tôi nhìn vào cái bồn rửa. I looked into that drain and I thought, gosh, the water won't go down.
Và tôi nhìn vào cái ống thoát nước, cái cống thoát nước, và tôi nghĩ trời ơi, cái nước nó không có chảy xuống dưới. Then I deduced, something must be blocking it. Và có lẽ là tôi đã làm cái gì đó, có cái gì đó nó đang bị nghẹt. Maybe it was just like the last time when I found a hairball in there. Giống như lần trước á, thì khi mà nước bị nghẹt như vậy thì tôi đã tìm thấy một cái búi tóc ở trong đó. So we confirmed what we figured out by looking at the necessary relationships. Vì vậy chúng ta đã xác nhận những cái gì mà chúng ta đã tìm ra bằng cách là mình xem xét các mối quan hệ cần thiết between all of those parts. Và giữa tất cả những cái phần đó. Like looking at the drain and saying, gosh, the water won't go down. Ví dụ như mình nhìn vào cống thoát và mình nói trời ơi, nước không có chảy xuống dưới. Deducing that something must be blocking it. Rồi mình suy luận rằng là hẳn là phải có một cái gì đó chặn nước lại. So all of those relationships need to be confirmed. Vì vậy mà tất cả các mối quan hệ đó là cần được xác nhận. So the first one we think about is, does the relationship between number 1 and number 3 work out? Và điều đầu tiên mà chúng ta nghĩ đến là cái mối quan hệ giữa cái câu số 1 và câu số 3 có xảy ra không? Well, it's true. It does seem that the drain is blocked. Đúng là sự thật là như vậy, Bôn, có vẻ như ống cống thoát nó đang bị tắc. Then you go to number 3, and then number 2. So, oh gosh, the drain looks blocked because the water won't go down. Và sau đó mình đi đến câu số 2 là trời ơi, ống cống bị tắc, là có nước nó không chảy xuống, có vẻ bị tắc, nên ống cống có vẻ bị tắc. Okay, and then I realized that it was probably blocked by all my hair. Và sau đó tôi nhận ra rằng có lẽ là nó đã bị tóc của tôi chặn nước lại. Because I can tell I don't have much left on my head. So, tôi có thể xác nhận điều này là bởi vì tôi không còn nhiều tóc trên đầu. So this was the clear thinking technique that we used back in Life Tool 5. Đây là cái kỹ thuật tư duy rõ ràng mà chúng ta có thể sử dụng lại trong công cụ cuộc sống số 5. To dissolve away that drain problem. Để mà là giải quyết cái vấn đề mà thoát nước đó. To dissolve away those things that we know are there but we cannot see are there. Để làm tan biến những cái thứ mà chúng ta biết là ở đó nhưng mà chúng ta không thể thấy là ở đó. So in this life tool we're almost ready to graduate. Vì vậy trong cái công cụ cuộc sống này chúng ta gần như là đã sẵn sàng để tốt nghiệp. We're almost ready to go to the third of the 4 stages in our problem solving evolution. Chúng ta gần như là đã sẵn sàng đi đến cái giai đoạn thứ 3 trong 4 cái giai đoạn của quá trình giải quyết vấn đề. The one that we call eating up problems with joy. Cái mà chúng ta gọi là mình giải quyết vấn đề với niềm vui, mình nuốt chửng vấn đề. So you can find the source of the problem dissolver technique that we're using in this life tool. Và bạn có thể mà tìm thấy là cái nguồn gốc của cái kỹ thuật giải quyết vấn đề mà chúng ta đang sử dụng trong cái công cụ cuộc sống này. It's found in the Asian Legacy Library. Nó được tìm thấy trong Thư viện Di sản châu Á. And we have a recent publication by the Diamond Cutter Classics called Emptiness Meditations. Và gần đây chúng tôi có một cái ấn phẩm do Diamond Cutter Classics xuất bản có tựa đề là Thiền định về tính không. So if you're hungry for more tools to dissolve away your problems, this book it was translated by Betts Greer and Geshe Michael. Nếu bạn khao khát có nhiều công cụ hơn để giải quyết vấn đề của mình, thì đây là cái cuốn sách mà được dịch bởi Betts Greer và Geshe Michael. It has an excellent collection of these problem dissolving tools. Cuốn sách nó chứa một bộ sưu tập tuyệt vời các công cụ giải quyết vấn đề. So I'm really stressing this word dissolving. Tôi thật sự nhấn mạnh cái từ tan biến, từ này tan biến. Because there's a very important piece here. Bởi vì nó có một cái mảnh ghép rất quan trọng ở đây. It's like the final step on the way to 100% all-day joy. Nó giống như cái bước cuối cùng trên con đường đạt đến 100% niềm vui cả ngày.
It's the habit we need to get into, which is dissolving away what we thought was there, but never was there in the first place. Đó là cái thái độ, đó là cái thói quen mà chúng ta cần phải có, đó là làm tan biến đi những cái vấn đề mà những cái gì mà chúng ta nghĩ là có ở đó nhưng chưa bao giờ ở đó ngay từ đầu. And we use clear thinking. Và chúng ta sử dụng cái tư duy rõ ràng. In this case, something called one or many. Trong trường hợp này, một cái gì đó được gọi là một hoặc nhiều. A solution called one or many to dissolve away problems. Một cái giải pháp được gọi là một hoặc nhiều để làm tan biến các vấn đề. So I'm going to examine it through a lens of feeling sick. Vì vậy tôi sẽ xem xét nó qua cái lăng kính của cái cảm giác mà bị bệnh. So this is very true. Last night, I woke up in the middle of the night and I was feeling awful. Điều này rất đúng. Tối hôm qua tôi thức dậy lúc nửa đêm và tôi cảm thấy rất là kinh khủng, rất là mệt. I had a weird fever and water was pouring off my head and my neck and my chest. Tôi bị một cái cơn sốt kỳ lạ và nước nó chảy ra từ đầu, từ cổ, từ ngực tôi. Like I just felt like something wasn't right. Và giống như ví dụ như là tôi cảm thấy là có một cái gì đó nó không ổn. And I started really to worry about what was going on. Và tôi bắt đầu thực sự lo lắng về những gì đang xảy ra. And it took a moment before I thought about the medicine that I needed to dissolve this problem away. Và cũng phải mất một cái khoảnh khắc đó, trước khi mà tôi nghĩ đến cái loại thuốc mà tôi cần để làm tan biến vấn đề này. So the medicine I'm talking about, it's not Tylenol. Cái loại thuốc mà tôi đang nói đến đó, nó không phải là thuốc Tylenol. I pulled out this life tool called the forest and the beads. Tôi đã lôi cái công cụ cuộc sống được gọi là khu rừng và chuỗi hạt này ra. You know, first though, I'll be honest, I wandered around thinking, oh, I feel terrible. I went outside to cool down. Tôi nói chung thực á, là cái suy nghĩ đầu tiên của tôi vốn là nó nghĩ đến cái việc là mình cảm thấy rất là tồi tệ và tôi đã đi ra ngoài để mà hạ cái nhiệt xuống. And so mostly at first when I was laying on the couch thinking about my fever, I was thinking I just wanted to go away. Vì vậy phần lớn đó vốn là lúc mà tôi đang nằm trên cái ghế dài và nghĩ về cái cơn sốt của mình, tôi nghĩ là tôi chỉ muốn đi ra ngoài thôi. So the first statement in to dissolve this problem, my first statement is take my fever. It cannot be a real problem. Vì vậy mà cái câu tuyên bố đầu tiên đó, để mà giải quyết vấn đề, cái câu đó của tôi nó là hãy chọn cái cơn sốt của tôi, nó không thể là một vấn đề thực. So I'm laying down there thinking, my fever is not a real problem. Vì vậy tôi nằm đó và suy nghĩ, cơn sốt của mình nó không phải là một vấn đề thực sự. Nó không thật. Oh yeah, my mind is fighting back saying yes it is. Tâm trí của tôi thì đang cố gắng mà nó nói chống lại, nó nói là nó là vấn đề thực sự. Okay, but it cannot be a real problem. Why? Nhưng nó không thể là một vấn đề thực sự. Tại sao? Because it's not one real problem. Bởi vì nó không phải là một vấn đề thực sự. Okay, we'll unpack that in a minute. Tôi sẽ giải thích nó trong một phút nữa. And the third statement is that nor is it more than one real problem. Và cái câu thứ ba đó thì nó là nó cũng không nhiều hơn một vấn đề thật sự. Okay, so of course my mind is fighting back. I got a real problem here. I might die. I'm thinking to myself. Và tất nhiên là tâm trí của tôi nó chiến đấu trở lại. Mình có một cái vấn đề thực sự ở đây, mình có thể chết. Tôi đang tự nghĩ như thế. And I honestly thought, what's my husband John going to do without me? Và tôi thật lòng nghĩ rằng là John chồng của mình sẽ làm gì nếu không có mình. Okay, but I do agree about this, that something cannot be more than one real problem
Nhưng mà tôi đồng ý về một cái điều rằng là một cái gì đó mà không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự. It cannot be more than one real problem if it is not one real problem. Nó sẽ không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự nếu nó không phải là một vấn đề thực sự. Okay, that's a little bit weird. Nó có vẻ một chút kỳ kỳ đây phải không ạ? So if something is not one real problem, Và nếu một cái điều gì đó nó không phải là một vấn đề thực sự, again, it cannot be more than one real problem. một lần nữa thì nó cũng không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự. So, you know, it was all really funny to use this analysis when I was feeling feverish and sick. Và các bạn biết đó, thật sự cũng khá là buồn cười, cũng thú vị khi mà mình sử dụng cái cách phân tích này trong khi mà mình đang ốm và sốt. So there's a clue right there. The fact that I was laughing sometimes, and sometimes I felt like I had a big problem. Và có một cái manh mối ở đó là thực tế là khi mà tôi cười phá lên tôi thỉnh thoảng tôi cảm thấy giống như là mình có một vấn đề lớn, mình gặp phải một vấn đề lớn. So, okay, I got my logical statement down. Vậy là tôi đã nhận được một cái câu tuyên bố hợp lý của mình. And now, before I go on to thinking I'm going to die again, I have to check to make sure I could dissolve it. Và trước khi mà tôi nghĩ rằng là mình sẽ chết một lần nữa đó, thì là tôi phải kiểm tra để chắc chắn rằng là tôi có thể giải quyết nó. So I have to check to make sure that my logic is correct. Vì vậy mà tôi phải kiểm tra để đảm bảo rằng cái logic của tôi là chính xác. So I have to look at statements number 1 and number 3, and do they agree? Vì vậy mà tôi phải kiểm tra cái câu số 1 và câu số 3 xem chúng có thống nhất với nhau hay không. Right? Okay. So my fever, it can't be a real problem. Vậy là tôi bị sốt và cái cơn sốt này nó không thể là một vấn đề thực sự. Okay. And it cannot be more than a real problem. Và nó cũng không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự. So I think to myself, well, it kind of makes sense because aside from what I'm thinking about what the word real means. Thì tôi tự nghĩ nó cũng có lý, bởi vì ngoài những gì mà mình đang nghĩ thì là cái từ thực sự có nghĩa là gì? So my fever can't be a real problem because it's not one real problem and it's not more than one real problem. Và cơn sốt của tôi không thể là một vấn đề thực sự bởi vì nó không phải là một vấn đề thực sự và nó cũng không nhiều hơn một vấn đề thực sự. So then we look at statement number 2. Và sau đó chúng ta bắt đầu xem xét cái câu tuyên bố số 2. So we think if something is not statement number 2, then something can't be this is the statement number 2. If something can't be one problem, then it can't be statement number 3. It can't be more than one problem. Thì chúng ta nghĩ rằng là nếu một cái gì đó nó không phải là câu tuyên bố số 2 thì nó không thể là câu số 3. Thì cái câu số 2 nó là cái gì đó không thể là một vấn đề. Thì câu số 3 nó là thì nó không thể nhiều hơn một vấn đề. So really now I got to check to see, is my fever one problem? Is the way I'm feeling and the sickness I feel, is that one real problem? Và thật sự thì bây giờ tôi phải kiểm tra xem cái cơn sốt của tôi có phải là một vấn đề, cái cảm giác ốm của tôi có phải là một vấn đề thực sự hay không? So remember how we checked it with this thing. Và hãy nhớ là cách mà chúng ta kiểm tra nó là bằng thứ này. We looked at the parts. Chúng ta xem xét các bộ phận, các phần. Right, including the part where my mental image is pouring over it and making it into a pen like chocolate sauce pouring over it. Và đó phải bao gồm luôn cả cái bộ phận mà cái hình ảnh tinh thần của mình phủ lên nó, biến nó thành một cái bút giống như cái nước sốt sô cô la bao phủ lên nó. So I poured chocolate sauce like pen chocolate sauce over this thing. Vì vậy mà tôi đã đổ cái nước sốt sô cô la, ví dụ như nước sốt sô cô la cây bút lên trên cái vật hình trụ này. And a dog, he pours chew toy chocolate sauce over this thing. Và con chó thì nó đổ cái nước sốt sô cô la đồ chơi lên cái vật này.
So remember, we're talking about one, if there are parts of things, it cannot be one thing. Hãy nhớ rằng là chúng ta đang nói về một thứ. Nếu như có các phần của một sự vật thì nó không thể là một thứ được. Already by saying that I have an image that I'm pouring over this to make it into a pen, Bằng cách nói rằng là tôi có một cái hình ảnh mà tôi đang phủ lên cái vật này á, để biến nó thành một cây bút. I know there are parts. Tôi biết là có những cái phần, những cái bộ phận. So what are the parts of my fever? Và một trong những cái bộ phận, những cái phần của cơn sốt của tôi. Well, there's the sweat on my forehead and neck and chest. Là có mồ hôi ở trên trán, trên cổ, trên ngực tôi. There's this upset feeling in my stomach. Và có cái cảm giác khó chịu trong dạ dày của tôi. There's this feeling of smallness. It's a medical term is called puny. Và có cái cảm giác cồn cào mà thuật ngữ y học gọi là puny. And then there's this big anxious feeling because I don't know what it is. Rồi có cái cảm giác lo lắng nhiều bởi vì tôi không biết đó là gì. Okay, so there are parts here. We agree, right? Được rồi ha. Ở đây nó có các phần rồi ha, các phần rồi, chúng ta đồng ý đúng không? Okay, so whenever we find there are parts, we know that there is not one real thing here. Vậy là bất cứ khi nào chúng ta tìm thấy các bộ phận của chúng á, thì chúng ta biết rằng nó không có một thứ thật sự ở đây. If something has parts, it is not real. Nếu một cái gì đó mà nó có các bộ phận thì nó không phải là thật. Everything in the world has parts. Mọi thứ trên cái thế giới á, nó đều có nhiều bộ phận, nhiều phần. That means that everything in the world is not, everything that exists is not real. Điều đó có nghĩa là mọi thứ trên đời, mọi thứ tồn tại thì đều không có thật. So last night, when I lay down to examine this problem of me having a fever, vì vậy mà đêm qua khi mà tôi nằm xuống để kiểm tra cái vấn đề mà tôi bị sốt, it's true I found all of these parts. Đúng là tôi đã tìm thấy tất cả các phần này, các bộ phận này. And I could not find one real problem. Và tôi không thể tìm thấy một vấn đề thật sự. To tell you the truth, my analysis put me to sleep. Nói thật với các bạn là phân tích của tôi đưa tôi chìm vào giấc ngủ. Okay, so the way I just went through this analysis, it's called the forest. Theo cái cách này thì tôi vừa làm một cái bài phân tích và nó được gọi là khu rừng. It's a code word for the idea of parts in space. Đó là một cái từ mật mã cho cái ý tưởng về các bộ phận trong không gian. So it looks like the forest is one thing, but when you look at it in detail, you can see many trees. Thì có vẻ như khu rừng là một thứ, nhưng mà khi bạn nhìn vào nó một cách chi tiết thì bạn có thể thấy có rất là nhiều cây cối ở đó. So my fever last night, vì vậy mà cái cơn sốt của tôi tối qua, it was exactly the same, not one real problem. Thì nó cũng hoàn toàn giống như vậy, nó không phải là một vấn đề thật sự. Because it had parts just like a forest. Bởi vì nó có các bộ phận, nó có các phần, nó giống như một khu rừng. So and when I examined it, I could see that it was made of many parts. Và khi tôi kiểm tra nó, tôi có thể thấy rằng là nó được làm từ các nhiều bộ phận. And I never could find the real problem of feeling bad. Where did I really feel bad? Thì tôi không bao giờ có thể tìm ra vấn đề thực sự của cảm giác tồi tệ. Vậy thì cái cảm giác mà tồi tệ đó là nó ở đâu? Ở đâu ra? Finally, when I came to the end of my analysis, it all dissolved away and I fell asleep. Cuối cùng khi tôi kết thúc cái phần phân tích của mình thì tất cả đều tan biến và tôi chìm vào giấc ngủ. So this is an emptiness solution, a technique. Vì vậy đây là một giải pháp tính không, một kỹ thuật. It's a microscope lens called one or many. Đó là một cái thấu kính hiển vi
được gọi là một hoặc nhiều. And we use it to examine. I use it to examine, was my fever one real problem? Và chúng ta sử dụng nó để kiểm tra. Tôi sử dụng nó để kiểm tra cái cơn sốt của mình. Một vấn đề thật sự là And gì? really, it was the medicine that I used to dissolve my problem. Thực sự thì đó là cái liều thuốc mà tôi đã sử dụng để làm tan biến vấn đề của mình. Okay, but what if you're not convinced? Nhưng nếu bạn không bị thuyết phục thì sao? What if you can't get rid of the feeling of feverishness? Nó sẽ ra sao nếu như bạn không thể thoát khỏi cái cảm giác bị sốt? Let's go a little deeper into the idea of the word real. Bây giờ chúng ta hãy đi sâu hơn một chút vào cái ý tưởng của cái từ là thực sự. So in this case, are we talking about real in the sense of those Beyond Meat burgers? Trong cái trường hợp này, chúng ta đang nói về thực sự theo cái nghĩa của những cái thứ mà ngoài cái bánh mì kẹp thịt, cái bánh mì kẹp thịt. I love those Beyond Meat burgers there. We call them fake. Tôi thích những cái thứ mà ngoài cái bánh mì kẹp thịt này, vốn là cái mà chúng ta gọi là giả. That kind of real, what that means is that there's something that the fake meat is trying to be. Một cái loại thực sự nó có nghĩa là chúng là một cái thứ mà thịt giả nó đang cố gắng để trở thành. So this thing that is fake isn't what we normally think of as the real thing. Vì vậy cái thứ này là giả và nó không phải là những cái gì mà chúng ta thường nghĩ là thật. There's something out there that everybody agrees is meat. Có một cái gì đó mà ở bên ngoài kia mọi người đều đồng ý là thịt. And it comes from an animal. Và nó đến từ động vật, một cái con vật nào đó. I was going to say, well, actually, some places now, fake meat is being grown in a factory too. Và thật ra bằng một cách nào đó mà một số nơi hiện nay họ bắt đầu nuôi thịt ở trong nhà máy, phát triển thịt trong nhà máy. But normally we think of meat as something that comes from an animal. Nhưng thông thường chúng ta nghĩ về thịt nó như là một cái gì đó mà nó đến từ động vật. Whereas we know fake meat comes from plants. Trong khi chúng ta biết thịt giả nó có nguồn gốc từ thực vật. It's made up. Nó được tạo ra. It was produced in a factory kitchen. Nó được sản xuất trong nhà bếp của nhà máy. It didn't come from an animal. Nó không đến từ động vật. So that's one sense of fake. Thì đó là một trong những cảm giác giả. We can think of fake or real in the sense of a movie. Hoặc là chúng ta có thể nghĩ về cái từ giả hoặc thật theo cái nghĩa của một bộ phim. Like I can get all caught up in a movie with my emotions. Ví dụ như tôi có thể bị cuốn vào trong một bộ phim với cái cảm xúc của mình. But it's still just a movie. It isn't real. Nhưng nó vẫn chỉ là một bộ phim, nó không thật. So yes, we are saying there is a similar meaning. Đúng là chúng ta đang nói rằng có một ý nghĩa tương tự. There's a similar meaning that I'm using here with the word real. Có một cái ý nghĩa tương tự mà tôi đang sử dụng ở đây với cái từ là thật sự. When I say real problem, khi tôi nói là một vấn đề thực sự, what I'm saying is it's something that looks one way, but the way it really thì những gì mà tôi đang nói là có một cái gì đó mà mình nhìn một chiều nhưng mà it's something that looks one way, but the way that it really exists is another way. Thì đó là một cái gì đó mà khi mà nó trông có vẻ theo một cách nhưng mà thực sự nó lại tồn tại theo một cách khác. So that's how we're looking at this word real when we talk about one real problem or more than one real problem. Vì vậy đó là cái cách
mà chúng ta nhìn vào cái từ thực sự khi mà chúng ta nói về một vấn đề thực sự hoặc là nhiều hơn một vấn đề thực sự. So what about my fever? How did that look one way but really exist another way? Vậy còn cái cơn sốt của tôi thì sao? Làm thế nào mà nó nhìn nó luôn là theo một cái cách nhưng mà thực sự nó tồn tại theo một cách khác? I really did feel sick. I know I wasn't dreaming. Tôi thật sự là cảm thấy buồn nôn. Tôi biết là mình không có mơ. I really went outside and I thought I might throw up. Tôi đã thực sự đi ra ngoài và tôi nghĩ rằng là có phải là mình bị nôn mửa. So I really felt that that was real. Và tôi thật sự cảm thấy cái điều đó nó là thật. So again, I'm just going to ask you to think about this. How Sukan, was một lần nữa. it that it looked one way but really existed another way? Sukan, tôi đề nghị bạn nghĩ về điều này ha, làm thế nào mà nó được nhìn thấy theo một cách nhưng mà nó thực sự tồn tại theo một cách khác. So let's look at it from the example of the IRS. Bây giờ chúng ta hãy xem xét nó từ cái ví dụ của IRS. You think about it and see if you can figure it out. Bạn nghĩ về nó và bạn có thể liệu có thể bạn tìm ra được nó. So this example called the IRS, it's called the Internal Revenue Service. Trong ví dụ này được gọi là IRS, tức là Sở Thuế vụ. It's like it is the tax department here in the United States. Nó giống như cục thuế ở Hoa Kỳ. So I can honestly say really that every tax department person I ever spoke to, they've been always so kind and so patient. Tôi có thể thành thật nói rằng mọi người ở cục thuế mà tôi từng nói chuyện với họ đó thì họ luôn tử tế và rất là kiên nhẫn. But it's really no joke here in the States. Many people feel a great dread inside them when they hear those words, IRS. Thật sự ở đây không có phải là chuyện đùa ở Hoa Kỳ. Nhiều người cảm thấy sợ hãi tột độ khi họ nghe đến những cái từ IRS. When I first came, I found out there's a whole industry around trying to steal money from people by pretending to be the IRS. Khi lần đầu tiên tôi đến đây, tôi phát hiện ra là có một cái ngành công nghiệp đang cố gắng ăn cắp tiền từ mọi người bằng cách là giả danh IRS. I used to get phone message saying, "This is the IRS. You need to contact us now." Tôi đã từng nhận được tin nhắn điện thoại nói rằng đây là IRS và bạn cần liên lạc với chúng tôi ngay bây giờ. I'd feel this, oh my God, there's a problem coming here. Oh no, JB, what should I do? Thực sự là tôi đã cảm thấy là ôi trời ơi, có một vấn đề đang xảy ra ở đây. Ôi không, JB, em phải làm gì đây? Of course, JB would laugh because, you know, he knew the story. It's just the IRS never makes a phone call to somebody, apparently. JB sẽ cười vì anh ấy biết cái chuyện này. IRS sẽ không bao giờ gọi điện thoại cho bất kỳ ai. So, have you guys ever got a letter in the mail or an email, say, for instance? Các bạn có bao giờ mà nhận được một cái lá thư hoặc một cái email, ví dụ chẳng hạn. You know, that something that you had to set aside before you could open it. Và bạn biết là một cái gì đó mà bạn phải đặt nó qua một bên trước khi bạn có thể mở ra xem. A letter that maybe said the IRS on it. Lá thư có thể ghi tên IRS trên đó. I know John and my husband John and I have had those. Tôi biết John, chồng tôi và tôi có nhận được những cái thứ đó. It's kind of a letter that we dread, but we know is important. Đó là một bức thư mà chúng ta sợ hãi, nhưng mà chúng ta biết nó là quan trọng. And we know really that we need to look at it as soon as possible. Và chúng tôi thật sự biết rằng là chúng tôi cần phải xem xét cái thư đó càng sớm càng tốt. But it has happened that, you know, we have had to put it aside, but still in our mind we're thinking about it and thinking about it. Nhưng mà cái điều đã xảy ra đúng là chúng tôi đã đặt nó sang một bên, nhưng mà trong tâm trí chúng tôi vẫn nghĩ về nó.
the more we have to wait to open it, the more we start to feel sick to our stomach. Chúng ta càng chờ đợi để trong cái việc mà mình mở nó ra xem thì chúng ta bắt đầu càng cảm thấy là cái nôn nao trong bụng. It's like, oh no, maybe we owe a lot of money. Nó giống như là không, có lẽ chúng ta nợ rất nhiều tiền. Or, oh no, maybe we're going to be audited. Hoặc là không, có lẽ chúng ta sẽ bị kiểm toán. And did we save all of those little purchase order slips? Thực sự thì chúng tôi đã lưu giữ lại tất cả những cái phiếu đặt hàng lặt vặt đó. It's like this feeling of dread, not knowing if what you might have done wrong. Cái cảm giác sợ hãi là mình không biết liệu mình có thể làm gì sai hay không. So it's like this big problem is brewing in the mind. Nó giống như một cái vấn đề lớn, nó đang hình thành trong cái tâm trí. And then the moment comes and you open the letter. Rồi cũng đến cái thời điểm mà bạn mở lá thư ra. And in that moment, you find out, my goodness, you actually overpaid your taxes. Và trong cái khoảnh khắc đó bạn nhận ra, ôi, mình đã thực sự là nộp tiền thuế nhiều hơn cái số tiền mà mình phải trả. And all of that dread, all of those crazy thoughts, even the size of the letter shrinks away. Và tất cả những nỗi sợ đó, tất cả những suy nghĩ điên rồ đó, ngay cả cái kích thước của lá thư nó cũng thu nhỏ lại. This heavy, heavy thing that feels like it's smothering me, causing my heart to beat really fast. It just goes away like a sigh. Thì cái thứ nặng nề này dường như là nó bóp nghẹt tôi, khiến tim tôi đập rất là nhanh, và rồi nó ra đi như một cái tiếng dài. It was a scary mental picture, a story I told myself. Đó là một cái bức ảnh tinh thần đáng sợ ha, một cái câu chuyện mà mình tự nói với chính mình. Because it was mistaken, it just melted away. Bởi vì đó là một cái sự sai lầm, một sự nhầm lẫn và nó chỉ tan ra. Because it was fake, it just melted away. Bởi vì nó là giả nên nó mới tan biến đi. It wasn't real. Nó không có thật, nó không thật. I was thinking I have a long history of these not real problems just melting away. Và tôi có một cái lịch sử dài về những cái vấn đề mà nó không thật và tan biến đi này. I used to have to babysit my 5 younger brothers. Tôi đã từng phải chăm 5 đứa em trai của mình. They teased each other so much. Các em của tôi thì trêu chọc nhau rất nhiều. One time when I was babysitting them, I heard this glass just crash to the floor. Một lần khi tôi đang trông các em thì tôi nghe thấy cái tiếng kính rơi xuống sàn nhà. Then I heard my brother Jerry say, "Oh, no, Chris!" Và rồi tôi nghe cái tiếng em trai Jerry của tôi nói, không, Chris. So my youngest brother Chris, he had a heart condition. Em trai út của tôi tên Chris thì bị bệnh tim. Sometimes he would just pass out. Đôi khi cậu bé bị ngất đi. Now, so when I heard that sound and I heard those words, và khi tôi nghe cái âm thanh đó, tôi nghe những cái lời nói đó, I had a big panic. Tôi đã rất hoảng loạn. I ran downstairs. I was thinking it must be the worst thing that could ever happen. Tôi chạy xuống cầu thang và tôi đã nghĩ rằng là điều tồi tệ nhất có thể xảy ra. And then just before I got to their door, và trước khi tôi đến cửa phòng của các em, I heard them giggling. Tôi nghe tiếng chúng cười khúc khích. And then I heard Jerry say, "You're in trouble now." Và tôi nghe Jerry nói, em gặp rắc rối rồi. And again, in a flash, that picture melted away that I had. Và một lần nữa, trong nháy mắt ra, cái bức ảnh của tôi mà tôi tạo ra đó nó tan biến mất. It was totally mistaken. It was an image.
nó hoàn toàn nhầm lẫn nó là một hình ảnh. It was a fake thing that my heart, my panic, all of those parts just went away like poof. Và đó là một cái thứ giả mà cái tim của tôi nè, cái sự hoảng loạn của tôi nè, tất cả những cái phần đó nó biến mất đi như bùm. Chris wasn't dead. The problem wasn't real. Chris chưa chết và vấn đề không có thật. So this is the real meaning of emptiness. Đây là ý nghĩa thật sự của tính không. The problem that I thought was there never ever was. Vấn đề mà tôi nghĩ là ở đó thì chưa bao giờ ở đó. My mind manufactured it like fake meat. Tâm trí của tôi sản xuất ra nó giống như là thịt giả vậy. It was so fake. There was nothing real about it at all. Nó quá giả, nó không có chút gì thật ở đây cả. Không có chút. Out of a few parts, the sound of a glass crashing. Nó có một số phần ở đây ha, đó là cái âm thanh mà của cái tiếng kính vỡ, va chạm. My brother's words. Lời nói của em trai tôi. My sensitivity towards my brother's heart condition. Out of all of those parts, I created a problem. Sự nhạy cảm của tôi đối với bệnh tim của em trai tôi, thì trong số tất cả những phần đó tôi đã tạo ra một vấn đề. I put chocolate sauce on top of something. Tôi đổ cái nước sốt sô-cô-la lên một cái thứ gì đó. Okay, so here's how we use Life Tool 9. Như vậy thì ở đây đây là cái cách mà chúng ta sử dụng cái công cụ cuộc sống số 9. We take a problem, just like sickness or the IRS letter or like my little brother. Chúng ta chọn cái vấn đề như là bệnh tật nè, rồi cái lá thư của IRS hoặc là cái câu chuyện về em trai út của tôi. And then we dissolve them into their parts first, right? Và sau đó là chúng ta làm tan biến chúng đi thành các bộ phận của chúng. So that we can come to the emptiness of the problem, the poof, nothing's there. Để chúng ta có thể đi đến cái tính không của vấn đề, cái bằng chứng là không có gì ở đó. So what are the parts of the IRS letter? Như vậy thì cái lá thư của IRS bao gồm những phần nào? We can say the writing and the white envelope. Chúng ta có thể nói là cái văn bản nè, rồi cái phong bì trắng nè. And the return address. Và địa chỉ mà gọi là gửi hồi âm lại cái lá thư. But really the most important part was the picture in my mind that was gluing the parts together. Nhưng thực sự cái phần quan trọng nhất là cái hình ảnh trong tâm trí của tôi, đó là việc mà mình dán các bộ phận lại với nhau. If I didn't glue the parts of the letter together the way I did, nếu tôi không dán các phần của bức thư lại với nhau như cách mà tôi đã làm, or glue the sound parts of my younger brothers playing together the way they were, hay là dán những các phần âm thanh của những đứa em tôi đang chơi với nhau theo cách của chúng, those two problems would never have existed. Thì hai vấn đề đó sẽ không bao giờ tồn tại. And when I examined my feverish sickness at night, và khi tôi kiểm tra cái cơn sốt vào ban đêm của tôi, and I looked at it from the point of view of one real problem or more than one real problem, và tôi đã thực sự nhìn nó từ quan điểm của một vấn đề thực sự hoặc là nhiều hơn một vấn đề thực sự. That too dissolved away so nicely that I could go to sleep. Và hai cái đó nó đã tan biến thật dễ dàng để tôi có thể đi ngủ lại. So there's all this in this image here. Và tất cả những điều này nó nằm trong cái hình ảnh ở đây. The whole thing is that I glued those parts together. Toàn bộ là cái việc mà tôi đã dán các bộ phận lại với nhau. A child or a dog looking at that white envelope, they wouldn't have had any worry in their mind. Một đứa trẻ hay là một cái con chó nhìn vào chiếc phong bì màu trắng đó thì chúng sẽ không có bất kỳ lo lắng nào trong tâm trí. The idea of IRS and what it might mean has
means nothing for them. There's no mental image for Cái it. ý tưởng về cái IRS là rồi cái ý nghĩa của nó đó thì nó chẳng có ý nghĩa gì đối với lại trẻ con hay là con chó, nó không có một hình ảnh tinh thần nào ở đây cả. My little brother's seeds, they were just gluing together a package of joyous fun. Giống như là về những người em trai út của tôi đúng không? Chúng chỉ đang gắn kết lại với nhau và đang tận hưởng cái niềm vui. Okay, now here's a really, really important point. Và bây giờ là một cái điểm thật sự quan trọng. Because the IRS problem and my little brother problem are images and my sickness is an image. Bởi vì cái vấn đề mà IRS, vấn đề về em trai út của tôi, nó là những hình ảnh. Cái vấn đề bệnh tật của tôi là một hình ảnh. Because of that, I can fix them. Và bởi vì điều đó nên tôi có thể sửa chữa chúng, khắc phục chúng. A real audit letter isn't a real problem if it has parts. Một cái lá thư kiểm toán thật sự không phải là một vấn đề thật sự nếu như nó có các bộ phận. The thing is that there's no right way that parts actually go together. Thứ mà không có cách nào đúng để mà các bộ phận này thật sự đi cùng nhau. Right? There's just the way that my mind and your mind and the dog's mind glue different pictures on them. Điều đó là đúng đó Bung, là chỉ là cái cách mà tâm trí của chúng ta, tâm trí của bạn, tâm trí của tôi, tâm trí con chó dán những bức tranh lại lên chúng. So fear can turn to laughter when we put the parts together differently. Vì vậy mà cái nỗi sợ hãi nó có thể chuyển thành tiếng cười khi mà chúng ta ghép các bộ phận lại với nhau theo những cách khác nhau. So I'm just going to say it again. Everything that exists. Tôi sẽ nói lại một lần nữa là mọi thứ mà tồn tại. Everything that exists has parts. So everything that exists can't be a real problem. Mọi thứ tồn tại đều có các bộ phận. Vì vậy, mọi thứ tồn tại không thể là một vấn đề thật sự. We make the problem up with the pictures that come from our seeds. Chúng ta tạo ra vấn đề với những cái bức tấm cái hình ảnh đến từ hạt giống của chúng ta. And the great news is that every problem we ever met, we can melt away. Và một cái tin tuyệt vời là mọi vấn đề của chúng ta mà chúng ta từng gặp thì chúng ta có thể làm tan nó ra. We can dissolve away using the life tool, the forest and the beads. Chúng ta có thể làm tan biến vấn đề bằng cách sử dụng cái công cụ là khuôn rừng và chửi hạt. So we're almost getting to the very exciting bit, how it's possible to create real masterpieces. Vì vậy là chúng ta gần như là đang rất là phấn khích về việc là làm thế nào mà mình có thể tạo ra kiệt tác thực sự. Just one more thing. Thêm một điều nữa. So everything that I just talked about using the emptiness solution called one or many. Tất cả những gì mà tôi vừa mới trình bày về việc sử dụng giải pháp tính không được gọi là một hoặc nhiều. We've been using it to dissolve away parts in space. Và chúng ta sử dụng nó để mà làm tan biến các bộ phận trong không gian. This is the forest metaphor. Đây là phép ẩn dụ về khu rừng. The static one, the thing that's made, looks like one thing, but it's made of many things. Một cái thứ tĩnh là một cái thứ mà được tạo ra trông giống như một thứ nhưng mà nó được tạo ra bởi nhiều thứ. Now we need to look at the string part of this emptiness tool. Bây giờ chúng ta cần xem xét cái phần chuỗi của cái công cụ tính không này. How we dissolve problems that appear over time. Làm thế nào mà chúng ta có thể là làm tan biến các vấn đề xuất hiện theo thời gian. This is like the cracks in our roof that appear to be like a present problem. Điều này nó giống như là những cái vết nứt mà trên mái nhà của chúng ta nó xuất hiện giống như một vấn đề hiện tại. If my ceiling isn't leaking yet, maybe they're a future problem.
Nhưng mà nếu trần nhà của tôi mà chưa bị dột á, thì có thể chúng là một vấn đề trong tương lai. That could become a present time problem when my ceiling does start to leak. Và nó có thể trở thành một vấn đề ở thời hiện tại khi mà trần nhà của tôi bắt đầu bị dột. And wait a minute, didn't the cracks have to happen in the past before I noticed them? Và hãy đợi một chút ha, chẳng phải là những cái vết nứt đó đã xảy ra trong quá khứ trước khi mà tôi nhận thấy chúng sao? So we're looking at these strange issues like cracks and leaks from the past, present, and future. Do they overlap? Vì vậy mà chúng ta đang xem xét ha, những cái vấn đề kỳ lạ này ha. Ví dụ như là vết nứt và cái dột ha, từ trong quá khứ, hiện tại và tương lai, chúng có chồng lên nhau hay không? And in real life, like, does a medicine that a mom took when she was pregnant become a heart? When does that become a heart problem for a child? Và trong cuộc sống thực, ví dụ như cái loại thuốc mà người mẹ uống trong khi mang thai, liệu cái thuốc đó có trở thành vấn đề về tim mạch của một đứa trẻ hay không? Or when does something like a childhood fever stop a heart's child from growing at the same rate as their body? Hoặc là ví dụ một cái như là những cái cơn sốt của cái thời thơ ấu thì liệu nó có ảnh hưởng đến tim của một đứa trẻ, nó ngăn cản tim phát triển cùng với tốc độ của cơ thể trẻ hay không? So how does something from a past event affect something yet to come? Vậy làm thế nào mà một cái gì đó từ một cái sự kiện trong quá khứ nó ảnh hưởng đến một cái gì đó chưa xảy ra? So this is where we use the string of beads to represent a problem over time. Và đây là nơi mà chúng ta sử dụng cái chuỗi hạt để biểu thị, để đại diện cho một cái vấn đề theo thời gian. So the thing is, we can think of the past, present, and future as parts of the problem. Một cái điều ở đây Bôn là chúng ta có thể nghĩ về cái quá khứ, hiện tại và tương lai như là các bộ phận của một vấn đề. Okay, so you know the drill, right? Và bạn biết cái sự thật đúng không ạ? If a problem has parts, it cannot be real. Nếu một vấn đề có các bộ phận thì chúng không thể là thật. Real in the sense that it has to be the way you see it, or it has to be the way it is. Thật theo cái nghĩa là nó phải theo cái cách mà bạn nhìn thấy nó, hoặc là theo cái cách mà như nó là. Real in the sense that it's not just made up by my mind. Thật theo cái nghĩa là nó không phải là do tâm trí của tôi tạo ra, tưởng tượng ra. Like the story of the IRS letter, that was just made up by my mind. Giống như cái câu chuyện về cái bức thư của IRS là do tôi tự tưởng tượng ra. My mind gluing all those parts together in a particular way. Tâm trí của tôi nó đã gắn kết các bộ phận đó lại với nhau theo một cái cách cụ thể. So in this life tool, we're teaching you this one thing, this very important one thing. Và trong công cụ cuộc sống này, chúng tôi đang dạy bạn một điều, và đây là một cái điều rất quan trọng. Learn to make your problems dissolve. Là học cái cách làm cho các vấn đề của bạn tan biến. Let the audit letter dissolve into nothing as the picture of the refund check arrives to replace it. Hãy để cái bức thư kiểm toán tan biến thành hư vô, và hình ảnh mà của tờ sách hoàn tiền đến để thay thế nó. Learn to make a disaster like the perception of my younger brother's death dissolve into laughter. Học cái cách mà chúng ta làm cho một cái thảm họa như cái nhận thức về cái chết của em út của tôi biến thành tiếng cười, tan biến thành tiếng cười. Okay, now something really important. Bây giờ một cái điều thật sự quan trọng. This doesn't mean that I can just pretend a problem was never there. Điều này liệu có phải là điều này nó không có nghĩa là tôi có thể giả vờ là một vấn đề không có ở đó. And it doesn't mean that I can make a problem disappear by just thinking that it's made of pieces. Nó cũng không có nghĩa là tôi có thể làm cho vấn đề biến mất bằng cách chỉ nghĩ rằng là nó được tạo ra từ những cái mảnh ghép.
right? Okay, so whether that's in a single space or a progression over time. Cho dù là đó là trong một cái không gian duy nhất hay là nó diễn tiến theo thời gian. What it does mean is this. Ý nghĩa của nó là như thế này. It means that we absolutely must learn to recognize that anything that has parts is being glued together by us. Nó có cái nghĩa luôn là chúng ta hoàn toàn phải học cái cách nhận biết rằng bất cứ thứ gì mà có các bộ phận là do chúng ta đang ghép các mảnh ghép lại với nhau. It's being made up. Nó đang được tạo dựng nên. By us, by me, by my pictures. Bởi chúng ta, bởi tôi, bởi những hình ảnh của tôi. By my unique pictures coming from my unique mixture of seeds. Bằng những cái hình ảnh độc đáo mà nó đến từ những cái hỗn hợp hạt giống độc đáo của tôi. So it's this very important step that you need to take. Và đây là cái bước quan trọng mà bạn cần phải thực hiện. If you want to move on up to create a masterpiece. Nếu bạn muốn tiến tới để tạo ra một kiệt tác. If you don't remember anything else but this one thing. Nếu bạn không nhớ bất kỳ điều gì khác thì nhưng mà ngoài cái điều này. Then learning to dissolve your problems. Thì hãy học cái cách mà gọi là làm tan biến cái vấn đề của bạn. If you learn that one thing, we've done a good job. Thì nếu bạn đã học được cái điều đó thì chúng ta đã hoàn tất một cái công việc tốt. So what are you going to do now whenever you hear the word problem? Vậy thì bây giờ bạn sẽ làm gì mỗi khi mà bạn nghe thấy từ vấn đề? I'm going to think about the forest and the beads. Tôi thì sẽ nghĩ đến cái khu rừng và chuỗi hạt. I'm going to dissolve away my problems. Tôi sẽ làm tan biến các vấn đề của tôi. So that in examining this way, I can become ready to create a masterpiece. Và khi kiểm tra theo cái cách này thì tôi có thể sẵn sàng để tạo ra một kiệt tác. Well, thank you for joining me in this life tool number 9. Cảm ơn các bạn đã tham gia cùng tôi trong công cụ cuộc sống số 9 này. Yeah, and thank you, Emily, Sugang, and Lan. Cảm ơn Emily, Sukan và Lan. And we'll see you in life tool 10. Và chúng tôi sẽ gặp lại bạn trong công cụ cuộc sống số 10. Bye now. Xin chào tạm biệt.
Hi, this is Geshe Michael Roach. Welcome back to Advanced Level Number 1. Xin chào, tôi là Michael Roach và chào mừng các bạn quay trở lại với khóa cấp độ 1 nâng cao. And today I'm teaching with three of my best friends. Hôm nay tôi sẽ dạy với cùng 3 người bạn tốt của tôi. They are some of the most awesome teachers of DCI in the world. Họ là trong số những giáo viên mà tuyệt vời nhất của DCI trên thế giới. We're going to cover life tool number 10. Chúng tôi sẽ cùng nhau dạy công cụ cuộc sống số 10. This life tool has two parts really. Công cụ cuộc sống này nó bao gồm 2 phần. The first part is eating up your problems with a lot of fun. Phần đầu tiên là mình nuốt chửng vấn đề với nhiều niềm vui. And the second part is stepping up to a higher fight. Và phần thứ hai là chúng ta bước vào một cái cuộc chiến lớn hơn, cao hơn. So let me introduce my three colleagues for today. Bây giờ hãy để tôi giới thiệu 3 cái đồng nghiệp của tôi ngày hôm nay. First, we're going to have Allison Zhou from Shenzhen, China. Đầu tiên chúng ta sẽ có Allison Zhou đến từ Thẩm Quyến, Trung Quốc. Allison is a professor at SCIM, the DCI Teacher Training College. Allison là giáo sư tại trường SCIM, trường đào tạo giảng viên DCI. She and her partner Stanley Chen are also really cool startup entrepreneurs. Cô ấy và người bạn đời của cô ấy là Stanley Chen họ là những nhà doanh nghiệp khởi nghiệp rất là tuyệt vời. They've used the seed principles to start several very successful companies like Classic Soft Power and Pure Gold. Họ đã sử dụng những nguyên tắc hạt giống để mà khởi nghiệp những cái công ty rất là thành công như là quyền lực mềm kinh điển và Pure Gold. I really like their Classic Soft Power program. Tôi thật sự thích cái chương trình mà quyền lực mềm kinh điển của họ. It's an 18-month elite training program for business leaders. Đó là một cái chương trình đào tạo ưu tú mà kéo dài 18 tháng dành cho những nhà lãnh đạo doanh nghiệp. And the goal of that program is to create what Chinese language calls jinsa. Và cái mục tiêu của cái chương trình đó là tạo ra cái mà tiếng Hoa nó được gọi là jinsa. Jinsa means this kind of special, super successful business people who also understand the ancient classics very well. Jinsa có nghĩa là một loại người kinh doanh siêu thành công đặc biệt và cũng là người rất là hiểu rõ cái kinh điển cổ xưa. And their Pure Gold translation company. Và công ty mà phiên dịch mà Pure Gold của họ. They translate thousands of talks every year for all kinds of organizations. Họ đã phiên dịch hàng ngàn cái buổi diễn thuyết hàng năm ở cho các tổ chức khác nhau. And they're also translating the ancient classics of China. Và họ cũng dịch những cái tác phẩm kinh điển cổ xưa của Trung Quốc. My second guest is John Foley. Khách mời thứ hai của tôi là John Foley. John Foley has been one of the lead pilot of the Blue Angels, very elite fighter pilot team. John Foley là một trong những phi công chính của đội Thiên Thường Xanh, là một cái đội phi công chiến đấu rất ưu tú. If you ever saw the Top Gun movie, nếu bạn đã từng xem cái bộ phim là Phi công siêu đẳng, the person flying the plane is not really Tom Cruise. Thì cái người mà đang lái chiếc máy bay không phải là diễn viên Tom Cruise thật sự. It's our friend John Foley. Mà là người bạn đóng thế của chúng ta, John Foley. He's not just a famous pilot. He also graduated from one of the best business schools in the United States. Anh ấy không chỉ là một phi công nổi tiếng, anh ấy còn là tốt nghiệp từ một trong những trường kinh doanh nổi tiếng nhất của Hoa Kỳ. He's been a Sloan Fellow, which is a very high position at the Stanford School of Business. Anh ấy là nghiên cứu sinh Sloan, có vị trí rất là cao tại trường kinh doanh Stanford. He gives talks all over the world almost every day to very large groups of famous people. Anh ấy diễn thuyết khắp nơi trên thế giới hầu như là mỗi ngày cho những cái nhóm lớn của những người nổi tiếng. He's a best-selling author. Anh ấy là tác giả của sách bán chạy nhất. I remember one time I went to the airport and I was getting a coffee in the bookstore and I saw there's
friend John's book everywhere. Và tôi còn nhớ một lần á, khi tôi đến sân bay, tôi có mua một cái ly cà phê ở trong cái cửa hàng sách và tôi nhìn thấy sách của bạn tôi John ở khắp mọi nơi. He and his wife Carol also run a foundation. Anh ấy và vợ anh ấy là Carol cũng điều hành một cái quỹ từ thiện. They have a cool system. Every time John gets paid to give a talk, he will encourage the person paying him to donate to a charity. Họ có một cái hệ thống tuyệt vời. Mỗi lần mà John nhận được cái phí diễn thuyết á, anh ấy sẽ khuyến khích cái người mà trả phí cho anh ấy là đóng góp một ít vào từ thiện. And together, John and Carol Foley have donated to over 400 charities. Và cùng với nhau, John và Carol đã hoàn toàn đóng góp những cái quỹ từ thiện đó cho hơn 400 tổ chức từ thiện khác trên thế giới. My third guest is Peter Myrtle from Austria. Và người khách mời thứ ba của tôi là Peter Myrtle đến từ Áo. He was employed for 5 years in international corporate finance. Anh ấy đã làm việc trong 5 năm cho một cái tổ chức, một cái tập đoàn tài chính quốc tế. He spent 14 years in business development for a large IT company in Germany and Scandinavia. Anh ấy có 14 năm làm việc trong mảng phát triển kinh doanh cho một cái công ty IT lớn ở Đức và Scandinavia. He was actually an extremely important part of the very first DCI events in Europe in 2010. Anh ấy thật sự là một phần cực kỳ quan trọng trong các sự kiện DCI đầu tiên ở châu Âu vào năm 2010. With his wife, Maria Myrtle. Và cùng với vợ của anh ấy là Maria Myrtle. They have co-founded Diamond Cutter Corporate. Họ cùng sáng lập ra công ty Diamond Cutter. The Gold Clubs. Câu lạc bộ vàng Gold Club. And ACI DACH and Russia. Và ACI DACH Nga. Peter is featured in a new YouTube channel. Peter đã phát triển một cái kênh YouTube mới. It's called Meditate with Peter. Được gọi là thiền định cùng với Peter. Which is fun ways to fall in love with your mind by learning how to focus. Đó là một cái cách, là những cái cách rất là thú vị để mà mình yêu tâm trí của mình bằng cách học, cách tập trung. So I'm going to lead off with a little introduction and then our three speakers will join. Tôi sẽ bắt đầu bằng một cái đoạn giới thiệu ngắn, sau đó thì ba diễn giả của chúng ta sẽ tham gia. So when I was a student at Princeton, khi tôi còn là sinh viên của trường đại học Princeton, I heard about a special school in the Himalaya Mountains. Tôi có nghe nói về một cái trường đặc biệt ở núi Himalaya. And I actually went to a very famous part of Princeton called Woodrow Wilson School. Thực sự là tôi đã đến một khoa nổi tiếng của trường đại học Princeton là trường Woodrow Wilson. This is a very elite school for training diplomats. Thì đây là một cái trường rất là ưu tú về cái việc đào tạo. And I asked permission to go to the Himalayas through the school. Và tôi đã xin phép đi đến Himalaya thông qua trường. And they approved it, and I went to the Himalayas. Và họ đã chấp thuận điều đó và tôi đã đi đến Himalaya. And I studied at a special institute for about 6 months. Và tôi đã học ở một cái viện đặc biệt trong khoảng 6 tháng. Then I had to come back to the United States to finish my degree. Và sau đó thì tôi phải quay trở về Mỹ để mà hoàn tất cái bằng đại học của tôi. And I asked my teachers, are there any famous teachers of this ancient wisdom who are living in United States? Và tôi đã hỏi những người thầy của tôi là liệu có một cái vị thầy nổi tiếng nào mà có trí tuệ cổ xưa này mà đang sống ở Mỹ không? They said, oh, there's just one, very great one. Họ nói rằng là có một cái vị thầy rất là tuyệt vời. Then I asked, where does he live? You know. Và tôi hỏi là thầy ấy sống ở đâu? They said he lives in a place called New Jersey. Họ nói thầy sống ở một cái nơi được gọi là New Jersey. And you know, Princeton is in New Jersey. Và các bạn biết trường đại học Princeton là ở New Jersey. So I found out that just by driving less than 1 hour, I can take classes from one of the greatest scholars of the ancient wisdom in the whole world. Và tôi phát hiện ra là chỉ cần lái xe chưa đến 1 giờ thì tôi có thể tham dự những cái lớp học của một trong những học giả vĩ đại nhất về trí tuệ cổ xưa trên toàn thế giới. Then I was very nervous to meet him. I made an appointment to meet him. Và tôi rất là lo lắng khi gặp thầy. Tôi đã xin một cái cuộc hẹn với thầy. He said, I will talk to you after my class, so you can come to the class also.
Thầy nói rằng là tôi sẽ nói với chuyện với em sau lớp học, em có thể đến tham dự lớp học luôn. But he was a very, very tough man. Nhưng thầy là một cái người rất là cứng rắn, rất là cứng cỏi. He said, be on time, don't be late. Và thầy nói rằng hãy đúng giờ, không được trễ. Then on that day, there was a terrible, huge snowstorm. Và vào cái ngày hôm đó lại có một cái trận bão tuyết khủng khiếp. Almost the roads are closed, Hầu như các con đường đều đóng cửa. But I took a risk. I drove the car in the snow. I got there, but I was late. Nhưng mà tôi đã đánh liều, tôi đã lái xe trong tuyết và tôi đã đi đến đó nhưng mà tôi bị trễ. And he gave me his famous scowl, which he gave me for 25 years. Và thầy đã cho tôi một cái câu mày như thế này, mà thầy đã cho tôi cái câu mày này trong 25 năm. He had been in a car accident earlier. Trước đó thì thầy đã từng bị tai nạn xe hơi. And he hit his throat on the windshield. Và thầy đã đập cổ họng vào trong cái kính chắn gió. So when he talks, he always talks like Star Wars. Và khi thầy nói chuyện thì thầy luôn luôn nói giống như trong phim Chiến tranh giữa các vì sao. You are late to the class. Con đến lớp trễ. I said, I'm so sorry, it's a snowstorm, Và tôi nói là con xin lỗi nhưng mà vì có bão tuyết. Sit down. Sit down, ngồi xuống. Then I sit down. I'm so scared, Và tôi ngồi xuống, môn tôi rất là sợ. Then he gave a beautiful class, Và thầy đã cho một bài giảng tuyệt vời. And after the class, I remember one thing. Và sau lớp học thì tôi còn nhớ một điều. The students were so scared of him and they're so respectful of him. Các học viên thì rất là sợ thầy và họ rất là kính trọng thầy. And they all stand up very respectfully, very quietly. They go to the door very quietly. They leave with great respect. Và tất cả họ đứng lên một cách rất là kính trọng, rất là lặng lẽ, và họ đi ra cửa cũng rất là im lặng. Họ rời đi với một cái sự tôn kính. Then he said, "Okay, come to my room." Và rồi thầy nói, được rồi, đến phòng của thầy. So I went to his room. I was so scared. Và tôi đã đến phòng thầy, tôi rất là sợ. Sit down. Ngồi xuống. I'm looking at him. I'm shaking, Và tôi nhìn thầy, thật sự là tôi run. And I'm thinking that now the first word he says to me, traditionally in the ancient books, it's very, very important. Và tôi nghĩ môn là cái lời đầu tiên mà thầy nói với tôi theo truyền thống trong những cuốn sách cổ thì nó sẽ rất rất là quan trọng. So I'm waiting for the first word from the teacher. I didn't know at that time I will stay with him for 25 years in the same house. Và tôi chờ đợi cái lời đầu tiên thốt ra từ miệng của người thầy. Vào cái thời điểm đó thì tôi không biết rằng là sau này tôi sẽ sống với thầy trong 25 năm trong cùng một ngôi nhà. Steve, you ready with my photo? Yeah, and he asked me one thing, the first word from his mouth. Và thầy đã hỏi tôi một điều, 4 cái lời đầu tiên mà thốt ra từ miệng thầy á. Did you see Muhammad Ali knock that guy out yesterday? Con có xem cái cảnh mà Muhammad Ali hạ knock out cái anh chàng này tối hôm qua không? Then I'm so shocked, Và các bạn biết không, là tôi bị sốc, quá sốc. Here's the great teacher of ahimsa, non-violence. Thầy là một người thầy vĩ đạo về hinsa, môn lập phi bạo lực. Did you see him hit that guy, knock him out last night? Con có thấy cái anh chàng này đấm cái anh chàng kia vào tối hôm qua không? Then I completely didn't know what to say. I'm just looking at him like, what? Và tôi hoàn toàn không biết phải nói gì. Tôi chỉ nhìn thầy như thể là sao ạ? Then he said, not only he knocked him out. Và rồi thầy nói là không chỉ là anh ta hạ gục anh chàng này. Think about it. The guy he knocked out is the number one world champion. Hãy nghĩ về điều này. Cái anh chàng mà anh ta hạ knock out lại là cái nhà vô địch số 1 thế giới. The boxer standing up is Muhammad Ali. Cái anh chàng võ sĩ đang đứng là Muhammad Ali. At that time he's 22 years old. Vào thời điểm đó anh ta chỉ mới 22 tuổi. He's just a kid, Anh ta chỉ là một đứa trẻ. And he got into the ring with the most dangerous man in the world. Anh ta đã bước lên cái sàn đấu với một người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới.
Many people thought he will die that night, Nhiều người nghĩ rằng anh ta sẽ chết trong tối hôm đó. Then they start to fight. Và rồi họ bắt đầu đánh nhau. In 1 minute and 44 seconds, he knocked the guy down. Và chỉ trong 1 phút 44 giây, anh ta đã hạ cái anh chàng võ sĩ kia, hạ gục anh chàng võ sĩ kia. Then in the boxing custom, when you knock somebody down, thì trong cái phong tục của boxing á, thì khi mà bạn hạ gục một người nào đó, you're supposed to go stand in the corner. Thì bạn phải đi đến một cái góc của sàn đấu. If you don't get in the corner, it's possible you will be disqualified. You will lose the fight. Thì nếu mà bạn không đi đến cái góc sàn đấu á, thì có khả năng là bạn sẽ bị loại và bạn sẽ bị thua cuộc. And if I am this young man, và nếu tôi là anh chàng võ sĩ trẻ này á, if I knock down the world champion, nếu tôi hạ gục nhà vô địch thế giới, I will go to the corner and I will wait for the count. Thì tôi sẽ đi đến cái góc và tôi sẽ chờ cái tiếng đếm. Count means in boxing, the judge will come to the boxer who fell down. Thì trong cái quyền Anh á, thì cái tiếng đếm có nghĩa là trọng tài sẽ đi đến cái người võ sĩ mà đang bị gục ngã đó. And the judge will start to count very loud. 1, 2. Và người trọng tài sẽ bắt đầu đếm rất là lớn á. 1, 2. Then if you cannot get up by 8 or 10, you lose. Và nếu bạn không thể nào đứng dậy trong vòng từ 8 đến 10 tiết đếm thì bạn sẽ bị thua cuộc. So if I am this young man, thì nếu tôi mà là chàng võ sĩ trẻ này á, I will go to the corner. tôi sẽ đi đến cái góc. I will pray this guy doesn't get back up. Và tôi sẽ cầu nguyện là anh chàng này đừng có đứng dậy. If he doesn't get back up, I am the world champion. Nếu anh ta không đứng dậy thì tôi sẽ trở thành nhà vô địch thế giới. Also, this guy is extremely dangerous. Và cái người đàn ông này lại là cực kỳ nguy hiểm. He beat the last world champion in 1 minute with one punch. Anh ta đã đánh gục cái nhà vô địch thế giới chỉ trong 1 phút bằng một cái cú đấm. Then if I'm this young man, I will pray he doesn't get back up. And I will pray I can get the world championship. Và nếu tôi là anh chàng võ sĩ trẻ này, tôi sẽ cầu nguyện là để cho người võ sĩ kia không đứng dậy và tôi sẽ mong là tôi sẽ đạt được chức vô địch thế giới. But Muhammad Ali, you can see here, he did not go to his corner. Nhưng mà Muhammad Ali mà như bạn thấy trong cái ảnh ở đây, anh ta đã không đi đến cái góc sàn. He actually broke the rule. He's supposed to go to the corner. Anh ta đã phá cái vở của quy tắc, lẽ ra anh ta phải đi đến góc sàn đấu. Then he stand over the champion. He say, "Get back up! Get back up! Come on, fight! Come on, get back up!" Anh ta đã đứng bên cạnh cái người võ sĩ kia, bôn bạn ta nói là hãy đứng dậy đi, tiếp tục chiến đấu nào, hãy đứng dậy. He's having fun with the most dangerous man in the world. Come on, let's have fun. Let's fight some more. Come on. Anh ta nói anh ta rất là vui với cái người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới này, bố mắt. Hãy đứng dậy, vui mà, chúng ta hãy cùng vui đi, cùng chiến đấu thêm nữa đi. Then it seems completely crazy, Và dường như điều này nó rất là điên rồ. And by the way, the other fighter was very smart. Nhưng mà cái người võ sĩ kia bố thì rất là thông minh. He did not get back up. Anh ta đã không đứng dậy. And in less than 2 minutes, Muhammad Ali became world champion. Và chỉ trong vòng chưa đến 2 phút, Muhammad Ali đã trở thành nhà vô địch thế giới. Now you're supposed to ask Geshe Michael, why are you talking about this boxing match? Why is your teacher talking about this boxing match? Bây giờ đáng lẽ là bạn phải hỏi tôi câu hỏi là Geshe Michael, tại sao thầy lại nói về cái trận đấu quyền Anh này? Tại sao người thầy của thầy lại nói về cái trận đấu quyền Anh này? Well, if you want to know that, you have to listen to Alice and Joel. Bây giờ nếu mà bạn muốn biết cái điều đó thì bạn phải lắng nghe Alice and Joel. And she's going to explain to us why is this boxing match so important. Và cô ấy sẽ giải thích cho bạn Bôn tại sao cái trận đấu quyền Anh này lại rất quan trọng như vậy. Thank you so much, Geshe Michael, for his beautiful personal story. Cảm ơn Geshe Michael đã có một cái câu chuyện cá nhân rất là tuyệt vời. And thank you so much for his beautiful description of this famous boxing match. Và cũng cảm ơn thầy vì cái phần mà mô tả tuyệt vời về cái trận đấu quyền Anh nổi tiếng này. Personally, I'm not a fan of boxing.
Cá nhân tôi thì không phải là một fan hâm mộ của Quyền Anh. I think it is a dangerous sport. Tôi nghĩ đó là một môn thể thao nguy hiểm. But why we are talking about the boxing match here? Nhưng tại sao chúng ta lại nói về cái trận đấu Quyền Anh ở đây? Because we can get some inspiration from the young Ali from that famous match. Bởi vì chúng ta có thể có được cái sự truyền cảm hứng từ anh chàng trẻ tuổi Ali từ cái trận đấu nổi tiếng này. Young Ali was not like anyone else. Ali trẻ tuổi thì không giống bất kỳ ai khác. He was standing over his powerful opponent and begging him to come up and fight again. Anh ta đang đứng trước mặt cái người đối thủ mạnh mẽ của mình và cầu xin cái đối thủ của mình hãy đứng dậy và chiến đấu một lần nữa. We are talking about the attitudes of problem solving here. Chúng ta đang nói về cái thái độ giải quyết vấn đề ở đây. That means that we not only get to the point that we face up to problems. Điều này có nghĩa rằng chúng ta không chỉ đi đến cái điểm là chúng ta phải đối mặt với vấn đề. That's first kind of attitude towards problem solving. Cái tức là cái loại thái độ đầu tiên đối với việc giải quyết vấn đề. We not only proactively look for problems. Chúng ta không chỉ chủ động đi tìm kiếm vấn đề. Now we have come to the third kind of attitude. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái loại thái độ thứ ba của việc giải quyết vấn đề. You have come to a point where the most fun is that you go look for problems and eat them up with joy. Bạn đi đến cái điểm mà ở đó là cái niềm vui nhất khi mà bạn bắt đầu đi tìm kiếm vấn đề và nuốt chửng chúng một cách vui vẻ. You have this kind of a hunger to fight problems. Bạn có một cái loại cảm giác khao khát chiến đấu với các vấn đề. As we know that life is full of problems. Và các bạn chúng ta đều biết cuộc đời là đầy những vấn đề. But you have a choice. Nhưng bạn có sự chọn lựa. You can choose to spend your time whining all day about the problems. Bạn có thể chọn là mình dành toàn bộ thời gian của mình để than vãn suốt cả ngày về những vấn đề. Or you can choose to attack them with a big smile and joy. Hoặc là bạn có thể chọn tấn công cái vấn đề với một nụ cười tươi và niềm vui. I want to share with you a recent story. Tôi muốn chia sẻ với các bạn một cái câu chuyện gần đây. Geshe Michael was writing this DCI advanced level manual, problem solving masterpiece. Geshe Michael lúc đó là đang viết cái tài liệu DCI cấp độ 1 nâng cao kiệt tác giải quyết vấn đề. And I was assigned to teach this life tool 10. Và tôi được chỉ định để dạy công cụ cuộc sống số 10. Not surprisingly, a lot of problems happen to our projects. Và cũng không có gì ngạc nhiên rất là nhiều cái vấn đề nó đã xảy đến những cái dự án của chúng tôi. Like right now, Geshe Michael and other teachers like Stanley and Jamie, they are all laughing in our studio. Bây giờ trong cái studio thì Geshe Michael, các giáo viên khác Stanley, JB là đang cười phá lên. Because we have the experience that every time Geshe Michael teaches certain subject, certain things will happen to us. Bởi vì chúng tôi đều có trải nghiệm này mỗi lần mà Geshe Michael mà dạy một cái chủ đề nào đó thì sẽ có rất là nhiều cái chuyện nó xảy đến với chúng tôi. Some problem happened to one of our project, Pure Gold Translation Project. Và có một số cái vấn đề đã xảy ra với một trong những dự án của chúng tôi là cái dự án phiên dịch Pure Gold. It was about talent issue. Nó liên quan đến vấn đề tài năng. And then I decided, okay, since I'm teaching this life tool, I'm going to apply it to address it. Và tôi đã quyết định là bây giờ bởi vì mình đang dạy cái công cụ cuộc sống này thì đó là mình sẽ quyết định là mình áp dụng nó, nhận diện nó. So what happened was that I didn't sit there whining. Và chuyện xảy ra là tôi đã không ngồi đó để than vãn. I proactively address it. Và tôi chủ động nhận diện cái đối mặt với vấn đề.
right now I'm in Sedona, so there's 15 hours time difference with Beijing time. Hiện tại á, là tôi đang ở Sedona, là nó chênh lệch múi giờ 15 tiếng đồng hồ với lại giờ của Bắc Kinh. So I stay up a few nights to have a phone call with my team in China. Và tôi đã thức suốt cả đêm luôn để mà có một cái cuộc gọi điện thoại luôn với đội của tôi ở Trung Quốc. And then interesting thing happened. Và rồi luôn có những cái điều thú vị nó đã xảy ra. I got inspired by the spirit of young Ali. Tôi được truyền cảm hứng bởi tinh thần của chàng Ali trẻ tuổi. And then many creative ideas come. Và rất là nhiều cái ý tưởng sáng tạo nó đến xuất hiện. And then one night I remember, because I decided to fight with the problem with joy. Và trong một đêm tôi còn nhớ không, bởi vì tôi đã ra quyết định là mình phải chiến đấu với vấn đề với niềm vui. I still remember I was driving to college. Tôi còn nhớ là lúc đó là tôi đang lái xe đến trường đại học. In the car I told Stanley. Và trong xe hơi tôi nói với Stanley. I'm going to be like a pickle warrior to fix this pure gold translation issue. Tôi sẽ trở thành một chiến binh công để mà khắc phục những cái vấn đề phiên dịch của Pure Gold. And that day when we came back home that night. Và trong ngày hôm đó, khi chúng tôi quay trở về nhà vào buổi tối muộn, many creative ideas occurred to me. Và có nhiều cái ý tưởng sáng tạo nó đã đến với tôi. And I stayed up whole night till 5 a.m. the next morning. Và tôi đã thức suốt cả đêm luôn cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau. I wrote down all those creative ideas about how to improve the project. Và tôi đã viết ra tất cả những cái ý tưởng sáng tạo về cái việc làm thế nào để cải thiện cái dự án của chúng tôi. It was over 20 pages. Và nó mất viết ra hơn 20 trang. I should have brought it with me. It is at home. Tôi lẽ ra tôi mình mang nó đến đây nhưng mà tôi đã để ở nhà rồi. And then that night, also that early morning, two things was born. Và trong cái buổi sáng hôm đó, là có hai cái điều được sinh ra. I come out with a brand new special talent training project for Pure Gold. Tôi đã đưa ra cái dự án đào tạo tài năng đặc biệt hoàn toàn mới cho Pure Gold. The second thing is that I have an idea to set up a new company to solve that problem. Điều thứ hai là tôi có ý tưởng thành lập một công ty mới để giải quyết vấn đề đó. So this not only can solve the current and future problems. Và cái điều này nó không chỉ giải quyết cái vấn đề của hiện tại và tương lai. This new project and this new company will also help me and Stanley help Pure Gold to prevent many future problems. Và dự án mới này, công ty mới này nó cũng sẽ giúp tôi và Stanley giúp cho Pure Gold ngăn ngừa những cái vấn đề của tương lai. So even though I didn't sleep for whole night, cho dù là tôi đã không ngủ suốt cả đêm, but I felt very good. Nhưng mà tôi cảm thấy rất là tuyệt, rất khỏe. I felt that a sense of joy. Tôi cảm nhận được cái cảm giác vui sướng. And also sense of power over my life. Tôi cũng có cảm giác về sức mạnh của cuộc đời tôi. I think that is the inspiration I got from this particular life too. Và tôi nghĩ là đó là cái nguồn cảm hứng mà tôi nhận được từ cái công cụ cuộc sống đặc biệt này. I got to have a taste of what it is like to fight problems with joy. Tôi đã nếm trải cái cảm giác vui vẻ khi mà phải chiến đấu với vấn đề là như thế nào. And in the early morning, và trong buổi sáng sớm đó hôm đó, I felt that not only two things were born. Tôi cảm thấy là không chỉ là hai điều nó được tạo ra, sinh ra. I felt that I myself at that moment was a new pickle warrior. Và mà tôi còn cảm thấy là chính mình nó vào cái khoảnh khắc đó trở thành một chiến binh công mới. So the third thing is that a new pickle warrior was born. Điều đầu tiên đó
công là một chiến binh công mới được sinh ra. I hope that we can all work together Và tôi hy vọng là tất cả chúng tôi có thể làm việc cùng với and nhau learn to apply all these three kinds of attitudes in our life. và học cái cách mà mình áp dụng tất cả những ba cái thái độ này trong cuộc đời của chúng ta. It is not like common human reaction at all. Tôi nghĩ rằng cái môn nó không giống như cái phản ứng thông thường của con người. Actually, it is not human at all. Thật ra nó không phải con người tí nào. But because I was studying the manual, I was assigned to teach this life tool. Bởi vì là tôi đã nghiên cứu cái tài liệu, tôi được chỉ định dạy cái công cụ cuộc sống này. I decided to give it a try. Tôi đã quyết định là mình phải thử. And I had that taste. Và tôi đã nếm được cái hương vị đó. Personally, I want to keep working on it, keep trying. Mà cá nhân tôi thì tiếp tục làm việc về cái việc này và tiếp tục nỗ lực. Keep practicing to use this life tool. Tiếp tục thực hành cái cách mà sử dụng cái công cụ cuộc sống này. Till one day, cho đến một ngày, I could be a master of it. tôi có thể trở thành một bậc thầy về cái công cụ này. And I believe you and I, we can all do it. Tôi tin rằng là bạn và tôi, chúng ta có thể làm được điều đó. So that's why I want to share with you today. Đó là lý do tại sao mà tôi muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. I guess we are all looking forward to the fourth kind of attitude. Và tôi đoán là tất cả chúng ta đều đang trông chờ đến cái loại thái độ thứ tư. Now I would like to introduce my colleague, the next speaker. Bây giờ tôi muốn giới thiệu cái người đồng nghiệp tiếp theo, diễn giả tiếp theo của chúng ta, John Foley. John Foley. Thank you. Xin cảm ơn. Thank you, Geshe-la, and everybody. I am deeply glad to be here. Cảm ơn Gacy và cảm ơn các bạn. Tôi thật sự vui mừng khi có mặt ở đây. I want to talk to you about stepping up to problems. Tôi muốn nói về cái việc mà chúng ta bước lên đến vấn đề, bước tiến về phía vấn đề. Not only leaning in, but being like Muhammad Ali. Không chỉ là để mà mình học hỏi mà chúng ta còn phải giống như là Muhammad Ali. Having that confidence and that duty to attack the world's toughest problems. Và có một cái sự tự tin, cái trách nhiệm để mà mình tấn công vào những cái vấn đề khó khăn nhất trên thế giới. It's a feeling that comes from practice, deep, hard work. Đó là một cái cảm giác mà nó đến từ cái việc thực hành và một cái nỗ lực làm việc chăm chỉ, sâu sắc. And it comes from the confidence of having the techniques, the attitude, and the tools of DCI. Và nó đến từ một cái sự tự tin là mình đã có được cái kỹ thuật, có thái độ và có những cái công cụ của DCI. So this attitude of stepping up, leaning in, and attacking like a peacock warrior. Và cái thái độ này là mình bước lên trên và mình tiến về phía trước và mình tấn công cái vấn đề giống như là một chiến binh công. It's a feeling of strength and confidence. Là một cái cảm giác của sức mạnh và tự tin. I'll give you an example in my past career. Tôi sẽ cho bạn một cái ví dụ về cái nghề nghiệp trong quá khứ của tôi. When I used to fly jets off of aircraft carriers. Tôi từng lái máy bay phản lực của hàng không mẫu hạm. This is a picture of me launching off the carrier. Đây là cái tấm hình mà tôi cất cánh, lái máy bay cất cánh một tàu bay. You go from 0 to 300 kilometers per hour in 1.8 seconds. Bạn phải lái từ 0 đến 300 km/h chỉ trong vòng 1,8 giây. You see me being launched off to go and challenge a problem.
các bạn sẽ thấy tôi Bôn là đi và thách thức vấn đề. And while it can be scary, you are filled with confidence and vigor. Và nó có thể là sợ hãi và bạn sẽ có được một cái sự tự tin và sự mạnh mẽ, bạn sẽ cảm thấy điều đó. And you're sent to go after the world's toughest Và problems. bạn phải thiết lập cái chủ đích là mình bắt đầu giải quyết những vấn đề khó khăn nhất của thế giới. See, your job is to protect others, not just yourself. Và mình phải nhìn thấy công việc của mình là để bảo vệ người khác chứ không chỉ bảo vệ chính mình. And this is a picture of me leading leaders as we attack problems. Và đấy đang dẫn dắt những nhà lãnh đạo khi mà chúng tôi tấn công vấn đề. In fact, at the very top, you will see me in my airplane. Và thực tế các bạn nhìn ở phía trên đó, là các bạn sẽ thấy tôi ở trong cái máy bay của tôi. I always wanted to be the tip of the spear. Tôi luôn luôn muốn mình trở thành cái đầu của cái ngọn giáo, cái mũi nhọn của ngọn giáo. To be that molecule that is joyfully going after the world's toughest problems. Mình trở thành một cái phân tử đó, tức là mình gọi là một cách có một cái niềm vui, mình chạy đuổi theo những vấn đề khó khăn nhất của thế giới. And it's a feeling of duty, one that you have to act. Và cái cảm giác mà trách nhiệm cái cảm giác mà bạn phải hành động. And here's a picture of me when I was a blue angel. Và đây là cái tấm ảnh mà khi tôi còn là một thiên thần xanh, phi công thiên thần xanh. As a blue angel, we were ambassadors of goodwill. Và là một thiên thần xanh, chúng tôi là đại sứ của thiện chí. Our job was to inspire others to solve and conquer their dreams. Thì công việc của chúng tôi là truyền cảm hứng cho người khác, giải quyết và chinh phục giấc mơ của mình. Here I am coming at my teammate at over 1,000 kilometers per hour. Ở trong tấm hình này là tôi đang bay lại gần cái đồng đội của tôi với tốc độ là hơn 1.000 km/h. You see, we both are running towards the challenge, towards the problem. Bạn thấy là cả hai chúng tôi cũng đang lao tới hướng về thách thức, hướng về vấn đề. And we're doing it with joy and excitement. Và chúng tôi làm điều đó với niềm vui và cái sự phấn khích, hào hứng. So now that we've gone through Life Tool 10, và bây giờ chúng ta đang đi đến cái công cụ cuộc sống số 10. And we're learning how to step up to the world's greatest problems. Và chúng ta học cái cách làm thế nào để mà mình bước lên trên những cái vấn đề, đến những cái vấn đề mà lớn nhất trên thế giới. You see, it's not enough just to conquer your challenges or your problems. Thì bạn thấy rằng đó cái việc mà mình chinh phục những thách thức của mình hay vấn đề của mình là cũng chưa đủ. You have to be that warrior, that peacock warrior who wants to. Và bạn muốn làm cái người chiến binh công đó, cái người mà mong muốn. And enjoys solving the toughest challenges. Tận hưởng là cái việc mà giải quyết những thách thức mà khó khăn nhất. And you go in with confidence that you have the techniques. Và bạn bước vào cái trận chiến với một cái sự tự tin là bạn đã có kỹ thuật. The attitude of stepping up and the duty to protect. Và cái thái độ là mình bước lên và cái trách nhiệm là mình phải bảo vệ. And the tools to serve all humanity. Và những cái công cụ để mà phục vụ nhân loại, toàn bộ nhân loại. A simple example is if you were to see a mugger hurting a lady. Một cái ví dụ đơn giản, nếu bạn nhìn thấy một cái người coi là giống như người nào đó mà đang gây tổn thương cho một người phụ nữ. With the tools and confidence of Muhammad Ali. Và với những cái công cụ và một cái sự tự tin của Muhammad Ali. With the tools and confidence of a blue angel.
với những cái công cụ và sự tự tin của một thiên thần xanh, with the tools and confidence of DCI. với những công cụ và sự tự tin của DCI, You step up and you protect that lady. và bạn tiến tới, bước tới và bạn bảo vệ cái người phụ nữ đó. There's actually no hesitation Thực sự là không có một cái sự ngại ngần nào, because your seeds ripen as this is what you're meant to do. bởi vì bạn nhìn thấy 4 cái điều này nó giống thể là đó là cái điều mà bạn cần phải làm. So let's go after the big problems in life. Và chúng ta hãy cùng theo đuổi những vấn đề lớn trong cuộc đời của mình. We learned in Life Tool 2 Chúng ta đã học trong cái công cụ cuộc sống số 2 about entropy, where chaos, things naturally fall apart. về cái sự hỗn loạn, nơi mà cái sự gọi là rối loạn, mọi thứ tự nhiên nó sẽ bị tan vỡ. So that's where we need to focus our beautiful energy. Thì đó là lúc mà chúng ta cần phải tập trung cái năng lượng tuyệt vời của mình. For it is natural for things to fall apart, like our finances. Cho những cái thứ mà tự nhiên nó sẽ tan vỡ như là tài chính của chúng ta. It's natural for relationships to fall apart. Cho những thứ như là mối quan hệ của chúng ta tự nhiên tan vỡ. It's natural for our health to fall apart. Cho những cái sức khỏe của chúng ta mà tự nhiên nó suy sụp. And it's natural for our own minds to start to fall apart. Và là cho cái tâm trí của chúng ta cũng tự nhiên suy kém đi. But now we have the tools and the right attitudes. Nhưng bây giờ chúng ta đã có công cụ và có cái thái độ đúng. To step up and attack those great problems. Để mà chúng ta có thể là tiến lên và chúng ta tấn công những vấn đề lớn. So you are the warriors. Bạn là một chiến binh. Continue to see any challenge or problem Tiếp tục nhìn thấy những thách thức và vấn đề as an opportunity, not a threat. như là một cái cơ hội chứ không phải là nỗi sợ hãi, kinh sợ. To look forward and actually to launch into the toughest challenges the world has. Thì mà chúng ta nhìn về phía trước và thực sự vượt qua những cái thách thức khó khăn nhất mà thế giới có. And remember, with every problem that you solve, và hãy nhớ rằng là mỗi một vấn đề mà bạn giải quyết được using these techniques and tools of DCI, bằng cách sử dụng những cái kỹ thuật và công cụ của DCI, your courage grows and your strength grows. thì sự dũng cảm của bạn bắt đầu phát triển, cái sức mạnh của bạn tăng trưởng. You become like Muhammad Ali, standing over the biggest problems. Thì bạn sẽ trở thành giống như là Muhammad Ali đứng lên trên cái vấn đề lớn nhất của mình. You become like an angel, flying towards the biggest challenges. Bạn trở thành giống như một thiên thần đang bay hướng về những cái thách thức lớn nhất. And you do it with confidence and joy in your heart. Và bạn sẽ làm điều đó với cái sự tự tin và niềm vui trong trái tim của mình. It is the perfect example of joyful effort. Đây là một cái ví dụ hoàn hảo của cái nỗ lực vui vẻ. So be grateful and continue to challenge the world's toughest problems. Vì vậy hãy biết ơn và hãy tiếp tục thách thức những vấn đề khó khăn nhất của thế giới. Use these tools to help others. Hãy sử dụng những công cụ này để giúp đỡ người khác. With overcoming entropy. Để mà vượt qua cái sự hỗn loạn. For overcoming challenges with finances and health. Và để vượt qua những cái thách thức về tài chính và sức khỏe.
for overcoming challenges in relationships and our own thought processes. Và để vượt qua những cái thách thức về trong mối quan hệ và cũng như là tiến trình suy nghĩ của chính chúng ta. And approaching with an attitude of joy and stepping up to every problem. Và chúng ta tiếp cận với một cái thái độ vui vẻ, vững bước trước mọi vấn đề. And now Peter is going to take us even further. Và bây giờ đến Peter sẽ đưa chúng ta đi xa hơn, sâu hơn. Thank you. Xin cảm ơn các bạn. Thank you, John, Ellison, and Geshe-la for amazing presentations. Cảm ơn John, Ellison và Geshe-la về những bài thuyết trình rất là tuyệt vời. It's always a beautiful challenge to talk with these three unbelievable speakers. Thật sự khi nói chuyện với ba diễn giả mà gọi là khó tin này luôn thì đó là một thách thức tuyệt vời đối với tôi. And very enjoyable. Và rất là tận hưởng. Honestly, when I heard that I'm supposed to talk about this life tool, Trung thực mà nói, khi lần đầu tiên tôi nghe nói là tôi phải nói về công cụ này and about that part of this life tool, và về cái phần ở trong cái công cụ này, I was freaking out a little bit. và tôi hơi lăn tăn. What, Geshe-la? We're supposed to love problems and then even start to take on the problems of other people? Cái gì gây si? Chúng ta phải cười vào vấn đề và thậm chí là chúng ta phải nhận cái vấn đề của người khác à? And it's funny, a little bit like Ellison said. Và có một điều khá là thú vị, giống như là Ellison nói. When I heard that I'm preparing for this life tool, khi tôi nghe rằng là tôi phải chuẩn bị cho cái công cụ cuộc sống này, we already had a lot of problems. chúng tôi đã có rất là nhiều vấn đề. Like there are 10 different programs going on, DCI, ACI, and so on. Ví dụ như là 10 cái chương trình khác nhau đang diễn ra, DCI, ACI, vân vân. We also decided to move to Russia, which is a problem in its own. Và chúng tôi đã quyết định là sẽ quay trở về Nga. Đó là bản thân nó cũng là một And vấn so đề. I remember I was helping, we had to sell our furniture. Và tôi còn nhớ bốn là chúng tôi phải bán đồ đạc. And we was carrying down a big cupboard or the stairs and put it onto a car. Và khi mà tôi khiêng một cái tủ lớn đi từ cầu thang xuống và đưa nó vào xe hơi. And it slipped out of my hands, fell on the car, and it broke a little bit. Và nó đã bị trượt ra khỏi tay tôi, nó rơi vào xe hơi và nó bị bể một chút. And at that moment, I was thinking, Geshe-la, really, you want me to have more problems? I'm already kind of at my Vào khoảnh edge. khắc đó tôi đã nghĩ rằng là Geshe-la, thật sự thầy muốn tôi có thêm nhiều vấn đề à? Tôi đã ở đó đến cái ngưỡng của mình rồi. And you even want me to explain it to other people, like how's that going to happen? Và thậm chí là thầy còn muốn tôi phải giải thích cho người khác là cái chuyện đó nó sẽ xảy ra nó như thế nào. Then something funny happened. I remembered when I was a kid. Và một cái điều thú vị đã xảy ra, tôi còn nhớ là lúc mà tôi còn nhỏ. My mom told me Mẹ tôi đã dạy tôi that in the Jewish tradition there's apparently a prayer that goes something like that. và trong cái truyền thống mà của người Do Thái là nó có một cái lời cầu nguyện nó như thế này. Oh Lord, have you forgotten about me? Ôi Chúa ơi, Chúa đã quên con rồi sao? Why don't you send me more problems? Don't you have faith in me? Tại sao Chúa không gửi cho con thêm nhiều vấn đề nữa? Chúa không có niềm tin ở con And à? I remember thinking at that time, this is ridiculous. Why would you ask the universe for more problems? Và tôi còn nhớ là vào cái thời điểm đó tôi thấy là sao cái việc này nó kỳ cục vậy? Tại sao mình lại yêu cầu vũ trụ gửi cho mình thêm nhiều vấn đề? But then now, when I prepared for this tool, I thought, well, if my mom and Geshe-la actually say the same thing, maybe you try to figure it out. Và bây giờ khi tôi chuẩn bị cho công cụ cuộc sống này, tôi nghĩ rằng nếu mà mẹ mình và cái Michael nói giống nhau thì có lẽ là mình nên nỗ lực tìm khám phá And nó. so let's think back together when we were children. Và bây giờ chúng ta hãy nghĩ lại về cái lúc mà chúng ta còn nhỏ. When we started to learn to walk, Khi mà chúng ta bắt đầu tập đi, then to talk, rồi tập nói, to read, to write. tập đọc, tập viết. Were those things problems or were they coming easily for you? Thì những cái vấn đề này nó ở đâu, nó đến dễ dàng với bạn không? Probably we all forgot it, happily, but I think it's a big challenge to start to walk. Và dĩ nhiên chúng ta quên nhiều thứ, nhưng mà thật sự đây là một cái thách thức. Tôi nghĩ đây là một thách thức lớn khi mà chúng ta bắt đầu tập đi.
I mean, watch a baby who's trying to start to walk. How many times do they fall down? Oh my. Tôi ý tôi là khi mình quan sát một đứa trẻ nó đang cố gắng tập đi á, thì nó té ngã bao nhiêu lần. I'm trying to learn Russian right now. I tell you, it's not a catwalk. It's not easy. Tôi đang cố gắng học tiếng Nga và tôi nói với bạn nó không dễ dàng chút nào. And there are a lot of problems. Và tôi có rất là nhiều vấn đề. Same with reading and writing, right? I mean, we spent years in school to get good at that. Và cũng giống như cái việc đọc và viết, chúng ta dành rất là nhiều năm ở trường để mà giỏi về cái việc đó. Now I have a very important question to you. Và bây giờ tôi có một cái câu hỏi quan trọng dành cho bạn. Right now, ngay bây giờ, if you're healthy and everything is good, is it difficult for you to walk, to talk, to read and write? Thì nếu bây giờ bạn khỏe mạnh và mọi thứ đã đang tốt đẹp, thì liệu cái việc mà bạn đi, bạn nói, bạn đọc, bạn viết nó có khó hay không? No, right? I mean, that's what we're doing all the time. Không, phải không? Ý tôi là chúng ta luôn làm việc đó mà. It's probably some of the most joyful experiences that we have in our lives because we can do those things. Đây có lẽ là một trong những cái trải nghiệm mà rất là vui nhất mà chúng ta có trong cuộc đời của mình, bởi vì mình có thể làm được cái việc này. Still, remember, it was an enormous challenge to learn each and every one of those qualities that we can do now. Hãy nhớ môn là thật sự nó là một cái thách thức rất là lớn khi mà chúng ta học từng cái kỹ năng này. So I want to give you another thought, which is really important, I think. Và tôi muốn cho bạn một cái suy nghĩ khác. Môn này là đấy là điều quan trọng. Can we really call these problems that we had when we learned all these things? Thì liệu chúng ta có gọi đây là vấn đề khi mà chúng ta cố gắng mà học những cái kỹ năng này không? Can we call them problems today? Ngày nay chúng ta có gọi đó là vấn đề hay không? I have difficulties with calling them problems, although I know I saw them like that before. Và tôi có cái khó khăn với cái việc mà mình gọi đó là vấn đề, và tôi biết rằng là mình thấy chúng và đã từng thấy chúng như vậy trước đó. What are we doing actually in this whole amazing, beautiful, advanced level 1? Và những gì mà chúng ta đang làm á, thực sự là trong toàn bộ cấp độ nâng cao tuyệt vời này á. What's our topic? Chủ đề của chúng ta là gì? Our topic is not learning to walk, to talk, to read and write, right? Chủ đề của chúng ta là không phải là học đi, học nói, học đọc, học viết, phải không? Our topic is to learn how to get rid of the mothership of all problems. Mà chủ đề của chúng ta là học cái cách mà làm sao để thoát khỏi tất cả, tức là con tàu mẹ của mọi vấn đề. Mọi vấn đề. Which is, I would define it as that feeling that there are problems out there. Và tôi muốn định nghĩa đó là cái cảm giác rằng là vấn đề ở bên ngoài kia which are difficult, mà nó khó khăn á. They have a good chance that there's a good chance that we cannot solve them. Thì cũng có một cái cơ hội tốt là chúng ta không thể nào giải quyết được chúng. And then in general, there is a chance that we can fail with what we're doing in life. Và nói chung là nó cũng có một cái cơ hội là chúng ta có thể thất bại với những cái gì mà chúng ta đang làm trong cuộc đời. And because of that attitude, of that Và bởi vì với cái thái độ đó idea in our being, và cái ý tưởng về cái bản thể của chúng ta, we are avoiding to stop the problems that we have. chúng ta đang né tránh cái việc mà gọi là chặn chấm dứt mọi vấn đề mà chúng ta đang có. And it's not just our individual problem, it's the common enemy of every person in this world. Và nó không chỉ là những cái vấn đề cá nhân của chúng ta, mà nó là một cái kẻ thù chung của mỗi một người trên thế giới này, của mọi người. And our goal is to overcome that. Và cái mục tiêu của chúng ta là phải vượt qua điều này. So what if? Như vậy thì điều gì sẽ xảy ra? If we can learn to enjoy overcoming this mothership of all problems. Nếu chúng ta có thể là học được cái cách mà mình tận hưởng cái việc mà vượt qua được nguồn gốc của mọi vấn đề. Which is rooted in seeing the world incorrectly. Mà nó bắt nguồn từ cái việc là mình nhìn cái thế giới nó không chính xác. I believe that just like with the walking, talking, reading and writing. Và tôi tin rằng nó cũng giống như cái việc mà mình tập đi, tập nói, tập đọc, tập viết. When we have succeeded, khi mà chúng ta đã thành công rồi á, we will look back. Chúng ta sẽ nhìn lại. And think, actually, those were not really problems. Và chúng ta sẽ nghĩ là thực sự đó cũng không phải là một vấn đề, những vấn đề thực sự
I wouldn't even want to call them their opportunities. Và thậm chí là tôi cũng không muốn gọi đó là những cái cơ hội. Because opportunities is just a made up word, a word that it got a make up, which is still a problem. Và bởi vì cơ hội cũng chỉ là một cái từ mà được tạo ra, và bạn biết là một cái từ mà nó được tạo ra thì nó vẫn là một vấn đề. I believe when we overcome this mothership of all problems, Tôi tin rằng khi chúng ta có thể vượt qua được tất cả mọi nguồn gốc của một vấn đề, that the world is not coming from us. Rằng là cái thế giới nó không đến từ mình. And therefore also not wanting to help everyone to solve their problems. Và vì vậy mà mình không muốn giúp đỡ người khác để giải quyết vấn đề của họ. When we overcome that challenge, we will have a completely new perception of what's going on. Và khi chúng ta có thể vượt qua những cái thách thức này, chúng ta sẽ có một cái nhận thức mới hoàn toàn về những gì đang diễn ra. And the word problem will lose its meaning completely. It will be a different idea. Và trong những vấn đề mà trên thế giới này, nó sẽ mất đi cái ý nghĩa của nó hoàn toàn, nó sẽ là hoàn toàn là một ý tưởng mới. So maybe my mom and Casey Michael are right. Và có thể là mẹ tôi và Casey Michael là đúng. Maybe it's right that especially as DCI students, Có lẽ là nó là đúng, đặc biệt là khi mà mình là một học viên DCI. We should intentionally increase our capacity and joy for problems. Và chúng ta nên có cái chủ đích, đó là mình tăng cái năng lực của mình lên, mình tận hưởng cái vấn đề. Oops, I said problem again. I don't know the new word yet, okay? Tôi lại dùng cái từ vấn đề nữa. Tôi chưa biết cái từ mới là gì. But I believe when we have broken through and managed to take on the problems of everyone. Nhưng mà tôi tin rằng là nếu chúng ta có thể là vượt ngưỡng và chúng ta có thể nhận cái vấn đề của mọi người của người khác. We will look back Và chúng ta nhìn lại and only see joy. và chỉ thấy niềm vui. So let's start trying that already now and today. Và chúng ta hãy bắt đầu nỗ lực những gì mà chúng ta đã biết trong ngày hôm nay. Even when the cupboard falls down at the last step on the car. Ngay cả khi mà cái tủ nó bị rơi xuống ở cái bậc thang cuối cùng, nó rơi vào xe hơi. Or whatever else might happen to you right now. Hoặc là bất kỳ một cái điều gì mà nó đang xảy ra với bạn ngay bây giờ. I want to leave you with another quote from Muhammad Ali, who is a fascinating individual. Và tôi muốn để lại cho bạn một cái câu trích dẫn từ Muhammad Ali, một cái người cá nhân rất là tuyệt vời. And with that, I want to hand over to Geshe Michael also. Sau đó là tôi muốn chuyển giao cái phần tiếp theo cho Geshe Michael. So this is what Muhammad Ali said, and apparently he heard it from Jesse Jackson. Và đây là những gì mà Muhammad Ali đã nói. If my mind can conceive it, nếu như tâm trí tôi có thể hình dung được nó, if my heart can believe it, nếu trái tim tôi có thể tin vào điều đó, then I can achieve it. thì tôi có thể đạt được nó. Thank you so much. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thanks, Peter, for your presentation. Cảm ơn Peter cho cái phần trình bày của bạn. I really, really love this idea of Muhammad Ali. Tôi thật sự yêu thích cái ý tưởng này của Muhammad Ali. And think like him. Và suy nghĩ như anh ấy. And it's so unusual for us. Và đối với chúng ta thì nó hơi khác thường. Oh, look, a problem. Oh, good, I can find it, you know. Nhìn kia vấn đề. Tốt quá, mình có thể thấy được nó rồi. Then your whole life would change if you have this attitude. Và như vậy toàn bộ cuộc đời của bạn nó sẽ thay đổi nếu bạn có được thái độ này. And I've personally been trying to do this lately. Và cá nhân tôi cũng nỗ lực làm cái điều này gần đây. When I get a new problem, I just like try to be excited and say, yeah, come on, let's fight. Khi tôi có một vấn đề mới thì tôi sẽ cố gắng phấn khích với bạn nói rằng yeah, tốt quá, chúng ta hãy chiến đấu. And there's an ancient author named Shantideva. Và có một tác giả cổ xưa tên là Shantideva. He said if you can develop this attitude, come on, I want more problems. Ông ấy nói rằng nếu bạn có thể là phát triển cái thái độ này, thôi nào tôi muốn có thêm vấn đề. A very strange thing will happen. Thì cái điều rất kỳ lạ sẽ xảy ra. You make so many good seeds fighting your problems that you get less and less problems, and then you get a problem shortage in your life. Và bạn sẽ tạo ra những cái hạt giống tốt đến nỗi mà trong cái việc chiến đấu với vấn đề thì bạn sẽ có ít hơn vấn đề hơn, và khi đó bạn sẽ gặp cái tình huống là bạn thiếu hụt vấn đề trong cuộc đời của bạn. If you keep fighting your problems happily,
nếu bạn tiếp tục chiến đấu với các vấn đề một cách vui vẻ, they will get less and less. thì những vấn đề nó sẽ từ từ càng ngày càng ít đi. Then pretty soon you're like, there's nobody to fight. Và chẳng mấy chốc thì nó sẽ giống như là chẳng có ai để mà chiến đấu nữa. And at that point, you have to look to other people to get extra problems from them. Can I borrow your problem? Và thì vào cái thời điểm đó bạn bắt đầu đi tìm kiếm người khác đó Bôn, để mà mình xin cái vấn đề khác từ họ. Bôn, tôi có thể mượn vấn đề của bạn được không? And you start helping other people to solve their problems. Và bạn sẽ bắt đầu giúp đỡ. I just imagine Muhammad Ali sometimes when he's walking in the street. Tôi chỉ hình dung Muhammad Ali đôi khi mà khi anh ấy bước trên cái đường phố. And if he sees there's some bad guy hurting some little lady, for example. Và nếu như anh ta nhìn thấy những anh chàng xấu mà đang làm tổn thương những người phụ nữ nhỏ bé, ví dụ. Then if I'm Muhammad Ali, I feel like, let's help this lady. Và nếu tôi là Muhammad Ali, tôi sẽ có cái cảm giác là mình phải giúp người phụ nữ này. So in the next live tour, we'll talk more about looking for new problems that other people have that I can solve. Và trong công cụ cuộc sống tiếp theo, chúng ta sẽ nói về cái việc là mình đi tìm kiếm những vấn đề mới mà người khác có, mà mình có thể giải quyết được cho họ. Then our three excellent teachers today. Và cho 3 cái người giáo viên tuyệt vời của chúng ta ngày hôm nay. Each of them have large organizations. Each of them is teaching many, many classes. Mỗi người có cái tổ chức lớn và mỗi người lại dạy những cái chương trình, những cái lớp học khác nhau. And I'd like to show you some QR codes about their upcoming events. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn cái mã QR về những cái chương trình và sự kiện sắp tới của họ. Personally, I really enjoy going to learn as a student at their events. Đầu tiên đó là tôi thực sự là tận hưởng trở thành học trò của họ trong những cái sự kiện của họ. So the first one I'd like to show you is this China Soft Power Classic Soft Power Program by Allison Joel. Và chương trình đầu tiên tôi muốn chia sẻ với các bạn là quyền lực mềm Trung Hoa, quyền lực mềm kinh điển, chương trình của Allison Joel. You can see the QR code here. Bạn có thể nhìn thấy cái mã QR ở đây. This is a very exciting program. Đây là một chương trình rất là thú vị. It's an 18-month training. Một chương trình đào tạo kéo dài 18 tháng. And it's for successful business people. Và nó dành cho những người kinh doanh thành công. To make their success even more by learning the ancient classics. Thì có thể làm cho cái sự thành công của họ nhiều hơn nữa bằng cách là học về những cái kinh điển cổ xưa. John Foley is also giving programs almost every day. Và John Foley cũng gọi là có những chương trình thuyết trình hầu như là mỗi ngày. I'm going to show you his QR code here. Tôi cho các bạn xem cái mã QR của anh ấy ở đây. And just imagine that you can sit online and have a class. Và hãy tưởng tượng bạn có thể ngồi trên mạng và bạn có lớp học. With maybe the most famous pilot in the world. Với cái người mà phi công nổi tiếng nhất thế giới. Who is also an incredible business person and business teacher. Và cũng là đồng thời là một nhà kinh doanh gọi là không thể nào tin được và là một giáo viên kinh Peter doanh. Myrtle has a new program that you can attend. Và Peter Myrtle cũng có một chương trình mới mà bạn có thể tham dự. You can see his QR code here. Bạn có thể thấy cái mã QR của anh ấy ở đây. And it's a new YouTube channel. Và cái kênh YouTube mới của anh ấy. It's called Meditate with Peter. Được gọi là cùng thiền định cùng Peter. And it says we are the final link in an ancient chain of meditators. Và chúng ta có thể nói đó là cái link cuối cùng của trong cái chuỗi những người thiền định, những nhà thiền sư. And I know Peter very well. He's a great meditator. Và tôi biết rõ Peter anh ấy là một cái thiền sinh rất là tuyệt vời. So I hope you can attend his meditation channel on YouTube. Tôi hy vọng là bạn có thể tham dự cái kênh thiền định của anh ấy trên YouTube. And also I'll show you here the QR code for the Gold Club. Và tôi cũng chia sẻ với các bạn mã QR của câu lạc bộ Gold Club. Which is a great community of people studying the ancient wisdom. Đây là một cái cộng đồng rất là tuyệt vời của những người mà đang học về cái trí tuệ cổ xưa. And helping to save it in the world. You can join.
và giúp đỡ Bôn cứu những cái tác phẩm cổ xưa trên thế giới mà bạn có thể tham dự. So thank you, three teachers. Cảm ơn ba giáo viên. It's a real pleasure to teach with you today. Thật là một cái niềm vui để được dạy cùng với các bạn ngày hôm nay. I always learn a lot from you. I try to listen closely and learn. Tôi cũng học được rất là nhiều từ các bạn. Tôi cũng cố gắng lắng nghe cẩn thận và học hỏi. I hope you live long lives. I hope you teach for a long time. Và tôi hy vọng các bạn sống lâu, các bạn có thể dạy lâu. And thank you for agreeing to teach with me today. Và cảm ơn các bạn đã đồng ý dạy với tôi ngày hôm nay. See you guys for the next life tour. Hẹn gặp lại các bạn trong công cụ cuộc sống tiếp theo. Hi, welcome to Life Tool number 11 in Advanced Level number 1. Xin chào mừng các bạn đến với công cụ cuộc sống số 11, cấp độ 1 nâng cao. And to really understand Life Tool number 11, we should go back and look at the last part of Life Tool number 10. Để thực sự hiểu được cái công cụ số 11 thì chúng ta phải quay trở lại và xem xét một phần cuối trong cái công cụ cuộc sống số 10. And I'm going to show you a picture of a boxing match. Và tôi sẽ cho các bạn xem lại cái tấm hình của cái trận đấu boxing Huyền Anh. And in this, this boxing match happened when I was younger. Trận đấu boxing này nó đã diễn ra khi tôi còn trẻ. We talked about it already in Life Tool number 10. Chúng ta đã đề cập đến cái trận đấu này trong công cụ cuộc sống số 10. And the first thing I have to say is, look, boxing is a bad thing. Điều đầu tiên mà tôi muốn nói là quyền Anh là một cái điều rất là tồi tệ. It's a bad custom and it hurts people. Nó là một cái phong tục rất là tệ và nó làm tổn thương người khác. The guy standing up here is probably the most famous boxer in history. Anh chàng đang đứng ở đây có lẽ là võ sĩ nổi tiếng nhất trong lịch sử. And actually his brain was damaged by boxing. Thực sự thì bộ não của anh ấy đã bị tổn thương do cái đấm bốc này. And when he became older, he had trouble talking clearly and things like that. Khi anh ấy lớn tuổi thì anh ấy gặp khó khăn trong cái việc nói chuyện rõ ràng hay là những cái việc tương tự. So I'd like to say clearly I don't support boxing, okay? Tôi muốn nói một cách rõ ràng ở đây là tôi không ủng hộ boxing, được không ạ? But the story behind this fight
which we talked about in Life Tool number 10. Nhưng mà cái câu chuyện đằng sau cái trận đấu này mà chúng ta đã nói trong câu cuộc sống số 10. I really want you to get the right feeling about this fight. Tôi thật sự muốn các bạn có được cái cảm giác đúng đắn về cái trận đấu này. The guy on the ground is the most powerful fighter in history before the guy standing up. Cái anh chàng võ sĩ đang nằm trên sàn á, là một cái người võ sĩ mà mạnh mẽ nhất trong lịch sử trước cái anh chàng mà đang đứng. At this time, he was the world's champion. Lần này á, anh ấy là nhà vô địch thế giới. When he fought with the world champion before him, khi anh ấy chiến đấu với một cái nhà vô địch thế giới mà trước anh ấy á, he knocked him out in just about 1 minute. anh ấy đã hạ gục cái anh chàng kia chỉ trong 1 phút. The people who paid to come to watch the fight, they were upset. Những người khán giả mà đã trả tiền để đến xem cái trận đấu thì họ bực bội. They pay unbelievable big money to watch 1 hour of boxing. Họ đã trả một cái số tiền lớn không thể tin được để xem một cái trận đấu boxing 1 giờ. And the guy on the ground here won the fight before this in 1 minute. The audience was upset because 59 minutes they have to go home. Cái anh chàng võ sĩ nằm trên sân thì chỉ chiến đấu trong vòng có 1 phút, khiến cho khán giả khó chịu vì 59 phút còn lại họ phải đi về nhà. Then came this young man. He's about 22 years old. His name is Muhammad Ali. Và rồi anh chàng trẻ tuổi xuất hiện. Anh ấy chỉ có 22 tuổi. Tên anh ấy là Muhammad Ali. Now the boxing is very popular for betting. In America, you make bets on the boxing. Hiện tại thì là cá cược trong quyền Anh rất là phổ biến ở Mỹ. Bạn có thể đặt cược vào quyền Anh. And they call odds, okay? So gang, they say that I will give you odds. It means the young man is supposed to lose. Thì Sukan họ gọi đó là tỷ lệ cược. Họ nói là tôi sẽ cung cấp cho bạn một tỷ lệ cược. Nó có nghĩa là anh chàng võ sĩ trẻ được cho là thua cuộc. And somebody else will say, I'll give you $10 if he wins the fight, and you only have to pay $1. Thì sẽ có một người nói rằng là tôi sẽ trả cho bạn 10 đô. Nếu anh ta mà thắng cái cuộc đấu thì bạn chỉ trả tôi 1 đô thôi. It means if you ask 10 experts who's going to win the fight, they will say 9 of them will say the young man is going to lose. Thì điều đó có nghĩa rằng nếu bạn hỏi 10 chuyên gia ai sẽ thắng trong trận đấu này thì 9 người trong số họ sẽ nói rằng người đàn ông trẻ sẽ thua cuộc. Then don't forget the meaning of those ropes, those 3 ropes behind him. Chúng ta đừng quên ý nghĩa của những cái sợi dây sàn. Có 3 cái sợi dây sàn ở sau lưng anh ấy. After you step into the rope, you cannot escape. You cannot get out. Sau khi mà bạn đã bước vào bên trong cái sợi dây sàn này rồi thì bạn không thể nào thoát, bạn không thể nào đi ra. You have to stay in that small area with the most dangerous man in the world for 1 hour. Bạn phải ở trong cái khu vực nhỏ bé đó với một người đàn ông nguy hiểm nhất trên thế giới chỉ trong 1 giờ. You cannot run away. If you try to run away, they will catch you, they will put you back. Nếu bạn không thể nào mà bỏ chạy, nếu mà bạn bỏ chạy thì họ sẽ bắt bạn lại và họ đưa bạn quay trở lại cái sân đấu. Then just for that young man to get in we call the ring, just to get in the ring with that other guy, it's crazy. He's crazy. You know. Thì với anh chàng trẻ tuổi đó, chỉ cái việc mà bước lên trên cái sàn đấu với người đàn ông đó đã là một sự điên rồ. Anh ta điên rồ. Then they start to box. I saw the boxing match on TV. You know. Và họ đã bắt đầu đấm nhau. Tôi đã xem cái trận đấu huyền Anh này trên TV. In 1 minute and 44 seconds, he knocked down the most dangerous man in the world. Và chỉ trong 1 phút 44 giây, anh ta đã hạ gục cái người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới. Now, in the boxing, if the other guy stay on the floor to count to 10 slowly, he must lose. Và trong boxing
thì nếu mà cái anh chàng võ sĩ mà nằm trên sàn đó mà để tiếng đếm đến 10 á, thì anh ta phải thua cuộc. So when you knock the man down, Và khi mà bạn hạ gục anh ta xuống á, the judge will run immediately and he'll say, 1, 2, 3. He start counting. thì cái người trọng tài ngay lập tức chạy đến và anh ta bắt đầu đếm. 1, 2, 3, anh ta bắt đầu đếm. Then during that time, the guy who knocked down the other guy, the rule is he's supposed to go to the corner and wait quietly to see if the other guy is going to get up or not. Và trong cái thời gian đó thì cái anh chàng mà hạ gục cái anh chàng kia đó, thì cái quy định đó, thì anh ta phải chạy đến cái góc sàn và đứng yên lặng ở đó chờ xem cái anh chàng võ sĩ bị hạ gục kia có đứng dậy hay không. Then every boxer in the world, if they knock down the number one boxer, they will go to the corner quietly and they will pray he don't get up. Và mỗi một cái võ sĩ trên thế giới á, khi mà họ hạ knock out cái người võ sĩ mà số 1 á, họ sẽ đi đến cái góc một cách yên lặng và họ sẽ cầu nguyện là anh chàng kia đừng có đứng dậy. But this young man, Muhammad Ali, he ran to the world champion. Nhưng cái anh chàng trẻ tuổi Muhammad Ali này lại chạy đến nhà vô địch thế giới. He said, get up, get up. Và anh ta nói rằng hãy đứng dậy đi. Come on, let's fight some more, get up. Nào, chúng ta hãy chiến đấu thêm nữa, hãy đứng dậy đi. It's one of the most famous moment in all of sports history, you know. Và đó là một cái khoảnh khắc mà gọi là nổi tiếng nhất trong lịch sử các môn thể thao. Please get up. Please attack me. Please try to break my face. Please, please, please. You know. Vui lòng đứng dậy đi, hãy tấn công tôi đi, hãy đẫm vỡ mặt tôi đi. Vui lòng đứng dậy đi. That guy on the floor, he did the smart thing. I think so. Cái anh chàng võ sĩ nằm trên sàn, anh ấy đã làm một việc rất là thông minh, tôi nghĩ vậy. He stayed very quiet for a count to 11. Và anh ta đã nằm yên lặng ở đó bôn chờ cái tiếng đếm đến số 11. Actually, he tried to get up, he couldn't get up, you know. Thực tế thì anh ta đã cố gắng là đứng dậy nhưng anh ta không thể. Gisela, why are you showing us such a terrible picture? Gisela, tại sao thầy lại cho chúng tôi xem một tấm hình mà gọi là kinh khủng vậy? I'm not talking about the boxing. The boxing is a very, very bad thing. Tôi không nói về quyền Anh. Quyền Anh là nó rất là tệ. I'm talking about the spirit and the courage of the young boxer. Tôi đang nói về cái tinh thần và cái sự dũng cảm của chàng võ sĩ trẻ tuổi. And he is hungry. Và anh ấy khao khát. He wants to fight more. Anh ấy muốn chiến đấu thêm. And that's how we should be with our problems, okay? Và đó là cái cách mà chúng ta nên có với vấn đề của mình. Được không ạ? So we are talking, right? Technique, attitude, masterpiece. Và chúng ta đang nói về kỹ thuật, thái độ, kiệt tác. We talked about different problem solving methods. We finished that already. Và chúng ta đã nói về những cái phương pháp giải quyết vấn đề khác nhau. Chúng ta đã hoàn tất cái phần đó rồi. Then we're going to talk about masterpiece today. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về kiệt tác. But just before we talk about masterpiece, we have to talk about the highest attitude of problem solving. Nhưng mà trước khi chúng ta nói về kiệt tác thì chúng ta phải nói đến cái thái độ cao nhất của giải quyết vấn đề. And it's an evolution, okay? Và đó là một sự tiến hóa. It's like changing the monkey into the human, okay? Nó giống như là mình biến khỉ thành người á. Chuyển khỉ thành người. In the beginning, your attitude is like this. Ngay từ đầu cái thái độ của bạn nó phải như thế này. And I like to give the example of my car, my wife's car. Today I talk about my wife's car. Tôi thích lấy cái ví dụ của chiếc xe hơi của vợ tôi. Hôm nay tôi sẽ nói về chiếc xe hơi của vợ. Her car starts to make a funny noise. Xe hơi của cô ấy bắt đầu nó phát ra cái tiếng động rất là buồn cười. Especially when you go up the hill, it starts to go good, good, good. Feels like me getting out of bed. Đặc biệt là khi mà bạn lái xe lên trên đồi thì nó bắt đầu tạo cái âm thanh. Thì nó giống như tôi mà đi ra khỏi giường lúc đi ra khỏi giường. Then
for about 3 weeks, I pretend there's no noise in the car. Và rồi trong vòng 3 tuần á, tôi giả bộ giống như là không có tiếng ồn nào trong xe cả. I don't mention it to my wife. Tôi không đề cập điều đó với vợ tôi. Secretly, I am hoping the problem will just go away. Một cách bí mật á, là tôi hy vọng rằng là vấn đề nó sẽ biến mất. But then it didn't stop, you know. Nhưng mà rồi thì nó lại không chịu dừng lại. What's the second technique of problem solving? Vậy thì cái kỹ thuật thứ hai của giải quyết vấn đề là gì? Face the problem. Là mình đã đối mặt với vấn đề. Admit the problem to yourself especially. Đặc biệt là mình phải công nhận, thừa nhận cái vấn đề đó với chính mình. Yeah, my car's making a strange sound. Sounds pretty serious actually. Chiếc xe hơi nó đang phát ra cái tiếng động lạ, cái âm thanh nghe nó khá là nghiêm trọng á. That's the second step. You face the problem. Đó là bước thứ hai, bạn đối mặt với vấn đề. Okay, you want to be a more advanced problem solver? Bạn muốn trở thành một cái người giải quyết vấn đề cấp tiến hơn không? You take the car to the repair shop. Thì bạn đưa chiếc xe hơi đến cửa hàng sửa chữa. Hey, it's making a noise. Can you fix it? Chiếc xe hơi này nó tạo ra tiếng động, anh có thể sửa nó không? Then, if you're more advanced problem solver, và nếu bạn là cái người mà giải quyết vấn đề mà cấp tiến hơn á, when you check the noise, can you check the oil? Can you check the tires? Can you check the steering? You give them a list of other things to check. Thì khi kiểm tra tiếng ồn á, thì anh có thể kiểm tra luôn cái phần dầu được không? Kiểm tra cái lốp xe được không? Kiểm tra luôn cái tay lái ha. Và bạn cung cấp cho họ một cái danh sách những cái thứ mà cần phải kiểm tra. Your attitude is graduating. You are going from monkey to human. Thì cái thái độ của bạn nó đã tốt nghiệp ha. Bạn bắt đầu mình chuyển hóa từ khỉ sang người. You don't pretend the car is not making a noise. Mình không có giả vờ là chiếc xe nó không phát ra tiếng ồn. You face the problem and you take the car to the shop. Mình đối mặt với vấn đề ha, mình đưa chiếc xe hơi đến cửa hàng. You go farther into the future and you look for problems. You say, please check these other 3 things. Maybe next month I will have a problem. Và bạn thậm chí đi xa hơn về tương lai, bạn tìm kiếm cái vấn đề, bạn nói rằng hãy vui lòng kiểm tra thêm 3 cái thứ khác nữa, có thể là tháng sau tôi sẽ có vấn đề. So get the picture correct, okay? Thành ra chúng ta phải có một cái hình ảnh đúng, được không ạ? For 1 month, you avoid going to the shop. Trong vòng 1 tháng mình né tránh cái việc đi đến cửa hàng sửa xe. Then finally you face up and you go to the shop. Và cuối cùng bạn phải đối mặt với bạn đi đến cái cửa hàng. Hey, my car is making a strange noise. Can you guys fix it? Chiếc xe hơi của tôi nó phát ra tiếng động lạ, các anh có thể sửa nó được không? Then you are watching. You say, oh, by the way, then you reach third step. Can you check the rest of the car? Và rồi bạn ngồi bạn quan sát và bạn nói rằng nhân tiện á, thì bắt đầu bạn bước đến cái bước số 3 ha. Anh có thể kiểm tra toàn bộ chiếc xe hơi được không? You are looking for future problems. Bạn đang tìm kiếm những vấn đề trong tương lai. Your problem solving attitude is evolving higher and higher. Thái độ giải quyết vấn đề của bạn bắt đầu nó tiến hóa lên cao hơn. Now you are ready for the very strange highest attitude step. Và bây giờ là bạn đã sẵn sàng cho một cái bước mà thái độ mà cao nhất mà rất là kỳ lạ. You are like Muhammad Ali. Và bạn giống như là Muhammad Ali. You're so excited about fighting the problem. Và bạn rất là phấn khích trong cái việc tìm kiếm vấn đề. You leave the car repair shop. Bạn rời cái cửa hàng sửa xe. You go next door to Clark's grocery store. Bạn đi qua cái cửa hàng bên cạnh đó, cái cửa hàng thực phẩm Clark's. You stand up in the banana department. Bạn đứng ở cái khu vực mà bán chuối. Hello everybody, I have an announcement. Các bạn, tôi có một cái lời tuyên bố. Anybody have problem with their car?
Ở đây có ai có vấn đề với xe hơi của mình không? Come on, I'll help you. You know, Hãy đến anh, tôi sẽ giúp bạn. I'm working with the shop next door. Come on to the shop with me. Tôi đang làm việc với cái cửa hàng sửa xe bên cạnh, hãy đến cái cửa hàng với tôi. I don't know if you say that in Sedona. I think they will take you to the mental hospitals again. I think so. Tôi không biết ha, nếu bạn nói cái điều đó ở Sedona thì tôi nghĩ rằng họ sẽ đưa bạn đến bệnh viện tâm thần. Tôi nghĩ như vậy, Sukan. It's like this guy want to fight more, you know. Nó giống như cái người đàn ông này hắn muốn chiến đấu thêm. At that moment, we can say maybe he's crazy, you know. Vào cái khoảnh khắc đó có thể là chúng ta nói rằng ông ta điên. He's with the most dangerous man in the world, and he's begging him to get back up. I want more problems. I want more problems, you know. Anh ta ở bên cạnh với cái người đàn ông nguy hiểm nhất trên thế giới và anh ta đặt cầu xin cái người đó hãy đứng dậy. Tôi muốn có vấn đề thêm, tôi muốn có thêm vấn đề. And that's the goal of this whole level, advanced level. Và đó là cái mục tiêu của toàn bộ cấp độ nâng cao này. You feel joyful and hungry to get some new problems. Bạn cảm thấy vui vẻ và khao khát để có thêm nhiều vấn đề mới. You feel like this boxer. Come on, let's fight some more. Come on. Bạn cảm thấy giống như cái người võ sĩ này. Thôi nào, chiến đấu thêm nữa. You even asking other people, can you loan me some problems? Can I borrow some problems from you? Thậm chí là bạn hỏi người khác, bạn có thể cho tôi vay vấn đề được không? Tôi có thể mượn vấn đề của bạn không? I'm having so much goddamn fun with these problems. Can you loan me some problems? Hey, JB, you got any problems you can give me? Tôi có quá nhiều, tôi có quá nhiều. Chúa đã đưa rất nhiều vấn đề cho tôi. Như vậy anh có thể cho tôi vay vấn đề của anh được không? Hãy cho tôi vấn đề của anh. So that's finished life till 10. We finished that already. Thì đó là cái mà chúng ta kết thúc cái công cụ sống số 10. Chúng ta hoàn tất cái công cụ đó rồi, phần này rồi. And those of you who know the expression, that person who's looking for other people's problems, please give me some more problems. Với những bạn mà chúng ta đã biết cái thành ngữ này là cái người mà đi tìm kiếm cái vấn đề của người khác, hãy vui lòng cho tôi thêm vấn đề đi. That's a bodhisattva. Okay. Thì đó là Bồ Tát. And that's bodhicitta. Và đó là Bồ Đề Tâm. It means I want to eat your problems. Điều đó có nghĩa rằng là tôi muốn giải quyết vấn đề của bạn. You really became a peacock. Okay. Bạn thật sự trở thành một con công. Now you're really a peacock. Bây giờ bạn thật sự là một con công. I don't know. Hey, Lan, in America, when something is delicious, you go like this. Tôi không biết ha, Lan ở Mỹ khi một cái món gì mà nó ngon thì người ta sẽ đi như thế này It means sẽ làm như vậy. Yummy, yummy, yo chao, donut. Nó có nghĩa rằng ngon quá, giờ cho quậy, donut ngon quá. Problems are yummy. Vấn đề rất là ngon. They are so yummy to taste the problem. Khi bạn nếm cái vấn đề trời, chúng ngon quá trời. And when you are so hungry for problem that you're begging other people to loan you some problems. Và khi mà bạn khao khát có thêm vấn đề thì bạn cầu xin người khác cho bạn vay thêm vấn đề. Then you reach what we call in the ancient books the second of the three principal paths. Khi đó bạn đạt được cái mà chúng ta gọi trong các cuốn sách sổ cổ là con đường thứ hai trong 3 con đường chính. So during this advanced level number 1, và trong cái khóa học cấp độ 1 nâng cao này, we've been talking about an idea from thousands of years ago. It's called the three principal paths. Chúng ta đã nói về một cái ý tưởng mà cách đây hàng ngàn năm trước được gọi là 3 con đường chính. It does not mean the way, Dao. It doesn't mean the way. It doesn't mean that here. Nó không có nghĩa là con đường đi, nó không có nghĩa đó ở đây. It means a great new idea. That's what it means. Nó có nghĩa là một cái ý tưởng lớn, vĩ đại. Đó là ý nghĩa của nó. When the ancient book says three principal paths, khi mà sách cổ nói rằng là 3 con đường chính, they are talking about three great new ideas. Thì họ đang nói về 3 cái ý tưởng mới vĩ đại. And if that idea comes in your mind,
your whole life's path is more beautiful, more high. Thì nếu như ý tưởng đó nó đến trong tâm trí của bạn, thì cái con đường của toàn bộ cuộc đời của bạn nó rất là tuyệt vời, nó cao hơn. So we did the first principle path already in the beginning. Và ngay từ đầu thì chúng ta đã hoàn tất cái con đường chính đầu tiên. It has a technical name, renunciation. Và nó có cái tên kỹ thuật gọi là sự từ bỏ. But don't worry about the word. Nhưng đừng lo lắng về cái từ. It's like if your car is making a strange noise. Nó giống như là nếu chiếc xe hơi của bạn mà nó phát ra tiếng ồn lạ. Okay. Good translation, you guys. Dịch nó tốt lắm các bạn. Your wife, okay, so again, your wife keep asking you, what's wrong with the car, honey? What's wrong with the car, honey? Sukan, vợ của bạn cứ tiếp tục hỏi bạn, xe bị gì vậy anh yêu? Xe bị gì vậy anh yêu? And you keep telling her, no problem, honey, no problem, honey. Và bạn thì cứ tiếp tục nói với cô ấy là không có vấn đề gì cả cưng à, không có vấn đề gì cưng à. And then finally, 100th time, your wife say, honey, it still sounds pretty bad. Và cuối cùng bằng 100 lần vợ bạn cứ nói rằng là anh yêu à, cái âm thanh nó nghe nó rất là tệ. Then finally you get tired of your wife asking you the same question 100 times. Và cuối cùng bạn phát mệt với lại cái câu hỏi của vợ bạn cứ đặt một câu hỏi 100 lần giống nhau. Yes, it's making a strange noise. You're correct. Đúng, nó đang phát ra một cái tiếng động lạ, em nói đúng. And tomorrow I'm taking in shop, okay? I'm doing something. Okay. Ngày mai anh sẽ đưa nó đến cái cửa hàng, được không? Anh sẽ làm một cái gì đó. The first principle, path, renunciation. Cái con đường chính đầu tiên ha, sự từ bỏ. That means I'm so tired of this problem. Điều đó có nghĩa rằng là tôi phát mệt với vấn đề này, tôi mệt quá. Now I'm fixing it, you know. Bây giờ tôi phải sửa chữa nó. That's called first principle path. Nó được gọi là con đường chính đầu tiên. Now, in this DCI Global Advanced Level number 1, và trong cái chương trình DCI cấp độ 1 nâng cao này, we went from the first principle path and we skipped the second one and we went to the third one directly. Chúng ta sẽ đi từ con đường chính đầu tiên, chúng ta sẽ bỏ qua con đường thứ hai và chúng ta đi thẳng đến con đường số 3. The third one was a proof about emptiness called one or many, not one and not many. Cái con đường thứ 3 nó là bằng chứng của tính không, nó được gọi là một hoặc nhiều, nó không gọi là không phải một hoặc là không phải và không phải nhiều. The problem with the car is not one problem, real, and it's not more than one problem, real. Cái vấn đề với chiếc xe hơi á, nó không phải là một vấn đề thực và nó cũng không nhiều hơn một vấn đề thật. The problem with my car is not one real problem, and the problem with my car is not more than one real problem because vấn đề với chiếc xe hơi của tôi nó không phải là một vấn đề thực sự. Vấn đề với chiếc xe hơi của tôi không phải nhiều hơn một vấn đề thực sự là bởi vì because this problem has parts. Là bởi vì vấn đề này nó có nhiều phần, nhiều bộ phận. There are parts of this problem. Có nhiều phần trong cái vấn đề này. There's parts in time and there's parts in space. Nó có nhiều phần theo thời gian, nó có nhiều phần theo không gian. What do you mean there's a problem in time? What do you mean? Ý thầy là gì khi mà thầy nói rằng là có vấn đề theo thời gian? Ý thầy là gì? Well, there's the first day of the problem. My car is going gu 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 gu. Điều đó có nghĩa là cái ngày đầu tiên mà của vấn đề chiếc xe của tôi nó đi như thế này, gu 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 gu. Then there's a second part of the problem. My car starts going. Và sau đó đến cái phần thứ hai của vấn đề, bắt đầu chiếc xe hơi bắt đầu nó kêu. Then there's the lately the same problem in the car going. Và gần đây cũng cùng cái vấn đề nhưng mà chiếc xe hơi bắt đầu nó phát ra cái tiếng đồn. The problem has parts over time and it got worse over time. The problem has earlier problem, middle problem and later problem.
Vấn đề nó có nhiều phần theo cái thời gian và nó càng lúc nó càng tệ đi. Vấn đề nó có những vấn đề sớm hơn, vấn đề chính giữa và vấn đề sau đó. But the problem also has pieces over space. Nhưng mà vấn đề nó cũng có những cái mảnh ghép theo không gian. There's some part of the problem in the transmission of the car. Nó có vấn đề, nó có một số cái phần nó nằm ở trong cái bộ phận truyền tải, trong cái hộp số. There's some problem of the car in the steering. Và nó có cái vấn đề của chiếc xe hơi nó nằm ở bộ bánh lái. There's some problem in the car and the engine, different places. Và nó có một số cái vấn đề trong chiếc xe hơi mà nó nằm ở cái động cơ, ở những bộ phận khác nhau. If the problem has different parts in space or in time, nếu một vấn đề nó có nhiều cái phần khác nhau theo trong không gian và theo thời gian, it proves the problem is coming from me. Nó chứng minh rằng cái vấn đề đó nó đến từ tôi. If something has parts, everyone will see it slightly differently. Thì nếu một cái gì đó nó có nhiều phần thì mọi người sẽ nhìn nó một cách khác nhau. If a problem has parts, everybody's mind will join the parts together slightly differently. Nếu một vấn đề nó có nhiều phần thì cái tâm trí của mọi người sẽ ghép các phần này lại với nhau theo một cách khác nhau. If you don't believe me, take the same medical problem to 3 different famous doctors. Nếu mà bạn không tin tôi thì bạn hãy mang một cái vấn đề mà về sức khỏe của bạn đi đến gặp 3 bác sĩ nổi tiếng khác nhau. They will all tell you something different. It's unbelievable. Họ sẽ nói cho bạn những vấn đề của bạn khác nhau. Điều này không thể nào tin được. It's because the medical problem has parts. Và bởi vì buông là vấn đề về sức khỏe nó cũng có nhiều phần. And everybody sees it differently if it has parts. Và mọi người sẽ nhìn nó một cách khác nhau nếu như nó có nhiều phần. So that was the third principal path. Understand that everyone sees the problem differently. Và đó là cái con đường chính thứ 3. Chúng ta hiểu rằng đó là mọi người sẽ nhìn vấn đề một cách khác nhau. Let's review. Bây giờ chúng ta ôn lại. First principal path of renunciation. Con đường chính đầu tiên, sự từ bỏ. I'm so tired. My wife asking me all the time, is there a problem with the car? Today I'm going to fix it. Tôi rất là mệt khi mà vợ tôi cứ liên tục hỏi tôi rằng là có vấn đề gì với chiếc xe hơi vậy. Hôm nay tôi sẽ đi sửa nó. Third principal path. Con đường chính thứ 3. The way to solve the car problem is to break the problem into pieces. Cái cách để mà chúng ta giải quyết cái vấn đề xe hơi là chúng ta tháo vấn đề ra thành từng mảnh. When you really see the pieces of a problem, you can fix it. Khi bạn thực sự nhìn thấy những cái mảnh ghép của một vấn đề thì bạn có thể sửa chữa nó, khắc phục nó. And one person can fix a problem that another person cannot fix because one person will see the parts in a different way than the other person. Nếu một người có thể giải quyết một cái vấn đề mà người khác lại không có thể giải quyết được là bởi vì cái người này là nhìn cái vấn đề một cách nhìn các phần nó khác nhau so với cái cách mà nhìn của cái người kia. So we finished the first principal path and we finished the third one, but we forgot to do the second one. Chúng ta đã hoàn tất cái con đường chính đầu tiên và chúng ta cũng hoàn tất cái con đường chính thứ 3. Như vậy chúng ta quên cái con đường chính thứ 2. That's because you reached the second principal path after you reach the third principal path. Here's a picture. Đó là bởi vì bạn đạt được đến con đường chính thứ 2 sau khi bạn đã đạt được cái con đường chính thứ 3. Đây là bức hình. After you figure out how to fix every problem, sau khi mà bạn tìm ra được cái cách mà giải quyết mọi vấn đề, then you become like a very powerful boxer. Thì khi đó bạn trở thành một cái giống như là một cái người võ sĩ rất là mạnh mẽ. Hey, anybody got more problems to bring me? Hey, Rosa, you got any problems for me? Có ai có thêm vấn đề cho tôi không? Ali có vấn đề không? That's the second principal path.
thì đó là con đường chính thứ hai. I'm the problem fixer. Tôi là người giải quyết vấn đề. Hey Stanley, do you know what Muhammad Ali used to say in the public interview? Stanley, bạn có biết là Muhammad Ali đã từng nói gì trong một cái buổi phỏng vấn trước công chúng không? He said, I'm the greatest. I'm the greatest. Anh ta đã nói rằng là tôi là người vĩ đại nhất. Tôi là người vĩ đại nhất. Now we're problem solver Muhammad Ali. I'm the greatest. I'm the greatest, you know. Và bây giờ chúng ta trở thành người giải quyết vấn đề Muhammad Ali. Tôi là người vĩ đại nhất. Tôi là người vĩ đại nhất. Give me some more problems. Watch me kick their ass. Hãy cho tôi thêm vấn đề đi để tôi đá đít nó. Hey, you guys got any extra problems? Come on, give me. Các bạn có vấn đề thêm nào nữa không? Hãy cho tôi đi. Now imagine you have this ability and this attitude, both. Hãy tưởng tượng khi mà bạn có cả hai cái khả năng này và cái thái độ này. Then you see a new problem, you get excited. Ha, new problem, yay! You know? Và vì khi đó thì khi bạn nhìn thấy một vấn đề mới, bạn sẽ rất là phấn khích. Vấn đề mới. What did we say in the beginning? Ngay từ đầu chúng ta đã nói gì? 50% of your life is already okay, no problem. 50% cuộc đời của bạn đã ổn rồi, không có vấn đề. 50% of your life is already happy. 50% cuộc đời của bạn là đã vui vẻ rồi. It's the other 50% is the problem. Và 50% còn lại là vấn đề. What's the other 50% of your life? 50% còn lại của cuộc đời bạn là như thế nào? It has problems. I get problems, okay? Nó có vấn đề. Tôi có vấn đề. Why me? Why me? Tại sao lại là tôi? God, didn't you listen to the first 2-3 life tools? Nếu mà bạn nghe cái công cụ cuộc sống số 1, 2, 3 đó. Problems are normal. Thì vấn đề là bình thường. If you don't have problems, you're a very strange person. Nếu mà bạn không có vấn đề thì bạn là một người rất là kỳ lạ. Why? Tại sao? Entropy. Sự hỗn loạn. The trees in this picture, những cái cây mà trong cái tấm hình này they want to fall down. Chúng nó muốn ngã xuống. It's their future. It's what they are working for. Đó là tương lai của chúng. Đó là những cái mà chúng đang tồn tại nè. Đó là những Even the atoms in the leaves of these trees want to separate. That's what they want. Ngay cả những cái nguyên tử mà trong những chiếc lá ở trên cái cây này nó cũng muốn tách rời nhau ra, và đó là những điều chúng muốn. And it will die. Và nó sẽ chết. The tree will die. Okay. Những cái cây sẽ chết. Okay, so look, now because of Life Tool 10, we feel like Muhammad Ali. I'm the greatest. I'm the greatest. Bây giờ là nhờ cái công cụ cuộc sống số 10 chúng ta có cảm giác như mình là Muhammad Ali. Tôi là người vĩ đại nhất. Tôi là người vĩ đại nhất. Anh ấy đã từng nói điều đó. And now we have this excitement about problems. Và bây giờ chúng ta có được cái sự phấn khích về vấn đề. Now you are a hungry problem solver, expert like that boxer. Bây giờ bạn trở thành một chuyên gia giải quyết vấn đề mà đầy khao khát, giống như cái vị võ sĩ quyền Anh đó. Oh, Gesla, I'm ready to graduate advanced level now. Gesla, tôi đã sẵn sàng để tốt nghiệp cái cấp độ 1 nâng cao rồi. I became the Muhammad Ali of problem solving. I love problem solving and I can kick their ass. Tôi trở thành Muhammad Ali. Tôi giải quyết vấn đề. Tôi yêu thích giải quyết vấn đề và tôi có thể đá đít chúng. I think I'm ready to graduate from advanced level number 1 now, Gesla. Tôi nghĩ là tôi đã sẵn sàng để tốt nghiệp cái cấp độ 1 nâng cao rồi, Gesla. Graduate what? Tốt nghiệp cái gì? Gesla, graduate from problem solving. Gesla, tốt nghiệp từ cái việc giải quyết vấn đề. Oh, you became expert problem solver. Bạn trở thành một người giải quyết vấn đề chuyên nghiệp à? Yeah, Gesla, I can fix any problem. Vâng, Gesla, tôi có thể giải quyết bất kỳ vấn đề nào.
Oh, what's your car sound like now that you can solve the problem? What's your car sound like now? Nếu bạn có thể giải quyết vấn đề thì cái xe hơi của bạn bây giờ âm thanh của nó như thế nào? Âm thanh của xe hơi bạn bây giờ như thế nào? Oh, Gesla, I solved the problem. Now the car goes. VC tôi đã giải quyết vấn đề. Bây giờ cái xe nó đi như thế này. What? You want to spend the rest of your life in a car? Cái gì? Bạn muốn mà dành cả cuộc đời còn lại của mình cho một chiếc xe hơi mà nó kêu You didn't graduate level 1, advanced level 1. You didn't graduate. Bạn chưa tốt nghiệp cấp độ 1 nâng cao, bạn chưa tốt nghiệp. What, your goal is just a normal car that doesn't break? Is that what you want? Không lẽ là mục tiêu của bạn nó chỉ là một chiếc xe hơi bình thường mà chiếc xe hơi nó không bị hư, đó có phải là điều bạn muốn không? Hey, let's ask the DCI executive vice president, okay? Bây giờ chúng ta hãy hỏi phó chủ tịch của điều hành của DCI, được không ạ? Okay, don't be shy, Seiji. Hey, Seiji, I heard you were looking for a new car recently. Đừng có mắc cỡ Seiji. Tôi nghe nói là anh đang tìm kiếm một chiếc xe hơi mới gần đây đúng không? Yeah, and did you and Noor, did Đúng you rồi. go out and pick a new car? Như vậy thì anh và Noah đã đi ra ngoài để mà nhận xe chưa? Does it go? Chiếc xe hơi nó có phải là nó chạy? He said no. Oh, Seiji, Anh ấy trả lời what's là the không. car sound like? Seiji, chiếc hơi nó kêu như thế nào? Come on, Sugang. You're supposed to make the... Sugang. Lan, I didn't hear the noise. Lan nữa, tôi cũng chưa nghe cái âm thanh của bạn. Sugang, you sound like a cow who got a stomachache. Come on. Su cân bạn nghe giống như con bò đã bị bệnh hoại tử. Yeah, good, you got it. Seiji got a Tốt, great làm new tốt lắm. Tesla car. Seiji đã có được một chiếc xe Tesla mới, rất là tuyệt. Even the car drives itself. You say, hey, car. Thậm chí là chiếc xe hơi tự lái, bạn nói là nè xe nè, You want to take a trip? bạn có muốn đi một chuyến không? The car says, Và chiếc xe hơi nó trả lời là the car drives itself. Oh my God. Seiji told me, Keshla, the car can drive itself. Chiếc xe này tự lái á. Seiji nói với tôi biết là chiếc xe này đã có thể tự lái. Tuyệt vời quá. Listen, Seiji and Noor had an old car. They had an old car which someone gave to them. Scott and Arit gave to them. Hãy nghe này, Seiji và No đã có một chiếc xe hơi cũ. Chiếc xe hơi này là do thầy Scott và cô Arit đã tặng Scott and nó Arit cho gave họ. them two used cars. One is DCI and the one... No, just kidding. Scott và Arit đã cho họ hai chiếc xe hơi cũ. Một cái là DC2, một cái là... tôi nói đùa thôi. Now listen. They are not satisfied just to fix the car problem. Hãy nghe nè, họ không có hài lòng chỉ là với việc là giải quyết khắc phục cái vấn đề của chiếc xe hơi. They're a young couple. They have a beautiful son. They want a sexy car. Họ là một cặp đôi rất là trẻ, họ có một đứa con đẹp, họ muốn có một chiếc xe hơi sexy. They want a car masterpiece. Họ muốn có một cái kiệt tác xe hơi. Hey Stanley, I used to like my special blue car. I used to like it. Stanley, tôi đã từng thích chiếc xe hơi màu xanh đặc biệt của tôi từng thích nó. Then Seiji and Noor bought the new Tesla. Và bây giờ Seiji và Noah mua chiếc xe hơi mới Tesla. Now I feel unhappy about my car. Bây giờ tôi cảm thấy không có vui với chiếc xe hơi của tôi. They have masterpiece car. I have regular car, you know. Họ có một chiếc xe hơi kiệt tác, còn tôi có chiếc xe hơi bình thường. Don't just solve your car problem. Đừng có chỉ và giải quyết vấn đề chiếc xe hơi của bạn. Don't take Scott and Arit's old car and get it fixed, you know. Đừng có mang chiếc xe hơi cũ của Scott và Arit đi sửa không? Turn it into a Tesla. Hãy biến nó thành một chiếc Tesla. And that's what they did. Và đó là những gì mà họ đã làm. So I'm happy to tell you, now we reached Life Tool 11. Bây giờ tôi rất là vui khi mà nói với bạn chúng ta đã đạt đến cái cấp độ công cụ cuộc sống số 11. How to turn the problem into a masterpiece. Okay. Làm thế nào để chuyển cái vấn đề thành một kiệt tác? Don't just fix your old car.
Đừng có chỉ đi sửa chiếc xe hơi cũ của bạn. Gugung, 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 gugung. It's okay. It's running, Gisela. Gugung, gugung, gugung. Cũng ổn mà Daisy. Nó chạy cưng, nó cũng này cũng ổn. That's not the goal of an advanced level. Nhưng mà đó không phải là mục tiêu của cấp độ 1 nâng cao. We don't want you to just fix a problem. We want you to turn it into a masterpiece. Chúng tôi không muốn bạn chỉ đi sửa một cái vấn đề, khắc phục một vấn đề, mà tôi muốn bạn biến nó thành một kiệt tác. You don't graduate from DCI Global Advanced Level 1 until you know how to turn the problem into a complete masterpiece. Bạn không tốt nghiệp được cái cấp độ 1 nâng cao này cho đến khi mà bạn biết cái cách biến vấn đề của mình trở thành một kiệt tác hoàn hảo. I'm tired, Executive Vice President of DCI, Mr. Arao, by just a Tesla car. Phó chủ tịch điều hành của DCI, Mr. Arao, chỉ mua một chiếc Tesla. I want to see a real masterpiece. Tôi muốn nhìn thấy một kiệt tác thật sự. Like a Jaguar ZZZ 2223. Giống như một chiếc Jaguar bông là ZZZ. Okay, now how do we do that, Gisela? Bây giờ làm thế nào chúng tôi đạt được điều đó, Daisy? Seiji's like, Gisela, now you make me unhappy with my new car. Daisy giống như là giờ Daisy giờ thầy làm cho tôi cảm thấy không có vui với chiếc xe hơi mới của tôi. Yeah, Seiji, time to do chocolate sauce. Chocolate sauce. Daisy đã đến lúc mà mình phải tạo ra cái nước sốt sô cô la. Gisela, what do you mean I should put chocolate sauce on my Tesla car, my new car? It's a white color, Gisela. Ý thầy là gì, Daisy? Tôi phải đổ nước sốt sô cô la lên chiếc xe hơi Tesla của tôi chiếc xe hơi mới của tôi nó có màu trắng, Daisy No, you have to understand Life to 11 talk about chocolate sauce. Không phải, bạn cần phải hiểu về cái công cụ cuộc sống số 11. Chúng ta nói về cái nước sốt sô cô la. When we are trying to fix the problems, we found out the problems are not real because they have parts. Khi chúng ta đang cố gắng giải quyết vấn đề, chúng ta phát hiện ra vấn đề nó không thật, bởi vì nó có nhiều phần. Now, let's go deeper, okay? Bây giờ chúng ta đi sâu hơn được không? Stay with me, don't be lazy. Chúng ta hãy ở với tôi đừng có lười biếng. No refrigerator and no toilet for the next 10 minutes. Không đi mở tủ lạnh không đi toilet trong vòng 10 phút nữa. I know what you do online. I was checking. Tôi biết bạn làm gì trên mạng, tôi chỉ đang kiểm tra. Now listen. I don't know. Bây giờ hãy nghe nè. You know the story of the guy was checking, buying a present for his wife at a birthday. Tôi không biết các bạn có biết cái câu chuyện mà một anh chàng mà kiểm tra cái món quà sinh nhật cho vợ của anh ấy không? So the guy was checking Alibaba or Amazon or I don't know what they use in Russia, but he was checking for a birthday present for his wife. Anh chàng bắt đầu mới kiểm tra cái trang Alibaba hoặc là Amazon, tôi không biết họ sử dụng trang nào họ sử dụng ở Nga, nhưng anh chàng mới kiểm tra cái quà sinh nhật mà để mua cho vợ anh ấy. And his wife got suspicious. He's smiling, he's doing this. She got suspicious. I think he has a girlfriend. Và vợ anh ấy bắt đầu nghi ngờ, anh ấy cứ cười nè, và anh ấy cứ làm như thế này nè, cô ấy bắt đầu nghi ngờ, tôi nghĩ là mình nghĩ chắc anh ấy có bạn gái rồi. Then every day she get more and more unhappy. Và cứ mỗi ngày cô ấy trở nên gọi là không vui, càng ngày càng không vui. Then finally the husband said, "Why are you so unhappy? What's wrong?" Và cuối cùng cái người chồng mới nói rằng, tại sao em không có vui vẻ vậy? Có chuyện gì không ổn mà? She said, "I know about your girlfriend." Và cô ấy nói là em biết về cái người bạn gái của anh. Then the husband said, "What girlfriend? What are you talking about?" Người chồng mới nói, bạn gái nào? Em đang nói về điều gì vậy? Yesterday, the day before, you were on the phone with a big smile. Ngày hôm qua, ngày hôm kia nữa, anh cứ ngồi trên điện thoại, anh cứ cười như thế này nè. Then the husband's like, rất là tươi. "Oh, honey." Và người chồng ở đầu, em yêu cưng à. Check here, it's not girlfriend. Kiểm tra nè, cô đâu phải bạn gái đâu. It's your birthday present. I'm buying your birthday present.
you know. Đó là quà sinh nhật của em, anh đang tìm mua quà sinh nhật cho em. Then the husband says something very important for us. Và rồi người chồng đã nói một cái điều mà nó rất là quan trọng đối với chúng ta. Honey, that girlfriend is just in your mind. Em yêu cái người bạn gái đó nó chỉ nằm trong tâm trí của em mà thôi. That girlfriend's not real. It's just picture in your mind. Cái người bạn gái đó là không có thật, mà chỉ là một cái tấm hình ở trong tâm trí của em mà thôi. Let's say it again. Giờ chúng ta nói lại một lần nữa. Honey, that girlfriend's not real. I'm buying birthday present for you. Look, you know. Em yêu cái người bạn gái đó là không có thật. Anh đang mua món quà sinh nhật cho em. Then the husband said to his wife, it's just in your mind. It's not real. Okay. Và người chồng nói luôn, nó chỉ nằm trong tâm trí của em, nó không có thật. Now, you want to make a masterpiece? Bây giờ bạn có muốn tạo ra kiệt tác không? You can, because this I tell you the opposite. Bạn có thể, bởi vì đi sai nói với bạn, làm ngược lại. What? Cái gì? If it come from your mind, it is real. Nếu mà nó đến từ tâm trí của bạn thì nó là thật. If it don't come from your mind, it's not real. Okay. Nếu nó không đến từ tâm trí của bạn thì nó không thật. It's the opposite of what the world says. Nó đi ngược lại với những gì mà thế giới nói. Honey, the girlfriend just in your mind. It's not real. Cưng người bạn gái đó nó chỉ nằm trong tâm trí của em thôi, nó không có thật. Now you have to say, honey, the new car is real because it comes from your mind. Bây giờ thì bạn phải nói như thế này, cưng chiếc xe hơi mới là thật bởi vì nó đến từ tâm trí của em. Gesla, you're talking crazy. Thầy nói chuyện gì mà nó điên rồ quá. I'll tell you what's crazy. Tôi sẽ nói cho bạn biết cái gì nó điên rồ đây. Don't think new way. Đừng có nghĩ theo cách mới. Think the old way. Nghĩ theo cách cũ đi. Then rest of your life, 50% happy, 50% problem. Okay, stay like that. I don't care. I mean, I do care. Thì cái phần cuộc đời còn lại của bạn 50% hạnh phúc, 50% vấn đề, và cứ ở yên đó như vậy, tôi không quan tâm. Ý tôi là you want to stay 50% happy, 50% unhappy? Okay, that's your right, you know. Bạn muốn sống một cuộc đời mà 50% hạnh phúc, 50% không có vui thì cũng ổn thôi, đó là quyền của bạn mà. But if you want 100% happy, nhưng mà nếu bạn muốn 100% happy, vui vẻ, leave the 50% happy like it was before. Leave it, that's fine. Thì hãy để yên cái 50% vui vẻ đó, hãy để yên nó như trước đó, bông nó ổn thôi. But the 50% unhappy, change it to happy. Còn 50% còn lại mà nó không vui thì hãy biến nó thành vui, chuyển nó thành vui. Make 100% happy. Tạo ra 100% vui vẻ. How, Geshe-la? Nhưng làm thế nào đây, Si? We already taught you how to solve the problem. Chúng tôi đã dạy bạn cái cách mà để giải quyết vấn đề. But after you solve a problem, it's like fixing an old car. Nhưng mà sau khi bạn giải quyết vấn đề xong thì nó giống như bạn sửa một chiếc xe hơi cũ vậy. Not having a problem with the old car. Không có vấn đề với một chiếc xe hơi cũ. And having a sexy new Tesla is different. Và có một chiếc xe hơi mới Tesla sexy là khác nhau. You want the old car that just got fixed? Bạn là muốn một chiếc xe hơi cũ mà vừa mới được sửa xong? Or you want the new Tesla? Hay là bạn muốn một chiếc xe hơi Tesla mới? If it's me, I'll take the rear. I want the rear. Và nếu mà là tôi thì tôi sẽ lấy cái thật. I had a conversation with my wife. Và tôi đã có một cái buổi nói chuyện với vợ tôi. I said, Veronica, there's a problem. Tôi nói với Veronica cái vấn đề này nè. She said, what's the problem? Cô ấy hỏi vấn đề gì? The problem is our neighbor. Okay. Cái vấn đề là cái người hàng xóm của chúng ta đó. He just bought a sports car. Yellow, bright yellow, banana yellow. Thể thao. Ông ấy vừa mới mua một chiếc xe hơi thể thao màu vàng tươi, màu vàng chuối. He's older than grandpa. Ông ấy già hơn cái người ông này.
It's a sports car, banana yellow with convertible in the sunlight. Đó là một chiếc xe thể thao màu vàng chuối, có mui trần và dưới ánh sáng mặt trời. Then I said, I feel bad. He has a sports car. I have this old SUV, you know. Và tôi nói rằng anh cảm thấy tệ, ông ấy có một chiếc xe hơi thể thao, anh có chiếc xe hơi cũ SUV. She said, Michael, don't worry. When the person get really old, they want to buy a sports car because they want to feel young. Cô ấy nói, bông Michael, đừng có lo lắng. Khi một người mà già đi á, thực sự già thì họ sẽ mua một chiếc xe hơi thể thao bởi vì họ muốn trông có vẻ trẻ trung. I said, I don't care. I want a sports car. Tôi nói là anh không quan tâm mà anh muốn một chiếc xe hơi thể thao. Yeah, I want a sexy car. I don't want just to fix the old car. Tôi muốn một chiếc xe hơi sexy. Tôi không chỉ muốn là mình đi sửa chiếc xe hơi cũ. Listen, the car is like ice cream. Everything's like ice cream to me. I don't know why. Giống như là viên kem á. Mọi thứ nó giống như là kem đối với tôi không biết tại sao nữa. You get 2 parts to the ice cream if you're smart. Bạn có 2 phần của một cái viên kem á, nếu bạn thông minh. My wife always give me 1 scoop of ice cream. I say, look, I'm growing boy. I need 2 scoop of ice cream. Vợ tôi thì luôn luôn cho tôi một cái viên kem. Tôi mới nói là này, anh là một chàng trai đang lớn, anh cần 2 viên kem. Then she put 2 balls of ice cream in the bowl. Và rồi cô ấy bỏ 2 viên kem vào trong cái tô. You guys got that ice cream picture? It's about 2 pictures down from here. I think so. One more. Yeah. Here's the, okay, look, I couldn't find a good picture of two balls of ice cream, but you have to imagine, okay? Tôi không thể nào tìm thấy một cái bức tranh đẹp về 2 cái viên kem, nhưng mà bạn phải tưởng tượng, được không ạ? This shape of the pen, okay? Cái hình dạng Too many của cái parts. bút. Có rất là nhiều phần ha. Shape of the pen and the color of the pen. Cái hình dạng của cây bút và cái màu sắc của cây bút. Hey, Lan, I have grandson problem in the studio. Lan, tôi có vấn đề về người cháu ở trong cái phòng thu này. He take the pen, he throws it everywhere, he breaks it. Nó cầm cái bút mà nó ném khắp mọi nơi, nó làm vỡ cái bút. But I love him. Okay. Nhưng mà tôi yêu nó. So look, the pen has parts, you know. Hãy nhìn ha, chúng ta thấy cây bút nó có nhiều phần. Then a picture comes out of my mind. Và rồi một cái bức hình, tấm hình nó trồi lên từ trong trí It của tôi. covers the parts like a chocolate cover the ice cream. Thì nó bao phủ những cái phần này lại với nhau giống như là cái nước sô cô la bông mà phủ lên cái viên kem. My picture is pen picture. Và cái tấm hình của tôi bông là tấm hình cây bút. Chocolate, sauce, pen, coating. Nó là cái nước sốt sô cô la, nó bao phủ lên cây bút. Nó bao phủ cây bút. Then the dog. Và con chó. He has a different picture. Nó có một tấm hình khác. He has chew toy chocolate sauce. Nó có cái nước sốt sô cô la đồ chơi. And he covers the pieces with chocolate sauce called chew toy picture. Và nó đã bao phủ những cái mảnh này với cái nước sốt sô cô la được gọi là cái tấm hình đồ chơi. The parts are the same. Các bộ phận là giống nhau. Dog sees purple, dog sees black. Con chó cũng nhìn thấy màu tím, con chó cũng nhìn thấy màu đen. Dog sees cylinder. Chó nhìn thấy cái hình trụ. But his mental picture, his chocolate sauce cover these 2 parts and it becomes chew toy. Nhưng mà cái tấm hình, cái tâm trí của con chó đó, cái nước sốt sô cô la của nó thì bao phủ lên 2 cái phần này là với nhau và nó trở thành đồ chơi. Then my chocolate sauce picture is different. Và cái tấm hình mà nước sốt sô cô la của tôi thì nó khác. And it covers this thing and it makes a pen. Nó bao phủ những cái vật này bông và nó hình thành cái bút. So Seiji and Noor, they didn't just fix the car, old car. Và Seiji và Noor đó, họ không chỉ là sửa chiếc xe hơi cũ. They put a new chocolate sauce on the car. Họ đã đổ cái nước sốt sô cô la mới lên chiếc xe hơi. Their old car became a beautiful Tesla car. Okay, now I'm jealous actually.
Và chiếc xe hơi cũ của họ bây giờ nó trở thành một chiếc xe hơi Tesla đẹp tuyệt vời. That's what I'm talking cảm thấy ganh about. tị. Probably. Đó là lý do tại sao mà tôi đã nói về nó. Okay, so look, they didn't just fix the old problem. Hãy nhìn nè, họ không chỉ là sửa một cái vấn đề cũ, They turn it into something beautiful. mà họ chuyển nó thành một cái điều gì đó tuyệt đẹp. And that's the way I want you guys to think, okay? Và đó là cái cách mà tôi muốn các bạn hãy suy nghĩ. Make a different chocolate sauce. Hãy tạo ra một cái nước sô cô la khác biệt. Don't be satisfied to fix your problem. Đừng có hài lòng với cái việc mà khắc phục vấn đề, giải quyết vấn đề. Don't be satisfied to face your problem. Đừng có hài lòng với cái việc mà đối mặt với vấn đề. Don't be satisfied to look in future will there be problem. Đừng có hài lòng với việc mà mình đi tìm kiếm trong tương lai có vấn đề gì không. We said you have to become a peacock. Chúng tôi đã nói là các bạn phải trở thành một con công. They love to chew on poison. Chúng thích ăn những cái chất độc. It makes them beautiful. Nó làm cho chúng đẹp hơn. If you look at the boxing picture again, Nếu bạn nhìn lại cái tấm hình mà Quyền Anh this is beautiful for a boxer. Okay. đây là một tấm hình mà của một võ sĩ mà nhìn rất là đẹp. This is beautiful. This is a peacock. Okay. Đây là một con công. His feathers are unbelievable beautiful for a boxer. Cái lông của anh ấy nó rất là đẹp, nó đẹp không thể nào tin được đối với một võ sĩ. Why? Tại sao? He's not afraid of anything. Anh ấy không sợ bất kỳ điều gì. He's calling other people. Hey, you got more problems for me? You got more problems for me? Anh ấy đã gọi người khác, này bạn có vấn đề nào cho tôi không? Bạn có thêm vấn đề cho tôi không? And I tell you from my personal life, really, I can tell you. Và tôi thật sự thì tôi có thể nói với bạn về cái cuộc đời cá nhân của tôi á. If you master this peacock problem solving technique, Nếu mà bạn tinh thông cái kỹ thuật mà giải quyết vấn đề của con công này, if you have this Muhammad Ali hunger for new problems, nếu bạn có được cái sự khao khát của Muhammad Ali về cái việc tìm kiếm vấn đề mới á, your whole life will change. Okay? thì cả cuộc đời của bạn sẽ thay đổi. You go, you know, somebody call you, hey, come in this room. I want to tell you about a problem. We have a problem in DCI. Thì bạn sẽ khi mà mọi người ai đó nói là này, hãy vào phòng này đi, tôi muốn kể cho bạn nghe về vấn đề của tôi. Chúng tôi có vấn đề ở trong DCI. I used to tell everybody, oh, I have to go to the toilet. Và thì tôi đã từng nói với mọi người tôi phải đi toilet đây. If they say, Gesla, DCI problem, we have new problem. Come in the room. I'll say, oh, I'm so sorry. I have to go to the toilet, you know. Nếu họ nói cái gì hôm nay chúng ta có vấn đề, hãy vào phòng để trao đổi, thì tôi nói là xin lỗi, tôi phải đi toilet. I pretend it's a number 2. Tôi giả bộ là đó là cái số 2. I sit in the toilet for a long time. Then finally they go away. Và tôi đã ngồi trong toilet rất là lâu, mà cuối cùng họ bỏ đi. Then quietly I leave the building. Rồi sau đó là tôi lặng lẽ rời khỏi tòa nhà. Now, after I studied advanced level number 1, Và bây giờ sau khi mà tôi học cấp độ 1 nâng cao, I jump into the room. What's the problem? What's the problem? You know. thì tôi sẽ nhảy vào trong phòng của nó. Vấn đề gì? Let me fix this problem. I love problems, you know. Tôi để tôi giải quyết vấn đề này, tôi thích vấn đề. And really, I'm telling you, your life will be a lot more fun. Okay. Và thật sự tôi nói với bạn, cuộc đời của bạn nó sẽ vui hơn rất là nhiều. You gotta try it. Bạn nên thử nó. Now, last thing, ultima cosa. Bây giờ điều cuối cùng. If Muhammad Ali get into the ring without practice, without working out, nếu Muhammad Ali bước vào võ đài mà không có thực hành, không có luyện tập, he will die. anh ấy sẽ chết. Why? He can be peacock. Tại sao anh ấy có thể trở thành một con công? Every day he's practicing. Every day he exercising. Okay. Là bởi vì mỗi ngày anh ấy thực hành, mỗi ngày anh ấy luyện tập.
Okay, so you need to exercise. Vì vậy mà bạn cần phải luyện tập. What's the exercise? Mà luyện tập cái gì ạ? It's called mixed nuts. Nó được gọi là mixed nuts. Come to our translation classes. Hãy đến những cái lớp học phiên dịch của chúng tôi. Listen to new idea, new idea, new idea, new idea. Lắng nghe những ý tưởng mới, ý tưởng mới, ý tưởng mới, ý tưởng mới. It makes your problem solving mind very strong, Muhammad Ali. Nó sẽ làm cho cái tâm trí giải quyết vấn đề của bạn trở nên rất mạnh mẽ. Muhammad Ali. Go back to the ancient books and learn more. Hãy quay lại trở lại học những cuốn sách cổ xưa, học nhiều hơn. They make your mind Muhammad Ali. Nó làm cho tâm trí của bạn nó mạnh mẽ như Muhammad Ali. Then you're hungry for more problems. Khi đó thì bạn bắt đầu khao khát có nhiều vấn đề hơn. Okay, see you guys in the next class. Xin hẹn gặp lại các bạn trong cái lớp học tiếp theo. Thank you. Bye. Cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt. Hi and welcome. Xin chào mừng các bạn. Welcome to the last life tool in our advanced level. Chào mừng các bạn đến với công cụ cuộc sống cuối cùng trong cấp độ nâng cao của chúng ta. Congratulations. Chúc mừng các bạn. Because what you did is a very amazing job. Bởi vì những gì mà các bạn đã làm là một công việc rất là tuyệt vời. You decided to go deeper. Bạn đã quyết định đi sâu hơn. And you took this journey with us. Và bạn tham gia hành trình này cùng với chúng tôi. Through the past 11 life tools. Thông qua 11 cái công cụ cuộc sống mà vừa qua. We together. Tất cả chúng ta cùng với nhau. Did a great jump in our understanding. Đã có một bước nhảy vọt lớn trong cái sự hiểu biết của chúng ta. For me, it's an honor and pleasure to teach you with you. Với tôi thì đây là một cái vinh dự lớn và một cái niềm vui để được dạy với các bạn. This is the first time ever. Đây là một cái lần đầu tiên đối với tôi trong cuộc đời. I myself and my colleague teach the advanced level 1. Tôi và đồng nghiệp của tôi cùng dạy cấp độ 1 nâng cao. So thank you for choosing to be with us. Cảm ơn các bạn đã chọn đi với chúng tôi.
And one more time, congratulations. Một lần nữa chúc mừng các bạn. And let's go together to complete the 12 life tools. Bây giờ chúng ta hãy đi cùng nhau để hoàn tất 12 cái công cụ cuộc sống này. My name is Noor Ibrahim. Tên tôi là Noor Ibrahim. I am a DCI teacher Tôi là một giáo viên DCI and also SCIM teacher. và cũng là một giáo viên SCIM. In the Diamond Qatar Institute, I am the director of the 4 Steps engine. Và trong viện Năng đoạn Kim Cương thì tôi là giám đốc phụ trách bộ phận về 4 bước. This is the department when we make sure we plant seeds for success. Đây là bộ phận mà chúng tôi đảm bảo là chúng tôi gieo hạt cho sự thành công của mình. We help other businesses and organizations to grow their business, so we plant our success. Chúng tôi giúp những cái đơn vị kinh doanh khác, những nhà tổ chức khác để mà phát triển công việc kinh doanh của họ. Vì vậy chúng tôi gieo hạt cho cái sự thành công của chúng tôi. Today I'm very excited to share with you the 12 life tool. Và hôm nay tôi rất là hào hứng được chia sẻ với các bạn công cụ cuộc sống số 12. It's a new tradition we started in the advanced level. Và đây là một cái truyền thống mới khi mà chúng tôi bắt đầu khởi đầu với cấp độ nâng cao. Always the last life tool will be called Thì luôn luôn cái công cụ cuộc sống cuối cùng sẽ được gọi là life tool cousin, là những cái công cụ cuộc sống anh em họ. meaning Điều này có nghĩa là we will find together tất cả chúng ta sẽ cùng nhau tìm khám phá the cousins life tools for from the foundation level những cái công cụ mà anh em mà từ cái cấp độ cơ bản that relates to the life tools in the advanced level. và có liên quan đến những công cụ cuộc sống trong cấp độ nâng cao. And every level will be studying 3 or 4 life tools. Mỗi một cấp độ chúng ta sẽ học 3 đến 4 công cụ cuộc sống. For the advanced level 1, cho cái cấp độ nâng cao 1 we prepared for you 3 cousins. Chúng tôi chuẩn bị cho các bạn là 3 cái người anh em. And together we are going to know them. Chúng ta sẽ cùng với nhau tìm hiểu về 3 công cụ này. If you have been already to our foundation level in the past, nếu mà bạn đã học qua cái cấp độ nền tảng trong quá khứ, this life tool will help you to deeper your understanding. Thì cái công cụ cuộc sống này nó sẽ giúp cho bạn hiểu sâu hơn về cái sự hiểu biết của mình. And if it's the first time you are joining us, và nếu đây là lần đầu tiên mà bạn tham gia cùng với chúng tôi, this life tool will clarify many things you have heard till now. Thì công cụ cuộc sống này nó sẽ làm rõ hơn nhiều thứ mà bạn có cho đến giờ phút này. And my promise to you in these 60 minutes, và tôi có một cái lời hứa với các bạn là trong 60 phút này, that I want to help you to become a seed and emptiness master. Là tôi muốn giúp các bạn trở thành một bậc thầy về hạt giống và tính không. So that you can use problems as a base to create the most powerful masterpieces. Để mà bạn có thể sử dụng vấn đề như là một cái nền tảng để tạo ra những cái kiệt tác quyền năng nhất. And not only that, và không chỉ vậy, but I want you to destroy all your limitations. tôi còn muốn các bạn là phá hủy tất cả mọi giới hạn của mình. So let's go together to know the 3 cousins. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu 3 cái người anh em này. And as I've told you before, như tôi đã nói với bạn trước đó, if you are already familiar with the foundation level, nếu mà bạn đã quen thuộc với cái cấp độ nền tảng, this life tool will deeper your understanding. Thì công cụ cuộc sống này nó sẽ đi sâu hơn vào cái sự hiểu biết của bạn.
And if you are new, Và nếu bạn là người mới, I really wish this life tool will clarify many things. tôi thực sự mong muốn là cái công cụ cuộc sống này nó làm sáng tỏ nhiều điều cho bạn. In both cases, Và trong cả hai trường hợp, I'm sure that tôi chắc chắn rằng this life tool will take your seed planting to the next level. công cụ cuộc sống này nó sẽ đưa cái việc gieo hạt của bạn lên một cấp độ cao hơn. Are you ready to know the three cousins? Bạn đã sẵn sàng để biết ba người anh em này chưa? Let's go together. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu. The first cousin today is the jewelry box. Người anh em đầu As you tiên can see, là hộp trang sức, như bạn nhìn thấy trong hình. this life tool from the foundation level Cái công cụ cuộc sống này là đến từ cấp độ DCI nền tảng, shows us where emptiness fits in the universe. nó cho chúng ta thấy là cái tính không nó nằm ở đâu trong vũ trụ. Previously, Professor Stanley did great job to explain the box. Trước đó thì giáo sư Stanley đã làm rất là tốt cái việc mà giải thích về chiếc hộp trang sức này. But now we are going to talk a little bit more about it. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói thêm một chút nữa về chiếc hộp này. And don't worry, I'm not going to explain one more time. Đừng có lo lắng, tôi sẽ không giải thích nó một lần nữa. The second cousin is called My Mouth is Your Mouth. Thì cái người anh em họ thứ hai được gọi là miệng bạn là miệng tôi. James not ready yet for the life tour. We go back to the jewelry box, please. Yes, thank you. Yeah. In My Mouth is Your Mouth, we explain how seeds work and why. Miệng bạn mà là miệng tôi Bung, thì chúng ta giải thích là cái cách mà hạt giống vận hành và tại sao nó lại vận hành như vậy. And the third cousin is Và cái người anh em thứ ba đó touching the diamond. là chạm vào thế giới kim cương. We want to talk about it in order to never have any more limitation. Chúng tôi muốn nói về điều này để mà chúng ta không bao giờ có bất kỳ một giới hạn nào. Let's start with the jewelry box. Chúng ta hãy bắt đầu với cái hộp trang sức. As I said before, Như tôi đã nói trước đó, in the jewelry box we learned trong cái hộp trang sức là chúng ta đã học where everything in the universe fit. thì mọi thứ ở trong vũ trụ này nó nằm ở đâu, nó được phân loại thế nào. Now we can see the next slide, Jim, please. Bây giờ chúng ta xem cái slide tiếp theo. As you see, Như bạn thấy đấy, as you see in the chart, trong cái biểu đồ này, in the box we put things that exist in the whole universe. Trong cái hộp này chúng ta đặt mọi thứ mà tồn tại trong toàn bộ vũ trụ. Things that we can see and perceive. Những thứ mà chúng ta có thể nhìn thấy và nhận thức. And we divided them into two big categories. Và chúng ta chia chúng thành hai loại lớn. Things that exist and change. Những thứ mà nó tồn tại và thay đổi. And things that exist and don't change. Và những thứ mà nó tồn tại và không thay đổi. And the things that exist and change, những thứ mà tồn tại và thay đổi also we divided them into three categories. Thì chúng ta lại chia chúng thành ba loại. Physical things, những loại mà thuộc về vật chất. mental things, những loại về tinh thần. and things that change but they are not physical nor mental. Và những thứ mà nó thay đổi nhưng mà nó không thuộc về vật chất hay là tinh thần.
Why do we want to know where everything in the universe fits? Why do we want to do that? Tại sao mà chúng ta muốn biết là mọi thứ ở đâu trong cái vũ trụ? Tại sao chúng ta muốn biết điều đó, muốn làm điều đó? Because this will help us to understand reality. Bởi vì cái điều này nó sẽ giúp chúng ta hiểu về cái thực tế. Meaning understand our life, problems and goals. Có nghĩa rằng là chúng ta hiểu về cuộc đời của mình, hiểu về vấn đề của mình và mục tiêu của mình. In this chart, as you see, và trong cái sơ đồ này mà bạn có thể thấy đó, we have in the category of things that change and not physical nor mental. Chúng ta sẽ thấy là những cái danh mục của những thứ mà nó thay đổi nhưng mà nó lại không thuộc về vật chất hay là tinh thần. In this box we have the seeds. Và trong cái hộp này chúng ta có những hạt giống. And this was the first time when we understand the nature of seeds. Đây là cái lần đầu tiên khi chúng ta bắt đầu hiểu về cái bản chất của hạt giống. The seeds reside the mind, but they are not the mind. Cái hạt giống nó cư trú trong tâm trí nhưng nó không phải là tâm trí. They are sitting in our mind. Nó nằm ở trong tâm trí của chúng ta. Waiting the moment to open and create our life. Đợi đến cái khoảnh khắc mà nó chín mùi và nó nảy mầm và tạo ra cuộc đời của chúng ta. And in the next slide we will see. Và trong cái slide tiếp theo mà bạn sẽ thấy the way we perceive reality. Cái cách mà chúng ta nhận thức về thực tế. So we have two kind of perceptions. Vì vậy chúng ta sẽ có hai loại nhận thức. Accurate perception. Nhận thức chính xác. And mistaken perception. Và nhận thức sai lầm. I know you heard this from Professor Stanley and from Maria, who did great job to explain it. Tôi biết là các bạn nghe điều này từ giáo sư Stanley và cô Maria. Họ đã làm công việc rất là tốt để giải thích cái việc này. In terms of problems and challenges, khi mà nói về vấn đề và thách thức, understanding the box and the chart, thì cái việc hiểu được cái chiếc hộp này và cái sơ đồ này helped us to understand how things exist. Thì nó đã giúp chúng ta hiểu được mọi thứ nó tồn tại như thế nào. And how to perceive them accurately. Và làm thế nào để mà chúng ta có thể nhận thức chúng một cách chính xác. So what will happen when we do that? Điều gì sẽ xảy ra khi mà chúng ta làm điều đó? Is we will have the right solution in the right time. Đó là chúng ta sẽ có được cái giải pháp đúng vào cái thời điểm đúng. And which solution are we speaking about? Chúng ta đang nói về cái giải pháp gì? Giải pháp nào? We speak about the right seed to plant. Chúng ta nói về những cái hạt giống đúng mà chúng ta cần phải gieo. And in this advanced level, và trong cái cấp độ nâng cao này, we go more deeper. Chúng ta đi sâu hơn. And we give you a new solution. Và chúng tôi trao cho bạn một giải pháp mới. Which is emptiness. Đó là tính không. As you heard from Professor Seiji earlier, như bạn đã nghe từ giáo sư Seiji trước đó, he spoke about how we can solve and create the masterpiece in our life. Thầy đã nói về việc làm thế nào chúng ta có thể giải quyết vấn đề và tạo ra kiệt tác trong cuộc đời mình. Using the ultimate seed of thinking about emptiness. Bằng cách là mình sử dụng cái hạt giống tối hậu của cái việc mà mình nghĩ về tính không. Here I want just to go very briefly. Ở đây tôi muốn giải thích một cách tóm tắt. To speak about emptiness. Để nói về tính không. To know emptiness, we get to know the negative.
Để biết về tính không, chúng ta cần phải biết về cái sự tiêu cực. Emptiness is an absence. Tính không là một cái sự vắng mặt. And I will stick to the simple explanation. Tôi luôn luôn bám sát cái sự giải thích đơn giản. As you can see in the next slide, Và bạn có thể nhìn thấy trong cái slide tiếp theo, emptiness or the absence tính không hay là sự vắng mặt can simply mean something that you thought is there but it's not. nó chỉ đơn giản có nghĩa là một cái điều gì mà bạn nghĩ rằng nó có ở đó nhưng mà nó không ở đó. Like this gentleman thought he had the credit card in his pocket, but seems like he forgot it at home. Giống như người đàn ông này, anh ấy nghĩ rằng anh ấy có thẻ tín dụng trong túi nhưng mà dường như là anh ấy đã bỏ quên nó ở nhà. Of course, in the manual, you will see many examples of explaining absence and negative. Dĩ nhiên là trong tài liệu bạn sẽ thấy rất là nhiều cái ví dụ giải thích về cái sự vắng mặt và tiêu cực. Here I picked for you a few ideas, but you feel free to dive inside the manual. Ở đây tôi sẽ chọn ra một vài cái ý tưởng cho bạn, nhưng mà bạn hãy tìm hiểu kỹ trong tài liệu. The main question I have for you Cái câu hỏi chính mà tôi dành cho các bạn is how to use emptiness and absence to solve our problems. Là làm thế nào chúng ta sử dụng tính không và sự vắng mặt để giải quyết vấn đề của chúng ta. In this life tool, the jewelry box, Và trong công cụ cuộc sống này, hộp trang sức, in the advanced level, it became thì trong cái cấp độ nâng cao nó trở thành in three places or in three forms. nó trở thành 3 cái hình thức. So this first cousin, which is the jewelry box, Thì cái người anh em đầu tiên này tức là cái hộp trang sức is related to life tool number 2. nó liên quan đến công cụ cuộc sống số 2. When we spoke about how things are changing and falling apart. Đó là cái công cụ mà chúng ta nói về làm thế nào để mọi thứ nó thay đổi và nó muốn sụp đổ. The second relation is with life tool 5. Và cái mối quan hệ thứ hai là công cụ cuộc sống số 5. In life tool number 5, we spoke about dissolving problems with emptiness. Trong công cụ cuộc sống số 5, chúng ta đã nói về việc làm tan vấn đề, làm biến vấn đề với tính không. Professor Seiji explained to us. Giáo sư Seiji đã giải thích với chúng ta. The lack of self-existent problem. Là cái sự thiếu vắng của cái vấn đề mà nó tồn tại từ phía chính nó, tự nó tồn tại. And the third relation to life tools in the advanced level. Và cái mối quan hệ thứ 3 đối với công cụ mà trong cái cấp độ nâng cao này is in life tool number 9. Là công cụ cuộc sống số 9. The forest and the beads. Khu rừng và chuỗi hạt. So this was the first cousin. Và cái này là cái người anh em đầu tiên. The jewelry box. Cái hộp trang sức. Who is very well related to these 3 life tools. Nó liên quan chặt chẽ đến những 3 cái công cụ cuộc sống này. I hope this brief explanation clarified a little bit many aspects in your mind. Tôi hy vọng rằng cái lời giải thích ngắn gọn này nó sẽ làm rõ hơn những cái khía cạnh trong cái tâm trí của bạn. Let's go to the second cousin. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái người anh em thứ 2. The second cousin is the life tool my mouth is your mouth. Người anh em thứ 2 là công cụ cuộc sống, miệng bạn là miệng tôi.
We studied this life tool in foundation level 2. Chúng ta đã học cái công cụ này trong cái chương trình design cấp độ 2 nền tảng. And this life tool explains to us Và công cụ cuộc sống này giải thích cho chúng ta why seeds work in the first place. tại sao cái hạt giống nó lại có tác dụng ngay từ đầu. And it helps us to understand what is the real cause for getting things. Và nó giúp chúng ta hiểu rằng cái nguyên nhân thực sự của cái việc mà có được mọi thứ là gì. You see here in the picture a donut. Bạn nhìn thấy trong cái tấm hình này một cái bánh donut. I guess every one of you has a favorite sweet, right? Tôi đoán là các bạn đều có thích cái bánh ăn ngọt, đúng không? Maybe you are like me, you like donuts. Có lẽ là bạn cũng giống như tôi, bạn thích bánh donut. And we always think chúng ta chỉ nghĩ rằng that we get what we like because we buy them, right? Là mình có những gì mà mình thích đó là bởi vì mình mua chúng, đúng không? Now I'm talking to you, I'm drinking very sweet, delicious drink called horchata. Hiện tại tôi đang nói chuyện với các bạn, tôi đang uống một cái thức uống rất là ngọt, rất là ngon, tên là horchata. And I think I have it here because I ordered it and I paid for it. Và tôi nghĩ rằng tôi có cái món uống này là bởi vì tôi đã đặt hàng và tôi đã trả tiền cho nó. Does it happen to you often? Điều này có xảy ra với bạn thường xuyên không? We think we get things because we made an effort to do that. Mình nghĩ rằng là mình có mọi thứ là bởi vì mình đã nỗ lực để làm ra có nó. But how many times Nhưng mà có bao nhiêu lần did you want something like horchata or a donut? Bạn muốn một cái điều gì đó như là cái thức uống horchata hoặc là bánh donut. And you went to get it with the money with you, everything you have, you need, I mean, you have all the money you need. Và bạn đã cầm tiền đi mua nó. But many times we go to the shop with money in our purse, but we cannot get what we want. Và rất là nhiều lần chúng ta đã đi đến cái cửa hàng cầm tiền với mình rồi mình cũng không thể nào có được điều mình muốn. That means điều đó có nghĩa là that the way we get things is not how we think we get them. Là cái cách mà chúng ta có mọi thứ nó không phải là theo cái cách mà chúng ta nghĩ là mình có nó. In DCIG system we say, và trong cái hệ thống DCIG chúng ta nói rằng that we get things because we shared the same thing with someone else before. Là chúng ta có được mọi thứ là bởi vì chúng ta đã chia sẻ những cái thứ tương tự với một cái người nào khác trước đó. The fact that I'm enjoying horchata right now, cái sự thật là tôi đang tận hưởng cái ly nước uống horchata này hiện tại is because I planted the seed for that. Là bởi vì tôi đã gieo hạt giống để có được cái ly nước này. Maybe when I gave someone a drink she or he liked to enjoy. Có thể là tôi đã từng cho ai đó một cái thức uống mà anh ấy hoặc cô ấy là thích và tận hưởng. But we all grew up with the idea of we get what we want because we buy them. Nhưng mà tất cả chúng ta là được nuôi dưỡng từ nhỏ với những cái ý tưởng rằng chúng ta có được những gì mình muốn là bởi vì mình or mua we nó. get them from outside. Hoặc là mình có được nó từ bên ngoài. But DCIG tells us, nhưng mà DCIG nói cho chúng ta rằng that we want someone else, we need someone else to plant the seed with. Là chúng ta cần một ai đó để mà mình gieo hạt. And that will guarantee that we will get what we want. Và bằng cách đó chúng ta sẽ đảm bảo rằng là mình sẽ có được cái mà mình muốn. And because of this misunderstanding from all times till now,
Và bởi vì cái sự thiếu hiểu biết, cái sự không biết và luôn luôn mà cho đến bây giờ we have the idea of separation. chúng ta có cái ý tưởng về cái sự cách biệt, phân ly. We actually don't think Thực tế là chúng ta không có nghĩ rằng that when we help someone else khi chúng ta giúp đỡ một ai đó is actually we are helping ourselves. là thực sự là chúng ta đang giúp đỡ chính mình. So every moment I give someone to eat a donut, Mỗi một lần mà tôi cho ai đó một cái bánh donut, actually I planted the seed for myself to get this donut. là thực tế là tôi đang gieo cái hạt giống để mà bản thân tôi có được cái bánh donut này. Visually we look like we are separated, Về mặt hình ảnh thì là chúng ta có vẻ như chúng ta đang cách biệt nhau. but functionally Nhưng mà về chức năng we are not. We are just one person. thì chúng ta không cách biệt, chúng ta chỉ là một người. Every time I offered something to someone, Mỗi một lần mà tôi tặng một cái món gì đó cho ai đó, I offered it to myself là tôi đang according tặng to nó cho seed chính system. tôi đang tặng nó cho chính tôi theo như cái hệ thống hạt giống. I know most of you know this and I'm not bringing anything new till now. Tôi biết là phần lớn các bạn đã biết điều này rồi và tôi cũng không mang lại một cái điều gì mới cho đến giờ phút này. But here comes the innovation in this advanced level. Nhưng ở đây chúng ta bắt đầu có một cái sự đổi mới trong cái cấp độ nâng cao này. How to use my mouth is your mouth to solve our problems. Làm thế nào để sử dụng miệng bạn làm miệng tôi để giải quyết vấn đề? And why this life tool is a cousin for life tools in advanced level. Tại sao cái công cụ này nó lại là người anh em cho những cái công cụ trong cái cấp độ nâng cao? Do you have any idea which life tool this might be related to? Các bạn có biết cái công cụ cuộc sống nào mà nó cái công cụ này nó liên quan I đến give không? you a few seconds to think. Tôi cho các bạn vài Write me in the chat if you have any idea. tôi cho các bạn vài giây để suy nghĩ, các bạn viết câu trả lời của mình nếu các bạn có một ý tưởng nào. Right. Đúng rồi. The first relationship is with life tool 7. Cái mối quan hệ đầu tiên là với công cụ cuộc sống số 7. Facing problems. Đối mặt với vấn đề. There we find out why the peacock attitude makes sense. Và ở đây chúng ta bắt đầu khám phá ra rằng tại sao thái độ con công nó lại có ý nghĩa. Why when the peacock goes and eat the problems, tại sao mà cái con công mà nó đi đến ăn những cái vấn đề and why when we encourage you to go with this attitude, that makes sense. Tại sao mà chúng tôi khuyến khích các bạn nên đi với một cái thái độ này, điều đó nó có ý nghĩa. That is based on my mouth is your mouth. Đó là dựa trên cái công cụ là miệng bạn là miệng tôi. And why we should help others. Tại sao chúng ta nên giúp đỡ người khác? According to my mouth is your mouth. Theo như công cụ miệng bạn là miệng tôi Others, like the word others, thì cái từ người khác ở đây is us. là chúng ta. It's no separation between me and you. Nó không có một cái sự tách biệt nào giữa bạn và tôi. And when we encourage you to go with the peacock attitude, và khi chúng tôi khuyến khích bạn hãy đi với có thái độ mà con công, that's because ultimately this attitude is helping yourself. Là bởi vì cuối cùng thì cái thái độ này nó sẽ giúp chính bạn. Isn't it amazing? Điều đó tuyệt vời không ạ?
You see the relationship between the life tools from the foundation level and the advanced level? Bạn nhìn thấy cái mối liên hệ giữa những cái công cụ cuộc sống trong cấp độ nền tảng, cơ bản và cấp độ nâng cao. Every time we think about these connections, Mỗi lần mà chúng ta nghĩ về cái sự kết nối này á, we are planting powerful seeds to make a jump in our understanding. là chúng ta đang gieo những cái hạt giống mạnh mẽ để có được một cái bước nhảy vọt trong cái sự hiểu biết của chúng ta. And not only in our understanding, but in our practice. Nó không chỉ trong cái sự hiểu biết của chúng ta mà còn trong cái sự thực hành của chúng ta nữa. Because at the end, we want to master this knowledge and create the masterpiece of our life. Bởi vì cuối cùng là chúng ta muốn tinh thông cái kiến thức này và tạo ra kiệt tác trong cuộc đời của mình. Masterpieces can be different according to every one of you. Cái kiệt tác nó có thể là khác nhau tùy theo mỗi người chúng ta. And that's awesome because we all want different things. Và điều đó thì tuyệt vời bởi vì tất cả chúng ta là muốn những điều khác nhau. And in this advanced level, và trong cấp độ nâng cao này, we did our best to give you the tools and the techniques to do that. Chúng tôi đã làm hết sức để mà cung cấp cho các bạn cái công cụ và kỹ thuật để làm điều đó. So I'm so excited for you guys and I hope to see very good news coming from these classes. Và tôi rất là phấn khích cho các bạn. Tôi hy vọng là tôi sẽ nhận được những tin tức rất tốt từ cái lớp học này. Let's go to the next life tool which is connected to my mouth is your mouth. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến công cụ cuộc sống tiếp theo mà có kết nối với lại miệng bạn và miệng tôi. Which is life tool number 10. Đó là công cụ cuộc sống số 10. I'm sorry I missed the presentation. I mean the PowerPoint. Tôi bỏ lỡ cái hình trình chiếu. So as we were saying we seem to be separated but we are not. Như chúng ta đã nói là chúng ta dường như có vẻ là tách biệt nhưng mà chúng ta không có tách biệt. And when we are speaking, actually we are using the wrong pronouns. Khi chúng ta đang nói là thực sự là chúng ta đang sử dụng cái đại từ nhân xưng là sai. So I might say like the translators are translating for me. Tôi có thể nói giống như là các phiên dịch đang phiên dịch cho tôi á. And I'm very grateful for them. Và tôi rất là biết ơn họ. But functionally, nhưng mà về chức năng á, I'm translating for myself and they are grateful for themselves. Tôi đang phiên dịch cho chính tôi và họ đang biết ơn chính họ. Luckily, we don't speak like this, but I want you to understand the concept of no separation. Rất may là chúng ta không có nói theo cái cách này, nhưng mà tôi muốn các bạn hiểu cái khái niệm rằng là không có sự tách biệt. Okay, let's go back to our relationship with life tool number with my mouth is your mouth. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái mối quan hệ với công cụ cuộc sống miệng bạn là miệng tôi. And as I said, it's life tool number 10. Như tôi đã nói đó là công cụ cuộc sống số 10. Which is eating up problems with joy. Đó là chúng ta nuốt chửng vấn đề với niềm vui. Why with joy? Tại sao với niềm vui? Because this joy bởi vì cái niềm vui này á shows us để cho chúng ta thấy how others can be our treasure. Làm thế nào mà người khác lại trở thành cái vật báu của mình. Treasure in a sense that they are very precious for us. Cái vật báu theo cái nghĩa là họ rất là quý giá, quý báu đối với chúng ta. If really we understood that my mouth is your mouth. Nếu mà bạn thật sự, as you can see,
Thực sự hiểu rằng miệng bạn là miệng tôi á, theo như các bạn nhìn thấy tấm hình á, then we would be very motivated to help others. thì khi đó chúng ta sẽ rất là có động lực để giúp đỡ người khác And help them to get rid of their problems. và mình giúp họ bung thoát khỏi những vấn đề của họ. Because ultimately this is how we get rid of our problems. Bởi vì cuối cùng á, thì đây là cái cách mà chúng ta sẽ thoát khỏi những cái vấn đề của chúng ta. So to just summarize, my mouth is your mouth. Và để tóm tắt lại cái miệng bạn là miệng tôi á, and how this cousin relates to the life tools in this advanced level. Cái người anh em này liên hệ như thế nào đến với những cái công cụ cuộc sống trong cấp độ nâng cao? It relates because it helps us to understand. Nó có liên quan là bởi vì nó giúp chúng ta hiểu được what is the real cause for getting things. Cái nguyên nhân thực sự để có được mọi thứ là gì? And how to use it to solve our problems. Và làm thế nào để sử dụng nó để giải quyết vấn đề của mình? So, my mouth is your mouth was the second cousin in the family. Thì miệng bạn là miệng tôi á, là cái người anh em thứ hai trong cái gia đình công cụ cuộc sống này. And I hope you see the connection between the foundation levels and the advanced levels. Và tôi hy vọng các bạn nhìn thấy được cái sự kết nối giữa những cái cấp độ nền tảng cơ bản và cấp độ nâng cao. So let's go to the third cousin in the family. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái người anh em thứ ba trong cái gia đình này. And this is the life tool. Và đây là cái công cụ cuộc sống. Touching the diamond world. Chạm vào thế giới kim cương. Actually, it's from foundation level number 7. Thực tế thì công cụ cuộc sống này nó đến từ cái cấp độ DCI cấp độ 7 cơ bản. Where we spoke about touching the diamond world. Ở đó chúng ta nói về cái việc mà chạm vào cái thế giới kim cương. To review the concept of diamond world. Để ôn lại cái khái niệm về thế giới kim cương. I can explain it simply as a higher reality. Tôi có thể giải thích nó đơn giản là một cái thực tế cao hơn. We live in our reality and we all have challenges. Chúng ta sống trong cái thực tế của chúng ta và tất cả chúng ta đều có thách thức. But what if I tell you there is a higher reality than the one we live in? Nhưng mà sẽ như thế nào nếu tôi nói cho bạn biết là có một cái thực tế cao hơn cái thực tế mà chúng ta đang sống ở trong đó? This reality we all can get to touch it. Cái thực tế này là tất cả chúng ta đều có thể chạm đến. And we, in all the foundation level life tools and the advanced level life tools. Và trong tất cả những cái công cụ cuộc sống ở cấp độ cơ bản và công cụ cuộc sống ở cấp độ nâng cao, we encourage you never to forget this goal. Thì chúng tôi khuyến khích các bạn là đừng bao giờ mà chúng ta quên cái mục tiêu này. To reach the higher reality. Là cái mục tiêu mà để đạt đến cái thực tế cao hơn. Touching the diamond world. Chạm đến cái thế giới kim cương. Is an experience. Là một cái trải nghiệm. We all want to get there. Mà tất cả chúng ta đều muốn đến đó. Because it will give us a magical power to change our life. Bởi vì nó sẽ cung cấp cho chúng ta một cái sức mạnh kỳ diệu để thay đổi cuộc đời của chúng ta. This experience happens when we are in meditation and deep meditation. Trải nghiệm này xảy ra khi mà chúng ta ở trong cái trạng thái thiền định thâm sâu. And in deep meditation, we get to see the absence
we spoke about. Thì trong cái trạng thái thiền định sâu á, chúng ta sẽ thấy được cái sự vắng mặt mà chúng ta đã đề cập. We get to see how nothing outside is not coming from our seed. Thì chúng ta sẽ thấy làm thế nào mà không có gì ở bên ngoài này mà nó không đến từ cái hạt giống của mình. We say that our reality is projected on a white screen. Chúng ta nói rằng cái thực tế của chúng ta nó được phóng chiếu lên trên cái màn hình màu trắng. Our seeds open in our mind on this white screen. Thì những cái hạt giống của chúng ta nó nảy mầm trong tâm trí của chúng ta và nó chiếu lên trên cái màn hình màu trắng. And create our reality. Và nó tạo ra cái thực tế của chúng ta. When we get to see the white screen and how the seeds are projected, khi mà chúng ta nhìn cái màn hình màu trắng và làm thế nào cái hạt giống nó được phóng chiếu lên đó, we call it that we touch the diamond world. Thì chúng ta gọi đó là chúng ta chạm vào cái thế giới kim cương. Tôi đã muốn ban cho bạn cái viên kim cương đây. Why do we say the diamond world? Tại sao chúng ta lại nói là thế giới kim cương? Because there are three qualities for the diamond. Bởi vì nó có 3 cái phẩm chất của kim cương. The first quality of diamond is it's the closest to ultimate. Cái phẩm chất đầu tiên á, là nó gần như là nó là chạm đến cái chất lượng tối hậu, cái phần tối hậu. It is the hardest natural how do you call it? A substance or material in the universe. Nó là về tự nhiên, nó là một cái vật cứng nhất. Chúng ta có thể gọi đó là những cái vật chất mà cứng nhất trong vũ trụ. Nothing can cut a diamond but only a diamond. Thì không có gì có thể cắt được kim cương ngoại trừ kim cương. Also, the diamond world is closest to ultimate. Và cái thế giới kim cương nó gần nhất với lại tối hậu. The second quality of the diamond world. Và cái phẩm chất thứ hai của thế giới kim cương. It's all around us. Là tất cả nó nằm ở xung quanh chúng ta. But we cannot see it. Nhưng chúng ta không thể nhìn thấy nó. Imagine I bring a wall made of diamond, I put it in front of me or in front of you. Hãy tưởng tượng ha, nếu mà tôi mang một cái bức tường mà bằng kim cương đặt ở trước mặt tôi hoặc là trước mặt các bạn. It's very clear. Nó rất là trong suốt. And when we put in front of our eyes, we cannot see it. It becomes almost invisible. Và khi chúng ta đặt nó ở trước mắt của mình á, thì chúng ta không thể nhìn thấy nó bởi vì nó gần như là trong suốt, nó là gần như là vô hình. Same for the diamond world around us. Nó cũng giống như vậy đối với thế giới kim cương mà xung quanh chúng ta. Every object around us has its own emptiness. Mỗi một cái vật thể xung quanh chúng ta nó đều có tính không của chính nó. But we understand it mentally, right? Về mặt tâm trí thì chúng ta hiểu được điều đó đâu mà. But we cannot see this reality we cannot touch it. Nhưng mà chúng ta không thể nhìn thấy cái thực tế này, chúng ta không thể chạm vào nó. The third quality of the diamond world. Và cái phẩm chất thứ ba của cái thế giới kim cương is the same quality of the pieces of diamond. Thì là nó có cùng một cái phẩm chất với của cái từng mảnh của kim cương. If I have a diamond and I break it to many pieces, nếu tôi có một viên kim cương và tôi làm vỡ nó ra thành nhiều mảnh, every piece of these many pieces had the same 100% quality. Thì mỗi một cái mảnh vỡ này thì trong số những mảnh vỡ đó thì nó có cùng một cái chất lượng 100% giống nhau. And that translated to our life means thì cái điều này mà diễn giải trong cuộc sống của chúng ta nó có nghĩa là every piece, every object around us
là mỗi một cái miếng, mỗi một cái vật thể, một cái phân mảnh, một cái mảnh ghép xung quanh chúng ta, every person, every problem mỗi một con người, mỗi một vấn đề is like pieces of diamond, thì nó giống như những cái mảnh vỡ của viên kim cương, and they all have their emptiness. tất cả chúng đều có cái tính không, Means they are coming from our own seeds. có nghĩa rằng là chúng đến từ cái hạt giống của chính mình. And there is no object or person or problem who comes from its own side. Và không có một cái vật thể nào, không có con người nào, không có vấn đề nào mà họ đến lại từ chính nó được. What will happen if we manage and we succeed in touch the diamond world? Điều gì sẽ xảy ra nếu mà chúng ta thành công trong cái việc mà mình chạm vào cái thế giới kim cương? We will manage to touch the source. Là chúng ta sẽ chạm đến cái nguồn. And we will manage to get over our limitation. Và chúng ta có thể là sẽ vượt qua mọi giới hạn của mình, những giới hạn của nhân mình. Because the diamond world itself, và bởi vì bản thân cái thế giới kim cương á, will change us forever. Nó sẽ thay đổi chúng ta mãi mãi. And we'll get to a new version of. Và chúng ta sẽ đi đến một cái phiên bản mới của chính mình. So we will move from a situation when we are like one cell form of life. Và vì vậy chúng ta sẽ chuyển từ cái tình huống là chúng ta là một dạng tế bào của sự sống, to become a genius like Einstein. Để trở thành một thiên tài như Einstein. Where did we see this life tool in our advanced level? Thì chúng ta nhìn thấy công cụ cuộc sống này ở đâu trong cái cấp độ nâng cao? Actually, this concept is what made our advanced level advanced. Thực tế môn là cái khái niệm này á, nó làm cho cái cấp độ nâng cao này được nâng cao. Because we spoke in all the 11 life tools. Bởi vì chúng ta nói về tất cả những công cụ cuộc sống có liên quan. We spoke about creating a masterpiece. Chúng ta đã nói về cái việc mà tạo ra một kiệt tác. Using the emptiness solution. Bằng cách sử dụng giải pháp tính không. Therefore, chính vì vậy, this life tool from the foundation level, cái công cụ cuộc sống này trong cái cấp độ nền cơ bản á, touching the diamond, chạm vào kim cương, is very good cousin for our advanced level life tools. Thì nó là một cái người anh em rất là tốt cho những cái công cụ cuộc sống ở cấp độ nâng cao. So maybe you are asking me now. Có thể là các bạn đang hỏi tôi ngay bây giờ. How we can summarize the connection between these three life tools? Làm thế nào để chúng ta có thể tóm tắt cái sự kết nối giữa những cái công cụ cuộc sống này, 3 công cụ này? And I guess this is the most important information I encourage you to have in mind. Và tôi đoán đây là cái thông tin quan trọng nhất. Tôi khuyến khích các bạn nên giữ nó trong tâm trí của mình. And I think reviewing this connection will summarize the whole life tool. Và tôi nghĩ là mình ôn lại cái phần kết nối này, cái sự kết nối này nó sẽ tóm tắt toàn bộ các công cụ. So what is the connection between the jewelry box and my mouth is your mouth? Thì cái sự kết nối giữa cái hộp trang sức và miệng bạn và miệng tôi là gì? The connection is in the jewelry box we knew about the accurate perception. Thì cái sự kết nối là ở trong cái hộp trang sức chúng ta đã biết về cái nhận thức chính xác. And we learned how to deduct, how to know the deductive perception. Chúng ta đã học cái cách suy luận, làm thế nào để mà biết được cái nhận thức suy luận.
So we knew that my mouth is your mouth. Và chúng ta đã biết rằng miệng bạn là miệng tôi á. How does the life tool my mouth is your mouth Thì cái công cụ miệng bạn là miệng tôi, how does it relate to touching the diamond world? nó liên hệ thế nào đến cái chạm đến thế giới kim cương? When we understand that this separation between me and you is visual and it's an illusion, Khi chúng ta hiểu rằng á, cái sự tách biệt giữa tôi và bạn á, nó là hình ảnh và nó chỉ là ảo ảnh, that encourages us more to help others. điều đó nó khuyến khích chúng ta hãy giúp đỡ người khác nhiều hơn. So we keep planting seeds. Để chúng ta cứ tiếp tục gieo hạt. And not only that, Và không chỉ vậy, we will keep planting seeds to touch the diamond world ourselves. Chúng ta tiếp tục gieo hạt để chạm đến, để tự mình chạm đến cái thế giới kim cương. Okay, and the last connection is Và cái sự kết nối cuối cùng, how touching the diamond world relates to the jewelry box. cái chạm vào thế giới kim cương á, thì có liên quan như thế nào với hộp trang sức? It helps us, understanding where emptiness is in the box Việc hiểu được cái tính không ở đâu trong chiếc hộp này will help us to get closer to achieve it. thì nó sẽ giúp chúng ta tiến gần hơn tới cái việc đạt được điều đó. Also, understanding the negatives and Và the cái things việc that mà- don't change. Và hiểu được cái sự những cái sự tiêu cực, những cái thứ mà không thay đổi. This understanding will help us in achieving our goal to touch the diamond world. Sự hiểu biết này sẽ giúp chúng ta đạt được cái mục tiêu á, là chạm vào cái thế giới kim cương. So as you see, these three cousins relate between themselves. Như bạn nhìn thấy ha, mà ba cái anh em họ hàng này có cái sự liên hệ với nhau. And the most important for us now Và cái điều quan trọng nhất đối với chúng ta ngay bây giờ is the fact that they relate to our advanced level life tools. là cái sự thật đó là chúng có liên hệ đến những cái công cụ cuộc sống mà nằm trong cái cấp độ nâng cao. In this advanced level, Trong cái cấp độ nâng cao này á, we spoke about techniques, attitude, and masterpieces. chúng ta đã nói về thái độ, kỹ thuật, thái độ và kiệt tác. Where did we find the technique? Thì chúng ta sẽ tìm cái kỹ thuật ở đâu? Which life tool inspired the technique? Thì Do cái you have any cái idea? công cụ cuộc sống nào là kỹ thuật ở đây? Bạn có ý tưởng nào không? The jewelry box. Là hộp trang sức. This is the first cousin. Đó là cái người anh em đầu tiên. Then we spoke about attitude. Và sau đó chúng ta đã nói về thái độ. And this is related to the cousin number 2. My mouth is your mouth. Và cái này liên quan đến cái người họ hàng thứ hai, cái người anh em thứ hai á, bốn miệng bạn là miệng tôi. Understanding this life tool from the foundation level Việc hiểu được cái công cụ cuộc sống này trong cái cấp độ cơ bản will push us to have the attitude to create the masterpiece in our life. thì nó sẽ thúc đẩy chúng ta có được một cái thái độ để mà tạo ra cái kiệt tác trong cuộc đời của mình. And the masterpiece comes from touching the diamond world. Và cái kiệt tác đó đến từ cái việc chạm vào thế giới kim cương. And in the whole level, we spoke about using the emptiness solution to create the masterpiece. Thì trong toàn bộ cái cấp độ mà chúng ta đã nói về cái việc mà sử dụng cái giải pháp tính không để tạo ra kiệt tác. So I hope this life tool made the connection Tôi hy vọng rằng cái công cụ cuộc sống này nó tạo ra một cái sự kết nối and clarified and deepen your understanding about the whole level. và nó làm rõ hơn
làm sáng tỏ cũng như là làm đi sâu hơn vào cái sự hiểu biết của các bạn về toàn bộ các cấp độ này. With these cousins, we came to the end of the first advanced level. Và với cái người anh em này, những anh em này thì chúng ta đi đến cái phần kết thúc của cái công cấp độ 1 nâng cao này. Now you are ready with your tools to create the masterpieces in your life. Bây giờ thì bạn đã sẵn sàng với những cái công cụ của mình để tạo ra những cái kiệt tác trong cuộc đời của bạn. And I would like to congratulate you from all my heart. Và tận đáy lòng mình, tôi muốn chúc mừng tất cả các bạn. Thank you so much for choosing to start the advanced level journey with us. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã chọn là khởi đầu cái hành trình mà cấp độ nâng cao này với chúng tôi. Every one of us did great and long hours of work to prepare this for you. Mỗi người trong số chúng tôi Bôn đã nỗ lực rất là nhiều, dành rất là nhiều giờ để chuẩn bị cái chương trình này cho các bạn. Especially Geshe Michael Roach, Đặc biệt là Geshe Michael Roach, who created this level from the scratch especially for you. Người đã tạo ra cái cấp độ này từ con số 0, đặc biệt là dành cho bạn. I personally, I'm very honored and grateful to have the chance to share this with you. Cá nhân tôi rất vinh dự và biết ơn khi có cái cơ hội chia sẻ điều này với các bạn. And I'm so excited. Và tôi rất là phấn khích. What if this advanced level will work for all of us and create our masterpieces? Điều gì sẽ xảy ra nếu như mà cấp độ nâng cao này á, nó sẽ có tác dụng đối với tất cả chúng ta và tạo ra những kiệt tác cho chúng ta. Let's try together and to put this in application. Chúng ta hãy cùng nhau nỗ lực và đưa cái điều này vào trong cái ứng dụng thực hành. In 2014, in September, vào tháng 9 năm 2014, I attended the first foundation level. Tôi đã tham dự khóa học DCI 1 cơ bản. And that creates a huge jump in my life. Cái khóa học đó đã tạo ra một bước nhảy lớn trong cuộc đời của tôi. The day came. Oh, do you hear me? You hear me? You hear me? The day came when we reached the advanced level, and here we all are learning it together. Và rồi đến cái ngày mà chúng ta đã đi đến cái cấp độ nâng cao và tất cả chúng ta đang học cùng với nhau. And from experience, if a jump happened with the foundation level, for sure, another jump is going to happen for all of us. Và theo kinh nghiệm, nếu như mà chắc chắn là đã có một cái bước nhảy xảy ra ở cấp độ cơ bản, thì nó sẽ có một bước nhảy khác sẽ xảy ra cho tất cả chúng ta, sẽ đến với chúng ta. Thank you so much for being with us in the advanced level. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã tham gia trong cái cấp độ nâng cao này với chúng tôi. Thank you for giving me the chance to share this life tool with you. Cảm ơn các bạn đã cho tôi cơ hội để chia sẻ công cụ cuộc sống này với các bạn. Congratulations and all the best in the application for these amazing tools. Xin chúc mừng các bạn và chúc các bạn những điều tốt đẹp nhất trong cái việc ứng dụng những cái công cụ tuyệt vời này.